Cảm ơn bạn đã ghé thăm kênh. Đừng quên nhấn subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào bạn nhé. Tôi chỉ mua 2 gói Hòa Thiến hết 200 tệ. Vợ lập tức gọi điện hỏi. Chẳng phải cậu đang ở bệnh viện sao? Sao lại tiêu 200 tệ ở cửa hàng tiện lợi vậy? Cậu mua cái gì mà đắt vậy? Con bà này, chồng bị bệnh mà không thèm quan tâm. Nhưng chồng tiêu 200 tệ lại lập tức nổi giận. Thật là không biết xấu hổ. Nhưng ngay lập tức tôi đã tỉnh ngộ. Hệ thống hoàn tiền gấp 10. Tất cả chi tiêu của tôi sẽ được hoàn lại gấp 10. Tôi lấy điện thoại ra kiểm tra. Quả nhiên đã nhận được 2.000 tệ. Tôi vui mừng vô cùng. Vui vẻ quá chừng. Lập tức mua thêm 2 chai rượu Mao Đài 43 độ, giá 999 tệ. Ngay sau đó, số tiền lại được hoàn trả. Vậy là tôi lại lập tức đến cửa hàng điện thoại, mua một chiếc điện thoại màn hình gập mới nhất. Vừa lúc đó tôi bỗng nhiên nảy ra một ý tưởng. Cặp vợ chồng ma quái kia, không phải họ không chịu được việc tôi tiêu tiền chơi game sao? Vậy thì, tôi sẽ đi lắp một chiếc máy tính chơi game cao cấp nhất. Tôi vào cửa hàng, tôi liền nói với ông chủ về một cấu hình máy tính cao cấp. Điều này khiến ông chủ sợ đến mức đổ mồ hôi, có thể nói ngay cấu hình các bộ phận cao cấp nhất hiện nay trên thị trường. Đây chắc chắn là người có chuyên môn cực kỳ sâu. Các anh có lắp được không? Ông chủ, có thể lắp chứ, nhưng ông chủ có vẻ hơi khó xử, không dám nhắc đến vấn đề giá cả. Cần bao nhiêu? Chắc khoảng 150.000. Ông chủ do dự. Liếc nhìn rồi báo giá, vì tôi tỏ ra quá chuyên nghiệp. Ông ta ngược lại không dám đưa ra cái giá cao. Ông ấy thậm chí còn đưa ra một mức giá thấp hơn thị trường, sợ rằng sẽ đắc tội với ai đó. Còn tôi không chút do dự, liền quẹt thẻ trả tiền cho ông chủ, sau đó để lại địa chỉ và số điện thoại rồi rời đi. Chỉ để lại, ông chủ đang bối rối đứng giữa gió. Sau đó tôi lại đến trung tâm thương mại, mua 2 chiếc đồng hồ Rolex trị giá 870.000. Làm xong những việc này, số dư tài khoản của tôi đã tăng vọt lên chỉ nở 37 triệu. Nhìn vào số dư tài khoản, tôi không còn cảm thấy hưng phấn như ban đầu, bởi vì tôi biết rằng đây chỉ mới là bắt đầu. Sau đó tôi trở về nhà. Khi tôi vào cửa, con chó Teddy đang ăn xi nắc trong nhà. Nó bắt đầu nhìn tôi rồi giơ răng ra. Mình thì vất vả kiếm tiền nuôi gia đình, mỗi ngày chỉ ăn bữa tự chọn giá 12 tệ ngoài đường. Có thể tiết kiệm thì tiết kiệm, nhưng vợ và con gái nuôi con chó lại có người phục vụ đến tận cửa để nuôi. Đây mới thật sự là vị trí gia đình còn thua con chó. Nhưng lúc này tôi đã không còn muốn để ý đến con vật ấy nữa. Nhưng ai ngờ lại là con Teddy này, thậm chí dám đi thẳng vào phòng sau tôi. Đó, ngay dưới mắt tôi, nó tiểu vào chiếc gối của tôi. Ha ha. Con vật này đang lật mình trên bàn của Diêm Vương. Ngày tàn đã đến rồi. Tôi lao tới, ra tay kết thúc luôn nó. Con chó nhỏ như vậy không có sức phản kháng. Tôi định trực tiếp ném nó vào thùng rác, nhưng lại thấy thật tiếc. Vì vậy, tôi liền lấy nồi và bắt đầu đun dầu. Tôi phi hành tỏi gừng cho thơm, sau đó đổ vào 2 chai rượu Mao Đài 43 độ, đun nhỏ lửa từ từ trong 2 giờ. Quả không hổ danh là con chó uống sữa tươi mỗi ngày, ăn thịt gà và bò. Mùi thật thơm. Ngay lúc đó, điện thoại của tôi đổ chuông. Hóa ra là anh hàng xóm Lưu gọi bảo tôi di chuyển xe. Sau đó tôi đến bãi đỗ xe dưới tầng hầm khu chung cư. Tôi thấy anh Lưu đang đứng trước xe của mình. Chỗ đỗ xe của anh bị 2 chiếc xe ở hai bên chiếm một chút, khiến anh không thể lái xe vào. Cả 2 chiếc xe này đều là của nhà tôi. Một chiếc Mercedes đã chuyển nhượng cho vợ tôi. Một chiếc BMW là món quà tôi tặng con gái Trần Mỹ khi vào đại học. Năm nay tình huống này không phải là lần đầu tiên. Mỗi lần trước đây, tôi đều xuống di chuyển xe và xin lỗi anh Lưu, nói chuyện tử tế với anh ấy. Sau đó tôi cũng khuyên bảo con gái gửi xe cần cẩn thận hơn, để không ảnh hưởng đến việc đỗ xe của hàng xóm. Kết quả nhận lại là ánh mắt khinh thường từ 2 người. Tôi chỉ làm một chút việc, anh ta cũng chẳng phải không đỗ được, mà cứ phải gọi điện. Thật là hẹp hòi. Tôi thấy lão Lưu này của thực là chuyện bé xé ra to. Không biết tài xế nữ của chúng ta không phải là tay lái không tốt sao? Không thể nhường nhịn một chút à? Tôi đến trước mặt anh Lưu, đưa cho anh ấy một gói thuốc Hòa Thiên. Anh Lưu, thật sự rất xin lỗi anh. Anh Lưu nhìn thấy không phải là gói thuốc Hồng Tháp, mà là Hòa Thiên. Anh ấy bỗng nhiên ngẩn người. Hả? Anh em à, tôi biết anh là người tốt, nhưng vợ anh và con gái anh thật sự quá vô lý. Tôi không muốn nói lời khó nghe, nhưng họ thật sự làm quá đáng quá rồi. Mỗi lần như thế này đều như vậy, chẳng coi ai ra gì. Anh Lưu hiểu được sự khó xử của tôi, hiểu nhưng không muốn làm khó tôi. Nhưng ai cũng không thể nuốt trôi cơn tức này. Anh em à, thật sự là xin lỗi, anh Lưu. Chúng nó đều đi xa rồi, chìa khóa xe không để ở nhà. Nhưng anh yên tâm, hôm nay tôi sẽ làm mọi cách để anh đỗ xe vào được. Xin đợi tôi một chút. Nói xong, tôi liền đi vào phòng bảo vệ. Khi tôi quay lại, trên tay tôi cầm một chiếc búa sắt lớn dùng để phá tường. Tôi tự tay phá hủy 2 chiếc xe sang của nhà mình, chỉ để hàng xóm có thể đỗ xe vào chỗ đỗ. Anh Lưu, tôi vừa nói rồi, hôm nay bằng mọi giá tôi sẽ để anh đỗ xe vào được. Lưu ca,
Tôi vừa nói rồi. Hôm nay bằng mọi giá tôi sẽ làm cho anh đỗ xe vào được. Sau đó tôi tiếp tục giơ búa sắt lên. Bùm. Tôi trực tiếp đập bẹp đầu xe BMW vào trong. Anh bạn ơi, anh bạn, không đến mức như vậy đâu, không đến mức đâu. Tôi có thể đỗ ở ngoài cũng được. Đợi ngày nào vợ con anh về rồi, chúng ta lại di chuyển xe cũng được mà. Nhưng tôi đã cầm búa sắt rồi, sẽ không buông ra được. Tôi chỉ là khuyên nhủ chút thôi, rồi lại bổ thêm một cái. Ngay lập tức tôi đập nát một phần của chiếc BMW. Chiếc BMW này cuối cùng không còn là BMW nữa, nhưng chiếc xe này cũng hoàn toàn hỏng rồi. Tiếng động lớn nhất thu hút bảo vệ của khu chung cư và các hàng xóm đang đỗ xe gần đó. Tất cả đều bị thu hút đến. Họ nhìn thấy cảnh này đều ngạc nhiên và hoảng sợ. Họ còn tưởng tôi và Luca có xích mích gì. Luca vội vàng giải thích tình huống. Mọi người không thể không ngưỡng mộ tôi. Dĩ nhiên họ cũng thấy tiếc cho chiếc BMW trị giá hơn 400 phải không? Một chiếc xe mới. Nhưng tôi thì chẳng cảm thấy tiếc chút nào. Tôi vẫn không muốn dừng lại, bước tới chiếc Mercedes bên cạnh. Này anh bạn. Được rồi. Giờ tôi đỗ vào được rồi. Luca, hôm nay tôi phải giải quyết chuyện này cho anh. Và cũng phải giáo huấn vợ con tôi một chút, để họ biết thế nào là đạo đức xã hội. Tiếng búa vẫn vang lên từng nhát. Thân xe Mercedes móc dần. Mọi thứ đều bị đập vào trong. Chiếc Mercedes trị giá hơn 600 phẩy không này cũng tuyên bố không thể sửa chữa. Luca, giờ anh có thể đỗ xe vào được rồi. Cái này, có phải tôi đang nhìn nhầm không? Sao đột nhiên anh lại trở nên hung dữ vậy? Các hàng xóm xung quanh cũng kinh ngạc trước hành động này. Thật sự xin lỗi đã làm mọi người mất thời gian. Nhà người khác mà có người xấu hành hạ con gái thế này, hy vọng mọi người đừng tha thứ. Vậy là mọi người nhanh chóng tản ra. Từ đêm đó, toàn bộ khu chung cư không bao giờ còn thấy tình trạng đỗ xe lung tung, chiếm chỗ của người khác. Dịch vụ quản lý khu vực này thậm chí còn muốn nâng niu tôi. Còn tôi, sau khi phá xe xong vừa về đến nhà, điện thoại của tôi lại vang lên. Tôi cầm lên và nhìn, hóa ra là em trai của Giang Thán. Cậu chính là em vợ của tôi, đã ngoài 30 rồi mà. Vẫn suốt ngày không có việc gì làm, một đống bùn không thể dựng lên tường. Cậu ta gọi điện đến, ngoài đòi tiền thì không có chuyện gì khác. Vì vậy tôi quyết đoán cúp máy. Nhưng anh ta lại lập tức gọi lại. Tôi trực tiếp cúp máy lần nữa, sau đó gửi tin nhắn tới. Anh bị sao vậy? Anh cứ cúp máy hoài. Nhanh chuyển cho em 2,0 tệ. Tối nay tôi phải mời bạn bè đi nhậu hát Kezuki. Tôi tức giận đến mức bật cười. Ngốc này thật sự coi tôi là cây rút tiền rồi. Tiền dễ kiếm như vậy sao? Nhưng đột nhiên tôi nghĩ đến một chuyện. Vì vậy tôi gọi lại cho anh ta. Anh bị điên à? Cứ cúp máy của tôi như vậy. Tôi đang họp và tăng ca đây. Nhanh chuyển cho tôi 2,0 tệ. Tôi đâu có tiền. Tất cả đều ở bên chị em mà. Được rồi, anh rẻ, anh đừng có giả vờ nữa. Giống như lần trước rút tiền từ quỹ công ích. Chuyển cho tôi là được mà. Chị tôi đâu có biết. Không được, tôi thường xuyên chuyển quỹ công ích cho cậu mà. Chị tôi đã nghi ngờ rồi, giờ tôi phải làm sao? Tôi đã nói với bạn bè là tối nay mời họ đi uống rượu hát Helsinki rồi. Giờ anh làm vậy là tôi không còn mặt mũi nào. Này nhưng giờ tôi cũng không có tiền. Nhưng mai công ty sẽ trả lại một khoản thưởng. 8 giờ sáng, kế toán sẽ chuyển khoản cho tôi. Chị tôi không biết khoản này đâu. Chắc khoảng 100,0 tệ. Anh rể, tôi sẽ không nói với chị tôi đâu. Nhưng anh phải cho tôi mượn 80,0 tệ. Thế này đi, anh cứ đi với bạn bè trước. Không quan tâm tiêu bao nhiêu, sáng mai tôi sẽ đến trả cho anh. Vui mừng khôn xiết. Nghĩ rằng nếu không lấy được tiền mặt, thì anh ta sẽ chuẩn bị tiêu hết số tiền 100,0 này. Nhớ gửi cho tôi ảnh nơi anh đến. Sáng mai trước 9 giờ tôi sẽ đến tìm anh. Sau đó tôi cúp máy, chờ đợi màn kịch ngày mai. Trong thời gian này, tôi cũng không rảnh rỗi. Tôi xuống lầu mua 3 chiếc camera cầu lồ vu. Sau đó cài đặt chúng vào phòng khách, nhà bếp và phòng sách. Tiếp theo, tôi mở điện thoại kiểm tra. Kết quả khiến tôi vô cùng hài lòng. Lúc này, Giang Thán gửi ảnh vào vị trí. Anh rể, em đã đến rồi. Chuẩn bị chơi cả đêm. Nhờ sáng mai trước 9 giờ đến thanh toán. Lần này tôi chỉ cười lạnh và trả lời một chữ được. Sau đó tôi cũng đến quán Helsinki này. Tìm thấy phòng VIP mà cậu ta gửi. Chỉ thấy Giang Thán ngồi giữa như núi Thái. Anh ta ngồi ngay giữa, vẻ mặt khá vui vẻ. Tôi cười lạnh lập tức đi vào phòng bên cạnh của anh ta. Ngay sau đó, nhân viên phục vụ đưa hóa đơn tiêu dùng cho tôi ký tên. Mức tiêu dùng tối thiểu trong phòng VIP này là 68,0 tệ. Tôi không chút do dự ký ngay. Đừng ai làm phiền tôi. Sau đó tôi tùy tiện uống một chút rồi ngủ thiếp đi. Cho đến sáng hôm sau, nhân viên đến gõ cửa, tôi mới thức dậy. Bây giờ mấy giờ rồi? Khách mời, hiện tại là 8 giờ sáng. Thanh toán đi.
Được. Phát hiện rằng có một giao dịch tiêu dùng cho chính bản thân chủ. Được hoàn lại 10 lần. Xin chú ý kiểm tra. Tôi cảm thấy hơi mệt. Có thể nắm thêm chút nữa không? Tất nhiên rồi. Xin cứ yên tâm nghỉ ngơi. Sau khi nhân viên rời đi một lúc, tôi nghe thấy tiếng mở cửa từ phòng bên cạnh. Chỉ thấy em rể tôi và lũ bạn xấu của cậu ta cuối cùng cũng ra ngoài. Sau đó em vợ tôi đi cùng nhân viên trở lại phòng VIP. Chẳng bao lâu sau, điện thoại của tôi vang lên, là cái thằng ngu này gọi, đợi cả đêm. Màn kịch hay cuối cùng cũng sắp bắt đầu. Chủ cũ phối hợp, tiêu xài 10 vạn nhưng lại để tôi trả tiền. Tôi đáp ứng ngay lập tức. Anh rể, sao anh cứ không bắt máy vậy? Nhanh đến giúp tôi thanh toán đi. Nếu không bọn họ sẽ không tha cho tôi đâu. Tôi vừa mới họp sáng xong. Kế toán còn đang trên đường. Tiền thưởng chưa vào tài khoản mà. Nhưng yên tâm đi. Khi tiền vào tài khoản, tôi sẽ chuyển ngay cho anh. Sau đó tôi cúp máy ngay lập tức. Thằng ngu này cứ từ từ mà chờ đi. Nửa giờ sau, em vợ lại gọi điện. Tôi lại cúp máy. Sau đó anh ta lại gửi tin nhắn oanh tạc tôi. Tôi thì cứ giả vờ không thấy. Chỉ cần nhìn vào những tin nhắn và cuộc gọi nhỡ. Tôi có thể tưởng tượng được thằng ngốc này hiện giờ đang hoang mang và vô cùng lo lắng. Sau khi lướt điện thoại 10 phút, tôi bước ra khỏi phòng VIP, lén lút đi tới cửa phòng của em vợ tôi. Chỉ thấy em vợ tôi đang quỳ xuống đất, van nài khổ sở. Anh ta liên tục gọi điện cho tôi. Lần này tôi nghe máy. Anh rể, tiền đã vào tài khoản chưa vậy? Hồi nãy tôi mới nhận được tin nhắn. Kế toán của công ty đã cuỗng tiền rồi. Cứ tự mà lo liệu đi. Trần Vũ, mày thật là... Giang Thán cuối cùng cũng nhận ra mình bị lừa. Nhưng đã muộn rồi. Tôi trực tiếp cúp máy và chặn số anh ta. Không lâu sau, tiếng van xin và tiếng thét đau đớn bắt đầu vang lên trong phòng. Con mẹ nó, không có tiền mà còn giả vờ là đại gia. Các chị em, lên đi. Đúng lúc tôi đang đứng ngoài cửa nghe tiếng, thì điện thoại của tôi vang lên. Là cảnh báo từ camera giám sát ở nhà. Tôi mở ra xem. Hóa ra là vợ tôi đã về nhà rồi. Giờ lại có một màn kịch hay khác sắp diễn ra. Nào con yêu quý. Mẹ về rồi. Vừa về nhà đã bắt đầu tìm chó khắp phòng. Nhưng chú chó yêu quý của cô ấy sẽ không bao giờ trả lời cô ấy nữa. Lạ thật, chó đi đâu rồi nhỉ? Chẳng lẽ là nhân viên cửa hàng thú cưng đưa nó đi dạo rồi sao? Thôi, ăn gì đó đã. Đói chết tôi rồi. Cô ta mở tủ lạnh ra, trong đó có một bát thịt hầm trông rất hấp dẫn. Cô ta liền bỏ vào lò xào sống hâm nóng. Sau đó cô ta bắt đầu gọi điện cho bạn thân Trần Linh. Thật là tức cười. Giờ đây, lừa đảo thật sự quá dễ. Hôm qua tôi nhận được điện thoại, nói chồng tôi đột ngột bị nhồi máu cơ tim và ngất xỉu. Ha ha, cô không sợ là thật à? Hừ, nếu thật thì tốt quá rồi. Tôi đã mua rất nhiều bảo hiểm cho anh ta. Nếu anh ta thật sự chết đi, tôi và tên khốn đó ít nhất có thể nhận được gần 10 triệu tiền bồi thường. Vậy cũng có lời rồi. Chồng cô ấy hiện tại kiếm được 500,000 mỗi năm. Ít nhất còn làm được 10 năm nữa. Sau khi nghỉ hưu, còn có thể nhận lương hưu trong 20, 30 năm. Thế mới đúng chứ. Nếu không tôi đã sớm ly hôn với anh ta rồi. Không nói chuyện đó nữa. Hôm qua chồng tôi lại dám mắng tôi qua điện thoại. Thật sự làm tôi tức chót. Lần này dù anh ta quỳ xuống xin lỗi cũng không có tác dụng. Lần này tôi sẽ nhân cơ hội này, yêu cầu Trần Vũ phải móc hết gia sản của anh ta ra. Nhà và xe của anh ta đều đã đứng tên mẹ con. Cha mẹ anh ta để lại một ngôi nhà cũ và một căn hộ chung cư. Đặc biệt là ngôi nhà cũ trong khu dân cư. Đất đai rất có giá trị. Vậy cô định làm thế nào? Trước đây tôi đã nói với Trần Vũ lấy căn hộ của cha mẹ anh ta tặng cho em trai tôi. Làm nhà cưới, anh ta đồng ý miệng rồi. Lần này tôi nhất định sẽ ép anh ta phải đi bảo vệ ngay lập tức. Ha ha ha, vẫn là cô giỏi tính toán thật đấy. Đương nhiên rồi. Hai người phụ nữ tự cho mình là đúng này không hề biết. Tôi đã nghe rõ từng câu chuyện của họ. Với tôi thì chỉ biết mỉm cười. Chiêu tính toán này đúng là hay đấy. Chỉ tiếc là tôi đã không còn là Trần Vũ trước kia nữa. Ngay lúc này, món thịt hầm đã được làm nóng. Một mùi thơm nồng nàn lập tức xộc vào mũi. Sau đó, không thể chờ đợi và lấy thịt ra, nếm thử một miếng. Thật là ngon quá, tuyệt vời. Đây là thịt gì thế? Thịt xúc xích, không thể ngừng ăn. Một miếng lại một miếng. Rất nhanh, cô ấy đã ăn hết một đĩa. Nhưng đột nhiên cô ấy chạm phải một chiếc vòng kim loại dưới đáy bát. Cái này là gì thế? Quên quá, tôi đã thấy ở đâu đó. Ngay lập tức, ngẩn người. Cô ấy như bị sét đánh, đứng sững lại và run rẩy. Bởi vì cô ấy cuối cùng đã nhận ra đó chính là vòng cổ vàng của con chó Teddy nhà cô. Lúc này, cô ấy không thể chịu đựng nổi nữa. Cô ấy điên cuồng chạy vào bếp và nôn mửa vào bồn rửa. Nôn ra cả dịch mật trong dạ dày. Sau một hồi lâu,
Cô ấy khó khăn là mới lấy điện thoại lên, gọi cho con gái. Trần Mỹ, con của mẹ, bố con rất quý quý rồi nấu nó. Ái cha, xin lỗi chị nhé, vô tình làm cho em trai của chị thành thế này rồi. Thái độ này có thể nói gì được nữa, chẳng qua là không trả tiền thôi mà. Đưa hóa đơn đây. Tổng cộng là 99,6 đồng, chắc chắn chứ. Sau khi xác nhận giá cả, cuối cùng tôi chỉ đành lấy thẻ ra để quẹt. Nhưng ngay lập tức cô ta phát hiện ra, tất cả các thẻ ngân hàng của cô ta không thể thanh toán được nữa. Bởi vì không lâu trước đây, tôi đã hủy hết tất cả các thẻ của cô ta và chuyển tiền tất cả sang thẻ mới mà tôi mới làm. Hoàn toàn cắt đứt sự hỗ trợ vô giới hạn cho cặp mẹ con này. Không chỉ vậy, tôi còn tinh tế gửi cho cô ta một bức ảnh vui vẻ của em trai đang vui vẻ, gửi cho bạn gái chưa kết hôn của anh ta. Bên kia, chỉ có thể mang 100,000 đồng đến trả. Nhưng vừa bước ra khỏi câu lạc bộ, cô ấy gặp phải người phụ nữ tức giận đang tìm đến. Giang Thán, mày là đồ chó. Nghe tôi giải thích. Tôi bị anh rể tôi lừa rồi. Là anh rể ép cô hay là anh ấy bắt cô đến? Giang Thán, chúng ta chia tay đi. Cô đi lấy một cô gái khác mà kết hôn đi. Tiểu Sử, đừng nói chuyện nóng nảy như vậy. Đừng quên là cô và em trai tôi đã đính hôn rồi. Nhà cô đã nhận lễ cưới mà. Lễ cưới tôi sẽ trả lại cho các cô thôi. Nhưng đột nhiên anh ta nhớ ra điều gì đó. Ngay lập tức anh ấy sửa lại. Không phải, là trả lại cho anh rể Giang Thán. Anh tưởng tôi không biết à? Số tiền đó là anh rể cô đưa mà. Cô và chị cô có đồng tiền nào của riêng mình không? Tôi nhổ vào Sử Mị, một đòn rớt người khiến họ không còn lời nào. Ngay lập tức làm lộ hết bí mật của cả hai chị em, làm hai người không thể nói gì. Sau đó, hai người mặt buồn rầu về nhà. Ngay sau đó, con gái Trần Mỹ cũng về nhà. Vừa vào cửa, cô ấy đã chửi mắng. Tên già này sao lại bị bệnh gì vậy? Giết Quý Quý rồi. Con khóa thẻ tín dụng của tôi. Tôi nhất định phải tìm anh ấy hỏi cho rõ ràng. Nói xong cô ấy vội vã lao ra ngoài. Nhưng khi cô ấy đến bãi đỗ xe dưới đất, trước 2 chỗ đỗ của nhà mình, cô ấy choáng váng. Cả người ngẩn ra. Chỉ thấy chiếc BMW của mình và chiếc Mercedes của mẹ đều bị đập nát. Ôi trời, ai đã làm xe của tôi vậy? Lúc này, giữa hai chiếc xe hỏng, Luca đang chuẩn bị lái xe ra ngoài. Trần Mỹ tức giận, một lần nữa vung chân đạp vào cửa xe Luca, đạp cho cửa xe vỡ luôn. Chưa dừng lại ở đó, cô ta tiếp tục dùng quyền cước đánh liên tục vào Luca. Luca không thể chống đỡ nổi, bị cô ta đuổi chạy khắp bãi đỗ xe. Tiếng động lớn thu hút sự chú ý của bảo vệ. Cuối cùng bảo vệ đã ngăn được Trần Mỹ lại. Cái con quái vật này dám đập xe tôi. Đừng ngăn tôi. Có bệnh nhà. Ai đập xe của cô? Xe này là do bố cô đập đấy. Không tin cô hỏi bố cô đi. Sao có thể là bố tôi làm được chứ? Dám làm mà không dám nhận. Cô còn là đàn ông không vậy? Mặc dù Trần Mỹ cũng cảm thấy dạo này hành xáo của mình có chút bất thường, nhưng cô ấy vẫn tin rằng ba không thể làm ra chuyện điên rồ như vậy. Thật ra chính là Trần Huynh làm đấy. Thật sự là anh Trần đã đập đấy. Tất cả chúng tôi đều nhìn thấy rõ ràng. Lúc này, những người xung quanh bắt đầu làm chứng cho Luca. Điều này khiến Trần Mỹ ngẩn người. Cô ấy không thể chấp nhận sự thật này trong giây lát. Bố cô ấy làm vậy là để dạy dỗ cô. Cả hai mẹ con cô thật sự quá kiêu ngạo. Để các cô biết, không phải ai cũng phải nhường nhịn các cô. Không phải vì các cô là mẹ con mà ai cũng phải chiều theo. Đồng thời, bảo vệ đã gọi điện cho Trần Vũ và thông báo về tình hình tại đây. Điều không ngờ là Trần Vũ lại nói một câu: Luca, đừng chiều chuộng họ nữa. Nếu cần báo cảnh sát thì báo đi. Nếu cần thương lượng thì cứ thương lượng. Nếu cần định giá thì cứ làm. Trần Vũ nói vậy. Chắc anh em không cần làm lớn chuyện đâu. Anh về dạy dỗ con gái anh đi. Bảo cô ta xin lỗi. Lúc đó, tôi nghĩ vậy là xong. Tuy nhiên, trên điện thoại, Trần Vũ vẫn quyết tâm giữ quan điểm. Luca, tôi sẽ báo cảnh sát cho anh. Đừng lo lắng về mặt mũi tôi. Anh cứ khai thật với cảnh sát. Chúng ta để cảnh sát xử lý công bằng. Trần Mỹ nghĩ rằng Trần Vũ chỉ đang dọa mình. Nhưng rất nhanh, xe cảnh sát đến, lập tức làm tan vỡ chút hy vọng còn lại của cô. Giờ thì Trần Mỹ thật sự hoảng loạn rồi. Tôi phải gọi điện cho mẹ tôi. Cô ta không phải hối hận đâu. Cô ta chỉ sợ thôi. Cô ta sợ rồi. Tôi đã báo cảnh sát bắt con gái. Hay là yêu cầu hàng xóm đền bù 1 triệu. Con gái tôi chỉ đánh cô ta có 2 cái thôi mà. Làm sao có thể đền tới 1 triệu được. Thế thì tốt nhất cô mua cho con gái tôi 2 cái chăn ở trại giam đi, để cô ấy không phải ngủ cạnh thùng rác bị cảm lạnh. Thậm chí tôi còn đánh Trần Vũ rất thương yêu. Con gái tôi sẽ không để lại án tích đâu. Quả nhiên không lâu sau, điện thoại lại vang lên. 1 triệu thì 1 triệu đi.
Xứng đáng thôi, cô không có con, không có vợ. Cầm số tiền này, sống nốt nửa đời còn lại đi. Tốt, gặp nhau ở đồn cảnh sát vào chiều nay. Tôi cần tiền mặt. Trần Vũ, anh thật sự rất hiểu chuyện. Ha ha ha, tôi đi giải quyết việc này. Tôi cũng đi. Hai người đi vào nhà vệ sinh. Thấy nhóm đang ngồi quanh đàn ông trung niên. Rõ ràng là người trong giới giang hồ. Thật là xui xẻo, sao lại là anh ta? Xung quanh một người đàn ông trung niên mặc áo khoác hành chính. Rõ ràng là một nhân vật nổi tiếng trong giới giang hồ. Thật không may, sao lại là anh ta? Anh ta là ai? Luca mới giải thích cho tôi hiểu sự tình. Hóa ra 10 năm trước, Luca ly hôn với vợ. Cũng chính vì bị người lãnh đạo này sai khiến, Luca lập tức yêu cầu ly hôn. Nhưng ông trưởng phòng này vẫn dựa vào quyền lực, đã làm phá sản công ty nhỏ của Luca. Luca, anh về trước đi. Sau đó tôi lấy điện thoại ra giả vờ gọi. Thực ra tôi giơ điện thoại quay video trong phòng. Chẳng mấy chốc, bữa ăn trong phòng kết thúc. Mà trưởng phòng vẫn là người cuối cùng rời đi một cách cẩn thận. Tôi ngay lập tức gọi phục vụ tính tiền. Hệ thống phát hiện có một khoản chi tiêu của chủ cho chính mình. Hiện tại được hoàn tiền. Chúc mừng chủ sở hữu, số dư tài khoản đã vượt qua 10 triệu nhân dân tệ. Tặng một thẻ tiềm năng gấp 10 lần. Có thể lựa chọn tuổi thọ, tài sản, thể chất. Lôi cuốn, một trong các mục sẽ được nâng cấp 10 lần. Không ngờ lại có phúc lợi. Nhưng với thân thể 40 tuổi này, dường như thể chất là lựa chọn tốt nhất. Dù sao nếu chọn tuổi thọ, biết đâu lại sống mấy trăm năm như Băng Nhi. Tôi chọn thể chất đinh. Chủ sở hữu chọn thể chất, sức mạnh được nâng cấp gấp 10 lần. Sức mạnh, tốc độ, chịu đựng và các khía cạnh khác đã được cải thiện gấp 10 lần. Sau đó tôi lập tức xuống lầu. Lúc này trưởng phòng đang chuẩn bị lái xe một mình rời đi. Vì vậy tôi gọi cho Luca. Luca nhìn thấy có một cảnh hay ngoài cửa sổ. Sau đó tôi tắt điện thoại, trực tiếp vượt qua người đang lái xe, ngồi vào phía trước lao ra. Chuyện gì vậy? Anh không có mắt sao? Nhanh lên, đi đi. Không lẽ anh không nhường đường cho người đi bộ sao? Hừ, đang định gây chuyện à? Lính bước xuống xe, trực tiếp ném 200 đồng vào tôi. Và tôi không nói gì, tiếp tục đáp lại. Anh dám động tay à? Đúng vậy, tôi dám đó. Vậy thì sao nào? Này, không biết đã bao nhiêu năm rồi tôi chưa bị đánh. Hai cái bạt tay này cho anh biết, tôi đánh anh ta đến mức sưng vù, mắt gần như không mở nổi. Máu mũi chảy ra ào ào. Mày đợi đó đi. Lính vừa cầm điện thoại lên chuẩn bị gọi cứu viện, tôi lại tặng anh ta một cái bạt tai. Cần gì tôi gọi cảnh sát đến xem. Anh say rượu lái xe đụng người, không có lý do gì cả. Lính lập tức mặt tái mét. Bây giờ cấm rượu lái xe, nếu bị bắt, anh ta không chỉ bị đuổi việc, mà còn phải đối mặt với án tù. Anh vừa mới mạnh mẽ thế mà. Có phải có tiền thì hống hách à? Hay là có quyền thì hống hách à? Một đòn hạ gục luôn, đánh cho tên lính ngã ngửa, không còn tỉnh táo, cả người ngồi bệt xuống đất, nghi ngờ cuộc đời. Luca từ phòng trên nhìn xuống cả quá trình. Trong lòng vui mừng đến phát điên, anh ấy đã mơ tưởng cảnh tượng này bao nhiêu lần vào ban đêm. Không ngờ hôm nay lại thành sự thật. Đừng đánh nữa. Anh muốn bao nhiêu tiền? Bao nhiêu tiền trong túi tôi sẽ lấy hết cho anh. Túi trong xe có 300 phẩy không tệ. Tôi sẽ đưa hết cho anh. Nhìn vào số tiền này, tôi sẽ không so đo nữa. Cảm ơn. Xin lỗi vì gì tôi đã đâm anh. Tôi vẫn còn tiền trong thẻ. Để tôi quẹt thêm 200 phẩy không tệ cho anh. Được rồi, quét thẻ đi. Được rồi, tôi đã chuyển tiền cho anh. Lính sợ tôi thay đổi quyết định nên vội vàng chuyển tiền cho tôi. Cảm ơn ông trời, tôi sẽ được bảo vệ. Anh ta cúi xuống nhìn và nhận ra trên điện thoại không phải mã thanh toán cá nhân, mà là mã quyên góp của một ngôi chùa. Khi anh ta ngẩng lên, tôi đã biến mất. Định để lại thông tin qua chuyển khoản. Sau này tính toán, chứng cứ không có 500 phẩy không tệ, lại còn liên quan đến mê tín. Giờ thì không dám báo cảnh sát, chỉ có thể chịu đựng cái oan này. Vào lúc này, điện thoại tôi nhận được cảnh báo từ camera giám sát. Mở ra xem, phát hiện ra em vợ tôi đang lén lút vào phòng tôi, và hai mắt anh ấy đang nhìn chằm chằm vào hai chiếc đồng hồ Rolex đặt trên bàn. Vợ tôi là một người rất khôn ngoan. Em trai tôi sắp kết hôn và cần một ngôi nhà. Anh ấy đã tặng cho em trai tôi ngôi nhà cũ của bố mẹ tôi. Và em trai tôi còn cảm thấy đây là chuyện đương nhiên. Không chỉ vậy, khi tôi không có nhà, anh ấy còn lén lút vào phòng tôi và ăn trộm đồng hồ Rolex trị giá 6 triệu. Nhưng khi xem camera, tôi không hề lo lắng, mà thậm chí còn vui vẻ cười. Ha ha, nếu anh thích trộm đồ trong nhà, thì tôi cũng sẽ trộm đồ.
Sau đó, tôi ngay lập tức gọi đội sửa chữa đến nhà cũ. Các bạn phá hết đồ trong nhà này đi. Khôi phục lại nhà như lúc ban đầu. Cả những thiết bị gia dụng và đồ đạc khi các bạn chuyển đến. Cả bàn ghế, tủ kệ, cả bát đũa nồi niêu cũng phá hết đi. Chủ thầu, chắc anh đùa rồi. Tôi sẽ trả tiền trước. Các bạn cứ làm việc đi. Tôi không đợi chủ thầu phản ứng, ngay lập tức chuyển 50.000 tệ cho anh ta. Số tiền 50.000 tệ đã chuyển qua WeChat. Chủ thầu, anh không cần dùng đến số tiền này đâu. Không sao, tôi sẽ mời anh em đi uống rượu. Tôi sẽ gửi cho anh một tin nhắn xác nhận đây là tôi yêu cầu các bạn phá nhà. Đừng lo lắng về bất kỳ vấn đề nào sau này. Nghe xong câu này, tinh thần của công nhân lập tức được kích thích. Họ sắn tay áo, cầm búa lên, bóp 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 liên tiếp những cú đập. Chưa đến nửa giờ, tất cả đồ đạc đã bị phá thành đống rác. Cả căn nhà đã trở lại nguyên trạng. Chủ thầu, cần tôi gọi xe đến dọn những đống này không? Không cần, cứ để tất cả trong nhà, không cần dọn dẹp. Các bạn chỉ cần phá là được rồi. Lúc này điện thoại của Luca gọi đến. Lão Trần, việc đã xong chưa? Rồi, anh không thấy lúc chị Tiến trả tiền. Haha, anh đang ở đâu vậy? Tôi sẽ trả lại cho anh 1 triệu tiền mặt. Không cần đâu, Luca. Đây là tiền anh đáng nhận. Không được đâu. 1 triệu mà Tiến lấy ra, cuối cùng chẳng phải là tiền mồ hôi nước mắt của anh sao? Nếu tôi nhận thì chẳng phải tôi còn thua cả loài súc vật. Cũng chẳng khác gì bà vợ thối của Tiến rồi. Được rồi, Luca. Bây giờ tôi đang ra ngoài, không có thời gian. Hẹn lần sau nhé. Và sau đó, vừa cúp máy thì một cuộc gọi khác lại đến. Hóa ra là chiếc máy tính cấu hình cao tôi mua 150.000 tệ. Thợ à, tôi đang ở ngoài. Tôi sẽ mở cửa từ xa cho anh chỉ cần đặt đồ lên bàn là được. Tôi không dám tưởng tượng, ngay cả 348 tệ mà cũng không muốn để cô gái tôi vẽ về. Về nhà nhìn thấy chiếc máy tính chơi game siêu khủng này, cô ấy sẽ phản ứng như thế nào nhỉ? Tiếp theo thì đợi xem kịch hay vậy. Sau đó tôi xuống dưới và bắt taxi. Ngay lập tức tôi nói với tài xế, đi đến khách sạn sang trọng nhất trong thành phố. Đi đến khách sạn nào đắt nhất thì đi. Vậy thì đi khách sạn Peninsula đi. Nghe nói phòng rẻ nhất ở đó cũng phải 30.000, 10.000 tệ. Xe đi chưa được bao lâu, điện thoại của tôi lại vang lên. Hóa ra là mẹ vợ gọi. Mẹ vợ tôi cũng là người sinh ra. Cả những năm qua bà ấy không ít lần ăn trực. Lần này tôi sẽ không thèm quan tâm. Hello, tôi sắp đến ga tàu cao tốc rồi. Nhanh chóng đến đón tôi đi. Tôi không có thời gian. Cuối giây, bỗng nhiên có tiếng chửi mắng. Mày dám nói chuyện với tao như vậy sao? Tôi ngay lập tức cúp máy và chặn số bà ta. Thằng rể hèn hạ này hôm nay không thể chịu nổi. Mày đợi đấy. Mẹ vợ tôi tức giận không tiếc tiền. Vừa xuống ga tàu cô ấy liền bắt taxi đến nhà cũ. Khi cô ấy mệt mỏi lên lầu, cửa mở sẵn và bên trong có tiếng đập tường ầm ầm. Cô ấy lập tức chạy vào. Cảnh tượng trước mắt khiến mẹ vợ tôi sốc đến mức suýt nữa thì ngất đi tại chỗ. Con gái bị bắt vào đồn cảnh sát. Tôi lại không hề động lòng, mà thậm chí còn trực tiếp đến khách sạn 5 sao đặt phòng tổng thống 30 ngày. Tôi đã yêu cầu phòng tổng thống này chỉ sau khi trả 9 triệu tệ. Thưa ngài, phòng tổng thống 30 ngày tổng cộng là 9 triệu tệ. Xin hỏi ngài sẽ thanh toán bằng thẻ hay sao? Hãy quét mã cô tơi nhé. Lệ Tân, lần đầu tôi thấy ai đó quét mã thanh toán một số tiền lớn như vậy. Nhưng nhanh chóng anh ấy đã bình tĩnh lại. Có thể được, thưa ngài. Sau khi tôi thanh toán, số dư lập tức giảm từ 10,3 triệu xuống còn 1,34 triệu. Đồng thời kích hoạt hệ thống hoàn tiền gấp 10 lần. Hệ thống phát hiện số tiền hoàn trả rất lớn. Đề nghị chủ sở hữu thay đổi phương thức nhận tiền. Vì vậy tôi quyết định hoàn tiền vào thẻ ngân hàng mà tôi vừa mở cách đây 2 ngày. Rất nhanh, một khoản tiền 89 triệu tệ đã được chuyển vào tài khoản. Thưa ngài, hóa đơn sẽ được viết theo tên công ty hay cá nhân? Cá nhân. Được rồi, Lệ Tần lúc này càng thêm bất ngờ. Lúc đầu, cô ấy còn tưởng vị khách này không quan tâm đến tiền là vì công ty sẽ thanh toán. Nhưng không ngờ anh ta lại tự chi trả. Sau đó, dưới sự dẫn dắt của quản gia riêng, tôi đã thành công nhận phòng tổng thống ở tầng thượng, đứng trước cửa sổ lớn, nhìn xuống cảnh đêm quyến rũ của thành phố. Lần đầu tiên tôi hiểu rõ ý nghĩa của hai từ ở trên cao. Và đúng lúc này điện thoại của tôi vang lên. Chào ông chủ. Có một bà lão tự xưng là mẹ của chủ nhà đang cản trở chúng tôi thi công. Cứ kệ bà ta, tiếp tục làm việc của các anh. Chịu thôi, hóa ra là bà Liên. Bà bị điên rồi sao? Lại đi tìm người phá hủy phòng cưới của con trai tôi.
Tôi nói, bà Liên ơi, bà có bị lẫn tuổi già không đấy? Phòng này là của bố mẹ tôi chia cho. Có liên quan gì đến nhà bà? Giờ bà đi cướp nhà, cướp đến cả bố mẹ tôi sao? Bà có giỏi thì cũng để lại một căn phòng cho con trai mình đi. Nhìn con trai bà đi, đã 30 tuổi rồi mà vẫn như thằng vô dụng. Không có chỗ ở còn muốn kết hôn. Không có nổi một cái ô chóa cho mình. Còn không phải đều do bà dạy à? Những lời này như một cú đấm chí mạng. Mọi công nhân đều nghe thấy. Họ lén cười. Bà, con vật vô ơn này. Tôi đã gả con gái cho ông mà ông lại đối xử với tôi như vậy sao? Tôi cũng muốn hỏi. Mua đồ thì có thể trả lại trong vòng 7 ngày mà không lý do. Vậy cô con gái ngu ngốc của bà, tôi có thể trả lại không? Chịu không nổi nữa rồi, nhưng tôi sẽ không hối hận. Đến lúc đó, dù bà có quỳ xuống cầu xin, tôi cũng không quan tâm. Không cần đến lúc đó đâu. Tôi bây giờ xin bà đóng gói nhanh, đưa con gái của bạn ra khỏi nhà ngay. Nói xong tôi tắt điện thoại. Sau đó tôi gọi điện cho bạn cũ làm bảo vệ khu dân cư và giải thích tình hình cơ bản. Đừng lo, việc này cứ để tôi lo. Tôi sẽ dẫn người đuổi bà lão ra khỏi đây ngay. Từ giờ, bà và con trai bà đừng mong bước vào khu này. Những bảo vệ vốn đang nghỉ ngơi, nghe phải đối phó với bà lão phiền phức đó, liền lao đến ngay lập tức. Họ nhanh chóng chạy lên tầng và trực tiếp khiêng bà lão đang la hét xuống. Cuối cùng họ vứt bà ra ngoài cổng khu. Nhanh xem đi, bảo vệ đánh người rồi. Nhiều người như vậy mà lại bắt nạt bà lão tôi sao? Tuy nhiên, mọi người không hề có chút thương xót nào. Ngược lại, họ thể hiện niềm vui sướng rõ rệt bởi vì bà ta quá nổi tiếng với danh tiếng xấu xa. Giấy vệ sinh trong nhà vệ sinh khu này, bà ta luôn lấy hết sạch. Lấy bao nhiêu cũng không đủ. Vì tự trồng rau, bà ta tự mở nắp cống và dùng phân làm phân bón cho đất. Không những vậy còn làm ô nhiễm không khí, thậm chí suýt nữa là một đứa trẻ trong khu ngã vào cống. Điều khiến mọi người không thể chịu nổi nữa là bà ta còn thẳng thừng lấy giày của người khác đặt ở cửa. Khi thấy chủ sở hữu là một cô gái trẻ, bà ta cố tình bắt nạt người khác, nói là nhận đồ của người ta vứt bỏ. Chỉ khi chủ nhà đe dọa báo cảnh sát, bà ta mới miễn cưỡng trả lại. Đến khi bà ta thấy chủ nhà sẽ báo cảnh sát, bà ta mới miễn cưỡng trả lại. Thấy cảnh này, bà ta đã nổi giận và đứng dậy đi ra ngoài với sự tức giận. Khi nhìn thấy video mà gửi về, tôi chỉ muốn nói rằng tôi rất vui mừng. Cuối cùng thì bà ta cũng gặp phải người không bao che. Tôi đã thực sự thỏa mãn. Cái bà già này hận tôi cả đời. Cuối cùng cũng gặp được người không bao che cho bà ta. Ngay lúc này, hệ thống giám sát trong nhà báo động. Hóa ra là vợ tôi, Giang và Trần Mỹ vừa về từ đồn cảnh sát. Vừa bước vào cửa, họ phát hiện một người đàn ông lạ trong nhà. Thấy vậy, người thợ lắp máy tính vội vã giải thích. Chào chị, tôi đến lắp máy tính cho ông xã chị. Máy tính đã lắp xong rồi. Xin vui lòng đưa hóa đơn cho ông Trần Vũ. Thấy vậy, Giang Phàm cúi xuống nhìn hóa đơn và lập tức ngỡ ngàng. 150,0 đồng. Cái máy tính quái quỷ này mà tốn 150,0 đồng. Mẹ con họ lập tức chạy đến xem. Quả nhiên họ nhìn thấy một chiếc máy tính trông rất đắt tiền. Lập tức cả mẹ và con đều tức giận đùng đùng. Họ gào lên bảo thợ trả lại tiền và chuyển tiền cho họ. Thợ lắp máy tính đương nhiên không thể từ bỏ hợp đồng này, vì ai trả tiền thì người đó ra lệnh. Vì vậy, nhân lúc mẹ con họ không để ý, anh ta liền chạy mất. Chỉ còn lại Giang Phàm đứng sau, tức giận hét lên. Nhớ lại những việc mà Trần Vũ đã làm trong vài ngày qua, mẹ con họ muốn viết một bài dài vài chục trang trên mạng. Mẹ con họ hận không thể viết cả chục trang nhỏ trên mạng, đăng bài nói xấu bà ta vì không thể trả lại. Vậy thì cứ để tôi cho vào phòng tôi đi, được rồi. Dù sao cũng không thể để bà ta được lợi. Tôi sẽ bảo em chồng mang máy tính vào phòng cô ấy. Vậy là Giang Phàm lấy điện thoại gọi cho em trai. Vì mới ở đồn cảnh sát yêu cầu tắt máy, Giang Phàm mới nhớ ra bật máy lên. Vừa bật máy thì tin nhắn WeChat liên tục kéo đến. Toàn là tin nhắn thoại của mẹ gửi đến. Xúi giục cố gắng đẩy tôi vào bệnh viện tâm thần để chiếm đoạt tài sản. Vì tôi có mức lương 500.000 mỗi năm, đột nhiên ngừng hỗ trợ vô tận cho họ. Con gái, con thật ngốc nghếch. Trần Vũ giờ mỗi năm vẫn còn lương 500.000, cộng thêm 200.000 đến 300.000 tiền thưởng nữa. Huống hồ, căn nhà cũ ở khu phố cổ của bố mẹ anh ấy con vẫn chưa lấy được, mà đã muốn ly hôn. Vậy không phải là để cái thằng kia được lợi sao? Giang Phàm im lặng. Trong lòng cũng đang tính toán, nếu bây giờ ly hôn với Trần Vũ, mình chỉ có thể nhận được căn nhà này do Trần Vũ mua cho mình đứng tên, cộng thêm mấy năm lương mà Trần Vũ đã đóng góp. Và giờ con gái cũng đã đủ 18 tuổi. Không thể dùng nghĩa vụ nuôi dưỡng con cái để tòa án ép Trần Vũ phải cấp trợ cấp nuôi con. Còn với Trần Vũ, sau khi ly hôn, cô ấy vẫn có lương tối thiểu 500.000 mỗi năm và căn nhà cũ tốt đẹp mà bố mẹ cô ấy để lại, cộng với căn nhà giá trị nhất ở khu phố cổ của gia đình Trần Vũ. Nhìn vậy thì ly hôn ngay bây giờ chắc chắn là thiệt thòi. Tuy nhiên,
Tôi nghe rõ mọi chuyện qua camera giám sát. Ha ha ha, cả gia đình này lại còn có hy vọng vào tôi sao? Vậy thì thêm dầu vào lửa đi. Sau đó, tôi gọi điện cho quản lý khách sạn 5 sao. Xin vui lòng sắp xếp cho tôi một chiếc xe, tôi sẽ ra ngoài một chút. Chẳng mấy chốc một chiếc dâu đến rau xi phân tâm đã đợi sẵn trước cửa khách sạn. Xin chào ông Trần Vũ. Ông muốn đi đâu à? Đi đến ngân hàng thương mại Giang Thành. Chẳng mấy chốc, chiếc dâu đến rau xi đã đến đích. Tôi vào ngân hàng và nói rõ mình muốn vay tiền. Giám đốc thấy tôi xuống từ rông đến rau xi, liền mời tôi vào phòng VIP. Chào ông. Xin hỏi ông tên gì? Tên Trần Vũ. Chào ông Trần Vũ, hân hạnh được gặp. Không biết ông cần vay bao nhiêu? Ông hãy quẹt thẻ này thử xem tôi có thể vay bao nhiêu. Giám đốc trong lòng còn thắc mắc. Tại sao lại là thẻ bình thường? Điều này không hợp với đẳng cấp của người xuống từ chiếc rông đến rau xi, cho đến khi ông quẹt thẻ trên máy. Giám đốc lập tức kinh ngạc, bởi vì thẻ này có gần 90 triệu trong tài khoản, mà lại không phải tài khoản công ty, mà là tài khoản cá nhân. Với số tài sản lên tới hàng triệu thì có lẽ không phải chuyện lạ, nhưng mà lại có gần 90 triệu tiền mặt trong tài khoản cá nhân, thực sự là điều hiếm có. Giám đốc bất ngờ nói, ông có thể vay được 70 triệu. Sau khi nghe xong, tôi bảo chỉ cần vay 2 triệu. Lần này giám đốc lại càng kinh ngạc hơn. Mặc dù có gần 90 triệu tiền mặt, tại sao còn phải vay thêm 2 triệu từ ngân hàng? Vậy mà sẽ phải trả lại mấy chục nghìn. Liệu người giàu có suy nghĩ như thế này không? Giám đốc tự nhủ, rõ ràng không thể hiểu được. Trong lòng cảm thấy càng cẩn thận hơn, nhanh chóng làm thủ tục cho tôi. Chẳng mấy chốc 2 triệu đã vào tài khoản của tôi. Tôi còn một yêu cầu về việc vay tiền. Tôi muốn một thông báo chính thức từ ngân hàng, có dấu của ngân hàng và có chữ ký của tôi. Ngoài ra, xin vui lòng gửi thư thông báo này về nhà cho tôi. Đây mới là lý do thật sự khiến tôi đến ngân hàng vay tiền. Tôi chỉ muốn vợ và con gái biết mình đã vay 2 triệu từ ngân hàng. Được rồi, trong 3 ngày làm việc, chúng tôi sẽ gửi qua bưu điện đến nhà ông. Sau khi hoàn tất thủ tục, tôi lại bước vào rông đến rau xi. Lần này tôi chỉ đạo tài xế đến công ty của mình, bắt đầu thực hiện kế hoạch tiếp theo, xin nghỉ việc để tránh sự chú ý. Tôi đã xuống xe trước rồi đi vào công ty. Điều này khiến đồng nghiệp trong công ty vô cùng bất ngờ. Dù sao mấy ngày trước tôi mới bị nhồi máu cơ tim nhập viện, không ai nghĩ tôi sẽ trở lại làm việc nhanh như vậy. Lão Trần Vũ à, dù có việc hay không, sao ông không nghỉ thêm vài ngày? Bộ phận chúng tôi chiều nay còn chuẩn bị đến bệnh viện thăm ông đấy. Sao ông lại xuất viện rồi? Tổng giám đốc mà, thực ra hôm nay tôi xin nghỉ việc. Lão Trần Vũ, ông nói gì cơ? Không thể tin được. Anh ấy biết một chút về tình hình gia đình của Trần Vũ, biết rằng Trần Vũ luôn làm việc chăm chỉ vì vợ và con gái, biết rằng Trần Vũ luôn chịu đựng và làm việc cật lực. Tất cả chỉ vì chăm sóc cho vợ và con gái. Một người đàn ông với nhiều điểm yếu như vậy chắc chắn không thể tự nguyện nghỉ việc. Lão Trần Vũ, anh đã tìm được công việc tốt hơn chưa? Không, chỉ là lần này tôi gặp phải một sự cố. Điều này khiến tôi nhận ra rất nhiều điều. Cuộc đời tôi đã sống qua hơn nửa rồi. Những năm còn lại tôi muốn sống cho chính mình. Lão Trần Vũ, anh đã nói như vậy, tôi không thể ép anh nữa. Nhưng anh yên tâm, tôi sẽ giành lại những gì anh xứng đáng có. Chắc chắn sẽ không thiếu một xu nào. Dưới sự giúp đỡ của trưởng phòng, tôi đã giành được 300.000 tiền bồi thường khi nghỉ việc. Đây là số tiền lớn nhất, số tiền tối đa có thể đàm phán được. Rời khỏi công ty, tôi cảm thấy thật thoải mái và thư giãn. Lúc này điện thoại của tôi reo lên. Tôi nhìn vào màn hình. Thật bất ngờ, đó là cuộc gọi từ vị hôn thê của Tiểu Ca. Cô ấy sao lại gọi cho tôi? Người anh rể này. Tò mò, tôi nhận cuộc gọi. Tiếng của Tiểu Sử vang lên ở đầu dây bên kia. Anh rể, chúng ta có thể gặp nhau không? Tiểu Ca thì đang hưởng thụ cuộc sống. Tôi cố tình gửi ảnh cho cô ấy, để cô ấy nhận ra bản chất của Tiểu Ca. Thế nhưng sau đó cô ấy lại mời tôi đi ăn. Có vẻ như cô ấy có cảm giác khác lạ. Anh rể, đây là tiền hồi môn trả lại. Gia đình tôi cũng rất ủng hộ việc tôi hủy hôn đấy. Anh có muốn tôi chuyển lại cho Tiểu Ca không? Không phải chuyển cho Tiểu Ca, mà là trả lại cho anh đấy. Sao lại trả cho tôi? Anh rể, tôi biết thật ra là anh đã bỏ tiền cho tiền hồi môn này. Gia đình Tiểu Ca đều là những kẻ hút máu. Suốt thời gian qua, họ chỉ tiêu xài tiền của anh. Vì vậy hôm nay tôi trả lại toàn bộ tiền hồi môn cho anh. Nhìn thái độ quyết tâm của Tiểu Sử, tôi nhận lấy số tiền để tránh gia đình Tiểu Ca gây rắc rối cho Tiểu Sử sau này. Tôi còn đặc biệt viết cho cô ấy một biên lai. Anh rể, anh thật là một người tốt. Ngay lúc này, điện thoại của Tiểu Sử reo lên. Hóa ra là cuộc gọi từ mẹ của Tiểu Ca. Tiểu Sử, em đang làm việc phải không?
Bây giờ chị đang ở ngoài công ty của em đấy. Chắc em chưa ăn cơm đúng không? Tôi đang ở nhà hàng hôm trước, đợi em đi ăn cùng tôi nhé. Nhân tiện, tôi muốn nói chuyện với em một chút. Tiểu Sử ngạc nhiên nhìn xung quanh. Quả thật, cô thấy mẹ của Tiểu Ca ngồi ở xa. Tuy nhiên mẹ của Tiểu Ca lại không nhìn thấy chúng tôi. Lúc Tiểu Sử đang không biết phải làm sao, tôi gật đầu ra hiệu cho cô ấy đi qua. Cô ấy ban đầu không muốn đi, nhưng dưới sự cổ vũ của tôi, cô ấy cuối cùng vẫn đi về phía đó. Tiểu Sử, em đến rồi. Ngồi xuống đi, hôm nay chị mời em muốn ăn gì cứ gọi món đi. Tiểu Sử nhìn thực đơn một lúc. Cô ấy tùy ý chọn một phần cơm xếp. Em sẽ ăn một phần cơm bò xào sa tế. Mẹ chồng nhìn xuống, phát hiện ra phần cơm này có giá đến 99 tệ. Bà liền lên tiếng, Tiểu Sử, thịt bò là thịt đỏ đấy. Ăn nhiều sẽ gây nhiệt trong người, không tốt cho sức khỏe. Em nên ăn cơm gà kho với cơm măng nhé. Thịt có, rau cũng có. Khỏe mạnh lắm đấy. Mẹ chồng nhanh chóng giới thiệu một món. Phần cơm rẻ nhất chỉ có 29 tệ. Lúc này Tiểu Sử nghĩ trong lòng, cái bà mẹ chồng này của thật keo kiệt. Nhưng cô ấy vẫn không làm to chuyện. Chị Tiểu Sử, gần đây công việc thế nào? Vẫn ổn thôi. Chị ơi, có chuyện gì thì nói thẳng đi. Tôi không còn nhiều thời gian đâu. Sắp phải về làm việc rồi. Mẹ chồng lên mở lời. Tiểu Sử, chuyện là thế này. Sau đó, mẹ chồng thất giọng tiết lộ rằng bà muốn ép tôi, đưa tôi vào bệnh viện tâm thần để lấy hết tài sản của tôi. Bà còn muốn nhờ Tiểu Sử, một y tá, giúp liên lạc với người có thể làm chuyện này. Tiểu Sử khi đó sững sờ, mắt như muốn rớt ra ngoài. Cô ấy không thể tin nổi, lại có thể nghe thấy yêu cầu độc ác như vậy. Cô ấy đứng phát dậy, tức giận. Đừng mơ tưởng. Tôi sẽ tuyệt đối không giúp các người làm chuyện ác độc như vậy. Tôi cũng không có khả năng làm việc đó. Tiểu Sử, sao con lại nói thế? Con là con dâu của nhà Giang mà. Con phải đứng về phía chúng tôi. Hả? Ai là con dâu nhà các người? Tôi đã ly dị Giang Thán từ lâu rồi. Cái gì? Tại sao? Em đi hỏi con trai cưng của bà đi. Đừng đi vội. Chúng tôi đã trả lại sính lễ rồi đấy. Cứ nói chia tay là chia tay à? Số tiền 200.000 tệ sính lễ tôi đã trả lại cho anh rể rồi. Tôi không giống như gia đình các người, vô liêm sỉ như vậy. Không có nhân tính. Em trả lại tiền cho Giang Thán rồi. Ai cho phép em trả lại cho anh ta? Đó là sính lễ của con trai tôi. Ai đưa tiền tôi trả lại cho người đó. Đó là đạo lý. Sính lễ của anh rể tôi không trả lại cho anh ấy sao? Chẳng lẽ tôi phải cưới anh ấy sao? Nếu vậy tôi có thể làm thế. Chỉ sợ Giang Thán không đồng ý. Mày là người phụ nữ không biết xấu hổ. Mày lại dám nói ra những lời hạ tiện như vậy. Tôi nghe thấy lời này từ Tiểu Sử. Một câu nói làm tôi rất ngạc nhiên. Chắc chắn là cô không dám trả lại số tiền đó đâu. Nhanh đưa tiền cho tôi. Mở to mắt ra mà nhìn cho rõ. Đây có chữ ký của anh rể tôi. Tiểu Sử lấy ra tờ biên nhận tôi đã viết. Điều này làm mẹ chồng tôi rất ngạc nhiên. Không ngờ sính lễ thực sự đã được trả lại. Nhưng ngay sau đó, mặt bà ta lộ vẻ giận dữ. Bà ta vội vàng giật tờ biên nhận và nuốt vào miệng. Ha ha ha. Giờ thì cô chẳng có bằng chứng chứng minh rằng cô đã trả lại tiền nữa rồi. Thấy mẹ chồng bắt đầu gây sự, Tiểu Sử quay người chuẩn bị bỏ đi. Nhưng mẹ chồng bất ngờ túm tóc Tiểu Sử lại. Lúc này, tôi nghe thấy. Và một đĩa cơm nóng hổi bay tới. Lòng tôi lúc này đầy sự chế giễu. Ngay lúc đó, một đĩa cơm nóng hổi bay tới. Nó trực tiếp dính vào mặt mẹ vợ. Mẹ vợ đau đớn lập tức buông tay, tìm kiếm tóc. Là ai? Là ai làm thế này? Ta phải rớt hắn. Là ta làm, sao thế? Mẹ vợ đang chuẩn bị nổi giận thì ngẩng đầu lên. Ngay lập tức nhìn thấy đôi mắt của tôi như của một con thú. Đôi mắt đầy sát khí, một nỗi sợ hãi bản năng sinh học bỗng nhiên trào dâng trong lòng mẹ vợ. Nó kìm nén cơn giận dữ, làm bà không dám tiến lên nửa bước. Ha ha ha, mẹ. Hóa ra bà thích ăn giấy à? Bà muốn ăn bao nhiêu? Tôi sẽ viết cho bà ngay bây giờ. Mẹ vợ mặt tối đen không nói gì nữa. Bà đã nhận ra rằng tờ giấy bà vừa nuốt vào chẳng có tác dụng gì. Vì tôi có thể viết tùy ý. Nhìn thấy bà không phản ứng, tôi và Tìm Kiếm trực tiếp đi ra ngoài. Chỉ còn lại mẹ vợ ở lại, tức giận run rẩy. Sau đó, mẹ vợ về kể với và mấy người về chuyện này. Mọi người càng nghe càng tức giận. Hận không thể lập tức đẩy tôi vào bệnh viện tâm thần, nhốt tôi lại. Nhưng ngay lúc này, mọi người để ý thấy em vợ, Giang Thán, cầm chìa khóa xe Audi trong tay. Em vợ, cậu mua xe à? Đúng vậy, Audi A6 yêu tôi. Ngày mai, chú sẽ đưa cậu đi chơi. Cậu thật có tiền đấy. Audi là cái xe có 5 vòng tròn phải không? Lần trước, con trai chú cả về quê, lái về. Trông oai phong lắm.
Cả cái đuôi của chú cũng vươn lên tận trời luôn. Mẹ vợ vừa rồi tức giận, ngay lập tức thay đổi thành vui mừng vì có xe mới. Trong khi, người rõ ràng về tính cách của em trai lại vô cùng nghi ngờ. Khoan đã, Giang Thán, cậu lấy đâu ra tiền mà mua xe? Em vợ mua xe để khỏe mẽ. Cậu ấy vay tiền để mua chiếc Audi trị giá 500 phải không? Không hề nghĩ đến mỗi tháng phải trả khoản vay xe lên đến 8.500. Cậu ấy chỉ nghĩ rằng chị gái chắc chắn sẽ giúp đỡ cậu ấy. Người yêu thương em trai và thích tiền, cảm thấy rất khó xử. Nhưng cô con gái được nuông chiều từ nhỏ lại còn đòi mua xe nữa. Mẹ, con muốn cho em chồng trả nợ, thậm chí còn muốn mua xe mới cho cậu ấy, cũng không vấn đề gì. Nhưng bây giờ xe của con bị hỏng rồi. Mẹ cũng phải mua xe mới cho con. Mẹ cũng phải mua xe mới cho con. Và xe phải đắt hơn cả Audi A6. Đối mặt với tình huống này, đành phải đồng ý. Thật à, BMW tôi cũng chán rồi. Lần này tôi sẽ mua Porsche. Cùng lúc đó, tôi đang ở trong phòng tổng thống, xem video ngắn. Vừa lúc tôi thấy bạn thân của vợ tôi, Trần Linh, đang phát trực tiếp. Cô ấy là một blogger nữ quyền nổi tiếng với 2 triệu người theo dõi. Hàng ngày cô ấy dùng danh nghĩa tư vấn tình cảm để lan truyền các quan điểm nữ quyền cực đoan trên mạng. Và những luận điệu ngu ngốc này lại có rất nhiều người tôn sùng. Tôi biết có rất nhiều đàn ông ghét tôi, vì tôi chỉ ra nỗi đau của họ. Tôi thích thấy họ ghét tôi, nhưng vẫn phải lén lút xem tôi phát trực tiếp, nhìn tôi với vẻ bất lực của họ. Haha, đúng vậy à. Vậy mà tự tin quá nhỉ. Có vẻ tôi nên dạy dỗ bạn một bài học. Tôi cười nhẹ. Vừa lúc đó nạp 500.000 vào tài khoản của mình. Tài khoản lập tức có thêm 5 triệu sóng âm. Cùng lúc đó, trong thẻ ngân hàng của tôi cũng vừa nhận được 5 triệu hoàn lại. Lúc này, Trần Linh đang chơi PK. Cô ấy gặp một ông chủ bán khoai lang trên phố. Ô, vui mừng gặp Sitter Gamer có triệu người theo dõi. Con lịch sự chào Trần Linh, nhưng Trần Linh lạnh lùng không để ý tới ông. Cô ấy chỉ lạnh lùng đưa ra quy tắc PK. Nếu tôi thua, sẽ dùng sóng âm tích lũy của cả hai bên đổi thành tiền để mua 1 cân khoai lang của ông. Nếu ông thua, ông sẽ phải quỳ xuống và sủa như một con chó. Nếu ông thua, ông phải quỳ xuống học chó sủa. Rất nhanh, PK bắt đầu. Trần Linh dù sao cũng là một Sitter Gamer với 2 triệu người theo dõi. Quà tặng liên tục xuất hiện trên màn hình. Khi PK gần kết thúc, sóng âm bên Trần Linh đã tích lũy gần 30.000 sóng âm, chuyển đổi thành tiền là 3,0. Trừ đi một nửa phí nền tảng, còn lại 1,5 tệ. Còn ông chủ bán khoai lang chỉ có vài trăm sóng âm. Trong khi Trần Linh đang tự mãn, vì trong vài phút ngắn ngủi, cô ấy đã kiếm được 1,5 tệ. Tôi đã ra tay. 10 chiếc lễ vật lễ hội mùa xuân ngay lập tức phủ kín phòng trực tiếp. 10 món quà xa xỉ trị giá 3,0 mỗi món, khiến sóng âm trong phòng trực tiếp của ông chú lập tức tăng vọt lên 300,0 với khoảng cách 10 lần, nghiền nát Trần Linh. Trần Linh ngay lập tức kinh ngạc đến mức không thể khép miệng lại. Ngay sau đó, cô ấy bắt đầu lo sợ. Theo đúng quy tắc tôi vừa đề xuất, hiện tại, tổng cộng hai bên đã tích lũy được 330,0 sóng âm, chuyển đổi thành tiền là 33,0 tệ. Có nghĩa là tôi phải tiêu 33,0 tệ để mua 1 cân khoai lang. Nhưng làm sao Trần Linh có thể chấp nhận? May mắn là thời gian PK còn lại chỉ còn 1 phút. Vì vậy cô ấy vội vàng nhìn vào máy quay và than thở. Máy này hiệu quả thật. Sóng âm trong phòng trực tiếp nhanh chóng tăng lên 350,0, nhiều hơn 50,0 so với sóng âm của ông chủ bán khoai lang. May mà không bị lật ngược. Ngay khi Trần Linh vừa thở phào nhẹ nhõm, tôi lại ra tay. Lần này tôi trực tiếp tặng 20 món quà lễ hội mùa xuân. Rất nhanh, thời gian đếm ngược kết thúc. Sóng âm của cả hai bên dừng lại ở 350,0 so với 900,0. Tổng cộng sóng âm của cả hai bên là 250,0, chuyển thành tiền là 125,0 tệ. Có nghĩa là Trần Linh sẽ phải chi 125,0 tệ để mua 1 cân khoai lang của ông chú. Quá đã! Trước máy quay, Trần Linh hoàn toàn sững sờ. Lúc này trái tim cô ấy như đang nhỏ máu, nhưng vì giữ vững hình tượng, cô ấy vẫn cố gắng hoàn thành việc chuyển tiền, đưa tiền cho ông chủ bán khoai lang. Không thể, vừa rồi tôi đã chi tiêu quá nhiều. Phải nhanh chóng quay lại PK để kiếm lại. Lần này Trần Linh đã gặp một Sitter Gamer tài năng với 2 triệu người theo dõi. Chào cô, chị gái, chơi thế nào? Dám gọi tôi là cô à? Đợi đó. Nếu tôi thua, tôi sẽ hát trong phòng trực tiếp. Nếu bạn thua, bạn sẽ phải tắt chế độ làm đẹp và bộ lọc trong phòng trực tiếp và tẩy trang ngay tại chỗ. Dám không? Nhưng đối phương cũng không phải là một Sitter Gamer nhỏ, không hề nể Trần Linh. Cô ấy nói, chị ơi, thế này là không công bằng đâu. Trừ khi bạn thua, phải hát đoạn điệp khúc Con gà con nhé. Ha ha ha, cô gái này biết chơi đấy. Cô ấy biết Trần Linh không có ý tốt, vì vậy cô ấy cũng chơi chiêu tuyệt đỉnh. Không thể lùi bước. Cần phải đánh PK với những Sitter Gamer lớn như vậy để nhận thêm nhiều quà.
phải lấy lại những gì đã mất vừa rồi. Được rồi, cứ theo như bạn nói. Rất nhanh, hai người bắt đầu một trận PK nảy lửa. Khi còn 5 giây cuối, sóng âm của hai bên là 780,0 so với 550. Lần này chắc chắn rồi, chắc chắn thắng rồi, haha. Tuy nhiên, ngay sau đó, tất cả mọi người đều ngẩn người. Tôi lại ra tay. Chỉ thấy trong phòng trực tiếp của Cheater Gamer tài năng, một hiệu ứng cực kỳ hiếm thấy cá chép bay vạn dặm xuất hiện. Ôi trời, tôi lặn 10 năm, xem miễn phí 10 năm mà chưa từng nói một câu. Con cá voi khổng lồ này đã làm tôi bị lôi ra. Người mới chỉ xem clip 2 năm. Có ai giải thích cái món quà hiếm này không? Anh em ơi, đây là món quà chỉ có thể mua được nếu bạn là đại gia trên 60 cấp. Hoặc đã nạp 500,0 tệ một lần. Là món quà bí ẩn. Mỗi cái có giá 160,0 sóng âm, tức là mỗi cái giá 16,0 tệ. Tôi chỉ làm một cái lỗ. Trần Linh lại thua thảm hại. Cô ấy hoàn toàn sững sờ. Trong vài giây ngắn ngủi, tâm trạng cô ấy chảy qua cả niềm vui lẫn nỗi buồn. Và đây chỉ mới là bắt đầu. Khi thời gian trừng phạt đến, Trần Linh nghe thấy bài hát Con gà con phát ra từ đối thủ. Cả bài hát, cô ấy hoàn toàn ngẩn người. Cái này có thể gọi là bài hát à? Điệp khúc chẳng phải chỉ là tiếng gà mẹ kêu sao? Làm sao đây? Nếu tôi hát, hình tượng của tôi sẽ bị hủy hoại mất. Nhưng nếu không muốn thua, cô ấy có thể bị phạt bởi nền tảng. Đến lúc đó, có thể tài khoản cũng không giữ được. Cuối cùng, sau khi suy nghĩ lại, Trần Linh miễn cưỡng hát. Chứng kiến toàn thành phố, tôi cười ngất. Ha ha ha. Lúc này, hành động cao tay của tôi đã khiến tài khoản của tôi nhận được rất nhiều tin nhắn riêng, trong đó có cả tin nhắn từ Cheater Gamer tài năng lúc trước. Vì vậy tôi đã mở ra xem. Anh ơi, em thật sự rất yêu anh. Đừng để ý. Anh muốn nghe bài hát gì? Muốn xem điệu nhảy nào? Em có thể hát cho anh nghe trong phòng trực tiếp. Nhảy cho anh xem. Nếu không em cũng có thể học. Không cần đâu. Anh ơi, anh có muốn em làm gì không? Thấy đối phương nhận được nhiều quà như vậy, tôi cũng muốn báo đáp lại. Vì vậy tôi quyết định đùa một chút. Nếu tôi yêu cầu bạn đến gặp tôi ngoài đời để hát nhảy, bạn có đồng ý không? Đối phương lập tức im lặng. Khi tôi nghĩ rằng anh ta đã từ bỏ, anh ta lại gửi cho tôi 4 từ. Khi nào? Tôi rõ ràng có 90 triệu, đã vay 2 triệu từ ngân hàng. Không chỉ vậy, tôi còn gửi hết 500,0 tệ cho Cheater Gamer. Thậm chí tôi còn gửi danh sách tiêu tiền về nhà. Đây là cái gì thế? Không chút áp lực mở phong bì ra. Là từ một diễn viên nghiệp dư, là một thông báo tiêu tiền của nền tảng. Kính gửi ông Trần Vũ. Để bảo vệ quyền lợi hợp pháp của quý khách, chúng tôi gửi kèm thông báo tiêu tiền này vào ngày 23 tháng 4 qua thẻ ghi nợ. Số cuối là 9.986 tại Ngân hàng Thương mại Giang Thành. Quý khách đã nạp tổng cộng 500,0 tệ vào nền tảng của chúng tôi qua 10 lần. Và trong ngày 23 tháng 4, tổng cộng quý khách đã tiêu 500,0 tệ trên nền tảng của chúng tôi. Bảng liệt kê chi tiết mỗi khoản chi tiêu của tôi. Tổng cộng đã tiêu 500,0 tệ trên nền tảng của chúng tôi. Bảng liệt kê chi tiết mỗi khoản chi tiêu của tôi là những món quà có giá trị cao, khiến nhìn mà sững sờ. Thực ra cái con súc sinh đó, cả một đêm đã chi 500,0 tệ cho các Cheater Gamer online. Đây là hóa đơn chi tiêu mà nền tảng gửi cho hắn. Thật sự là tội nghiệp. Mẹ vợ nghe xong trời như sụp đổ. Cảm giác như trời sập xuống. Đây là 500,0 tệ. Đây là 500,0 tệ. 500,0 tệ trắng tay. Trần Vũ lại tiêu hết trong một đêm. Và lại còn tiêu cho các Cheater Gamer trên mạng. Thật sự đau lòng. Cậu ấy khóc lóc cùng dì của mình. Các bạn sao thế? Sáng sớm mà đã gào lên rồi à? Cái thằng giấy không ra gì của tôi. Một đêm đã tặng 500,0 tệ cho người lạ trên mạng. Mẹ kiếp, bị lừa rồi à? Giang Thán đầu tiên phản ứng là giật mình. Trong lòng lại cảm thấy có chút phấn khích và hưng phấn. Không phải đâu. Không phải đâu. Con súc sinh đó tặng 500,0 tệ cho các Cheater Gamer trên mạng. Cậu nhìn đi. Giang Thán nghe tin tôi không phải bị lừa mất 500,0 tệ. Trong lòng thất vọng vô cùng và hy vọng thấy tôi gặp xui xẻo lại tan biến. Chết tiệt, cái lão già này. Lại tặng cho người ta 30 món lễ hội mùa xuân. Đây là 90,0 tệ đấy. Chờ đã, còn có cao thủ nữa. Cậu ấy lại còn tặng 10 món cá chép bay vạn dặm. Đây là quà thần thánh, trị giá 16,0 tệ mỗi món. Tức là tặng 160,0 tệ luôn. Giang Thán nhìn vào bảng thanh toán, liên tục thốt lên từng câu ngạc nhiên. Nhưng Giang Thán không nhận ra rằng mỗi câu thốt ra của cậu ấy lại như một con dao, cắm sâu vào trái tim Quả và mẹ vợ. Mỗi lần kêu lên như một con dao sắc bén, cắm sâu vào trái tim Quả và mẹ vợ. Sáng sớm rồi các bạn làm gì thế?
Không thể để người ta ngủ ngon một chút à? Trần Vũ, lại đây xem bố mày giỏi thế nào. Giang Thàn thấy vui như muốn thêm dầu vào lửa, nhanh chóng gọi Trần Vũ lại. Trần Vũ nhìn vào bảng sao kê, cả người lập tức run lên vì tức giận. Trần Vũ, thật không thể nói thành lời. Bố mày giàu vậy sao? Con gái à, sao con ngu thế? Trông mà giấu nhiều tiền thế mà con không biết, thật vô dụng. Cậu còn đứng ngây ra làm gì? Nhanh chóng xem tiền trong thẻ của mình có giảm đi không. Mẹ vợ gầm lên với. Cuối cùng lấy điện thoại ra và vào ứng dụng ngân hàng. Tình cờ số dư vẫn còn 2 triệu, không thiếu một xu. Mẹ vợ liên tục nhìn trộm màn hình điện thoại của. Khi thấy số dư, cô ấy nhíu mày, có vẻ như không hài lòng lắm. Có lẽ trong mắt cô ấy hẳn phải có nhiều hơn số tiền này. Nếu tiền không thiếu, vậy bố tôi lấy đâu ra tiền? Mọi người lập tức cảm thấy hoang mang. Phiền phức quá, tôi thấy số dư 2 triệu trong thẻ của cậu. Cũng không an toàn đâu. Hay là chuyển vào thẻ của em trai cậu, để cậu ấy giữ dùm. Mẹ vợ thấy vậy liền nảy sinh ý đồ. Giang Thán nghe xong cũng tự tin vỗ ngực. Đảm bảo. Ý tưởng này hay lắm. Chị, tôi sẽ bảo quản tuyệt đối an toàn. Không cần thiết đâu. Chị yêu không biết mật khẩu của tôi, làm sao không hiểu được suy nghĩ của hai người này. Cô ấy dứt khoát từ chối. Nhưng mẹ vợ vẫn chưa từ bỏ ý định. Cô ấy đang muốn thuyết phục thì một tiếng chuông cửa cắt ngang suy nghĩ của cô ấy. Gói hàng của Trần Vũ đã đến. Ra ngoài ký nhận và mang gói hàng về. Mọi người đều tò mò nhìn vào. Nhanh xem cái gì đây. Khi mở gói hàng ra, cô ấy lập tức cảm thấy choáng váng. Kính gửi ông Trần Vũ. Ông đã đăng ký khoản vay tiêu dùng 2 triệu. Đã được phê duyệt vào ngày 23 tháng 4 năm 2024 và giải ngân. Thông báo này đặc biệt gửi đến. Mọi người đọc xong đều hoảng sợ. Ha, tôi đã nói mà, sao chị rể đột nhiên lại hào phóng thế? Chỉ trong một đêm mà đã tặng 500 phẩy không tệ cho các sitter Zimmer. Hóa ra là đã vay 2 triệu tệ. Đúng là chuyện không liên quan đến tôi nên cứ mặc kệ, cứ như một kẻ đứng ngoài cuộc. Con gái à, Trần Vũ vay 2 triệu tệ. Nếu cậu ấy không trả được, chắc phải nhờ con trả thay rồi. Mẹ vợ lo lắng nói. Cô ấy thực sự lo lắng cho con gái, nhưng lại nghĩ đến 2 triệu tệ có thể sẽ mất sạch. Thực sự lo lắng hơn. Con thì chỉ có sự giận dữ trên mặt. Được rồi, bây giờ nói những điều này cũng vô ích. Chúng ta đi đến công ty Trần Vũ, tôi nhất định phải hỏi cho rõ ràng. Mọi người nghe xong đều cho là ý hay. Vì vậy, họ hối hả ra ngoài. Sau khi tôi xem toàn bộ quá trình qua camera, ngay lập tức, tôi đã gọi điện cho quản lý khách sạn 5 sao, giúp tôi tìm một luật sư ly hôn, càng đắt càng tốt. Ngược lại, vài người rất nhanh đã đến công ty của tôi. Sau khi họ tức giận thể hiện, họ nghe tin tôi đã xin nghỉ việc. Cậu nói gì cơ? Cậu ấy quyết định nghỉ việc. Việc này khi nào xảy ra vậy? Cậu chắc chắn không? Trang rể tôi vẫn làm việc tốt mà. Sao lại nghỉ việc được? Chắc chắn bố tôi là người chủ động xin nghỉ chứ. Chẳng phải các bạn làm ầm ĩ lên khiến ông ấy nghỉ việc à? Ba người lớn tiếng chất vấn, không chút lịch sự. Điều này làm cho quản lý bắt đầu nổi giận. Trần Vũ đã xin nghỉ việc từ hôm qua rồi. Với tư cách là người nhà của cậu ấy, sao các bạn lại không hề biết gì vậy? Một câu hỏi ngược lại của quản lý khiến xấu hổ không thể nào nói ra lời. Chắc chắn người như anh rể tôi thông thường sẽ có tiền nghỉ việc chứ. Mẹ vợ vừa nghe đến tiền, lập tức tinh thần phấn chấn. Đúng, tôi nghe người ta nói, ai làm ở nhà máy vài năm rồi nghỉ việc đều có một khoản tiền nghỉ việc lớn. Con rể tôi làm việc ở đây mười mấy năm, chắc hẳn sẽ có không ít tiền. Quản lý làm việc với tôi mười mấy năm, cũng đã nghe nói về phẩm hạnh của gia đình tôi. Hôm nay gặp mặt của Nhiên khiến người ta thất vọng. Vì vậy, nhìn thấu mấy người, quản lý có ý đồ không tốt, một chút cũng không nhắc đến 300 phẩy không tiền nghỉ việc, chuẩn bị đuổi mấy người đi. Việc này không thuộc quyền hạn của tôi là quản lý về nghiệp vụ. Tiền nghỉ việc là vấn đề của phòng nhân sự. Các bạn đi hỏi họ đi. Trần Vũ vừa mới nghỉ việc hôm qua, tiền nghỉ việc chắc chắn sẽ không được phát ngay. Đi nói với họ đi. Hãy bảo họ chuyển tiền vào thẻ của bạn. Đương nhiên cũng nghĩ như vậy. Vậy là mấy người lại vội vã chuẩn bị đi đến phòng nhân sự. Quản lý nhân tiện lẻn về văn phòng, ngay lập tức gọi điện thoại cho bảo vệ. Anh Lý, lại đây một chuyến, đuổi 3 người đó ra khỏi công ty. Sau này cấm họ không được vào công ty nữa. Tôi cố tình từ bỏ công việc lương 500 phẩy không tệ một năm, còn vay 2 triệu tệ từ ngân hàng. Sau khi vợ và gia đình cô ấy biết, họ muốn ly hôn ngay lập tức, thậm chí còn đe dọa kiện tôi để tôi trắng tay.
Nhưng họ keo kiệt, ngay cả vài vạn tệ tiền phí luật sư họ cũng không muốn chi. Và tôi, người hiểu rõ tính cách của họ, đã chủ động liên hệ với một luật sư hàng đầu để xử lý. Khi gia đình vợ tôi đang bận rộn thảo luận về việc làm sao để chia tài sản nhiều nhất, trong mắt họ, tôi tưởng đã đến đường cùng. Nhưng tôi vẫn thong dong bước vào một đại lý dâu đến Jersey. Ông Hu, ông có thể thử lái xe không? Không cần, ký hợp đồng luôn đi. Mọi người đều cảm thấy choáng váng. Tôi đã gặp nhiều người bỏ triệu để mua xe sang. Nhưng người như ông, quyết định chỉ trong 1 phút, tôi là lần đầu tiên thấy. Rất nhanh, tôi đã hoàn tất thủ tục mua xe. Cuối cùng tôi đã mua được chiếc dâu đến Jersey phiên bản mới nhất năm nay với giá 11 triệu. Hệ thống phát hiện có một khoản tiêu dùng dành cho bản thân, được hoàn lại trong thời gian giới hạn. Ngay sau đó, điện thoại của tôi nhận được thông báo từ ngân hàng. Tiếp theo, điện thoại của tôi nhận được thông báo tin nhắn từ ngân hàng. Chuyển khoản 1,1 tỷ. Số dư hiện tại 1,9 đồng. Bít, chủ sở hữu đã tích lũy hoàn trả vượt quá 1 tỷ. Thưởng, mắt soi. Không ngờ, khi tích lũy hoàn trả vượt quá 1 tỷ, lại thưởng cho tôi món quà tốt như vậy. Tôi không thể chờ đợi để thử ngay. Thế giới trước mắt biến thành một thế giới màu sắc đậm nhạt khác nhau. Các vật thể chồng chéo lên nhau, giống như hình ảnh hiển thị trên máy quét an ninh sân bay. Những người tôi thấy cũng giống như hình ảnh phân tích đến quang tại bệnh viện. Xương sàng trắng, ngoài phần xương tăng cường, thật hoàn toàn không có chút mỹ cảm nào. Sao tôi lại mong đợi điều này? Sau đó, sau khi mua xe, tôi quay lại căn phòng tổng thống của mình. Rất nhanh, luật sư nổi tiếng đã được quản gia của tôi dẫn đến. Vị luật sư này không đơn giản đâu. Nếu các luật sư khác biết rằng có một người đại gia đã chi 900 triệu để thuê phòng tổng thống 1 tháng, họ sẽ ngay lập tức lao đến. Vị nữ luật sư này tôi đã yêu cầu tìm đến, nhưng cô ấy lại tỏ ra không tình nguyện. Tôi đương nhiên không quen cô ấy. Chỉ là tôi muốn tìm người đắt nhất. Xin chào, tôi là Liễu Hương từ văn phòng luật sư Cảnh Thành. Những người giàu có tiêu tiền như nước như thế này, muốn ly hôn mà còn suy nghĩ gì nữa? Chỉ đơn giản là chán ghét người vợ không xứng, muốn ly hôn với chi phí thấp nhất. Đây là kiểu người ý thế hiếp yếu. Tôi cực kỳ khinh thường. Nhìn thấy biểu cảm lạnh lùng của đối phương, tôi mỉm cười nói, Liễu tiểu thư, chúng ta đã gặp nhau chưa? À, chưa gặp. Liễu Hương ngạc nhiên, ngay lập tức trả lời, có phải ông lão này muốn nói chuyện về bản thân mình trước mặt người khác không? Quả nhiên, không phải là người đáng tin, vì chúng ta chưa gặp nhau. Vậy tại sao Liễu tiểu thư lại có vẻ không thích tôi như vậy? Liễu Hương trong lòng rất bất ngờ với khả năng cảm nhận của tôi. Một luật sư đồng nghiệp lập tức bước ra giúp Liễu Hương tìm cách giải vây. Chân Tiên, ngài hiểu lầm rồi. Anh ấy gặp chuyện không khỏe trong người. À, là thế à? Vậy thì thông cảm rồi. Tôi cảm thấy vào lúc này, ánh mắt của đối phương rất sắc bén. Cảm giác này giống như bị chiếu ách đến quang vậy. Vì vậy anh ta vội vàng chuyển sang đề tài khác. Chân Tiên, vẫn là nói về yêu cầu ly hôn của ngài đi. Tôi không có yêu cầu gì cả. Không có yêu cầu. Vậy sao ngài lại yêu cầu ly hôn? Haha, ai nói chắc chắn là tôi yêu cầu ly hôn? Không lẽ là vợ ngài yêu cầu ly hôn sao? Liễu Hương giật mình. Điều này hoàn toàn trái ngược với dự đoán trước đó của cô ấy. Đúng vậy. Vợ tôi chủ động yêu cầu ly hôn. Tôi tìm các anh đến đây là để các anh đại diện tôi nói chuyện với vợ tôi. Ngài muốn chúng tôi nói gì với vợ ngài? Không cần các anh phải nói gì cả. Chỉ cần gặp vợ tôi rồi, thành thật ghi lại những gì cô ấy yêu cầu, rồi báo lại cho tôi là được. Chỉ đơn giản vậy thôi. Liễu Hương có vẻ không tin. Vâng, còn chuyện sau đó, sau khi đối phương rõ ràng thái độ, tôi sẽ chỉ cho các anh cách làm. Liễu Hương mặc dù không hiểu lắm, vẫn đồng ý ngay lập tức. Cô ấy cũng mong muốn vụ án này càng căng thẳng càng tốt. Dù sao thì phí luật sư vẫn không thiếu. Sau đó Liễu Hương nhận được địa chỉ. Cô ấy bắt đầu chuẩn bị. Ngay lập tức họ đến nhà tôi. Phu nhân, vì sao bà chủ động yêu cầu ly hôn với ông Trần? Chúng tôi muốn làm rõ yêu cầu của bà. Liễu Hương vẫn nghĩ là nạn nhân. Thái độ với bà rất thân thiện. Chúng tôi yêu cầu phải rời khỏi nhà. Mọi đồ đạc trong nhà bà ấy không thể mang đi một thứ nào. Chúng tôi muốn cha tôi ra khỏi nhà này. Tất cả đồ đạc đều không có phần của ông ấy. Đúng vậy, tất cả đồ đạc đều phải để lại cho chị tôi. Liễu Hương bị 3 người đột ngột la hét khiến cô giật mình. Mấy người này là ai? 3 người này là mẹ tôi, con gái và em trai tôi. Tôi là mẹ vợ của Trần Vũ. Tôi cảnh cáo mấy người này, đừng nghĩ rằng sẽ giúp Trần Vũ cướp gia sản. Nếu không tôi sẽ không tha cho các người. Không biết mẹ vợ từ đâu học được từ gậy gộc này, nói ra một cách bừa bãi. Điều này khiến Liễu Hương và mọi người vô cùng tức giận. Là một luật sư có lý tưởng và niềm tin, bị gọi là gậy gộc. Sự xúc phạm này không kém gì việc đàn ông bị đội mũ xanh, lại còn bị gian phu sỉ nhục. Lúc này,
Trong lòng Liễu Hương bắt đầu xem xét lại. Có gia đình như vậy, người phụ nữ này chắc chắn không phải là một đóa sen trắng trong sạch. Yêu cầu của tôi là Trần Vũ phải ra đi tay trắng. Mọi thứ trong nhà, căn nhà và tiền tiết kiệm, cô ta không thể mang đi một thứ nào. Cùng lúc đó, nợ nần và vay mượn của cô ta phải tự cô ta gánh vác. Không liên quan gì đến chúng tôi. Câu này khiến Liễu Hương tỉnh táo. Lúc này mọi hình ảnh về trong mắt cô ấy hoàn toàn tàn vỡ. Nói cách khác, các người muốn tiền, muốn nhà, muốn tất cả mọi thứ, chỉ không muốn nợ nần, chỉ muốn hưởng quyền lợi mà không muốn chịu trách nhiệm. Có gia đình ích kỷ như vậy. Người đàn ông kia thật đáng thương. Những suy đoán sai lầm trước đây về anh ấy thật sự không nên như vậy. Đồ khốn nạn, mày nói gì thế? Cái gì mà chỉ hưởng quyền lợi mà không chịu trách nhiệm? Mày giải thích rõ ràng cho tao. Không giải thích rõ thì tao sẽ xé toạc cái miệng hôi hám của mày. Điều này khiến Liễu Hương tức giận run lên. Bà này, xin hãy chú ý lời lẽ của bà. Nếu bà còn mắng chửi, chúng tôi sẽ phải sử dụng biện pháp pháp lý. Và mẹ vợ cũng là người sợ yếu và ngại mạnh. Khi thấy luật sư nam cao lớn xuất hiện, ngay lập tức bà ta đã im lặng, không nói một lời nào nữa. Chúng tôi còn muốn lấy một căn nhà của Trần Vũ cùng với căn nhà cũ của cha mẹ anh ấy. Hai căn nhà mà anh nói là của cha mẹ anh, hiện tại đứng tên ai? Hai căn nhà này đều đứng tên cha mẹ của Trần Vũ. Nhưng mà cha mẹ anh ấy đã qua đời từ lâu rồi. Chỉ là Trần Vũ vẫn chưa làm thủ tục chuyển nhượng. Vậy là như thế này. Những căn nhà này là tài sản thừa kế của cha mẹ Trần Vũ. Vậy theo luật hôn nhân của đất nước chúng tôi, các bạn không có quyền phân chia. Tôi không quan tâm, dù sao đó cũng là đồ của Trần Vũ. Tôi ít nhất phải được một nửa. Nếu mẹ vợ không hiểu luật thì cố tình giả ngu, là người xấu thật sự. Cô ấy biết rõ ràng tài sản thừa kế của cha mẹ Trần Vũ không thuộc về cô ấy từ lý thuyết hay tình cảm, nhưng cô ấy vẫn muốn. Còn có đồ của ông bà tôi nữa. Tôi là cháu gái duy nhất của họ, ít nhất tôi cũng có thể chia một nửa chứ. Liễu Hương ngay lập tức bỏ cuộc. Gia đình này thật sự quá tham lam. Tuy nhiên cô ấy không tranh luận gì cả, chỉ lặng lẽ ghi chép lại tất cả theo sự chỉ thị của tôi. Còn nữa, tôi muốn cha tôi mỗi tháng đều phải cấp tiền nuôi dưỡng cho tôi và mẹ tôi. Tôi là mẹ vợ của anh ấy cũng phải trả tiền dưỡng già cho tôi mỗi tháng. Điều này khiến Liễu Hương không nhịn được cười. Quả nhiên, gia đình này tham lam vô độ. Tôi là mẹ vợ của anh ấy cũng phải trả tiền dưỡng già cho tôi mỗi tháng. Điều này khiến Liễu Hương không nhịn được cười. Quả nhiên, gia đình này tham lam vô độ. Thật sự không lúc nào không làm mới mức độ thấp nhất. Lần này anh ấy cuối cùng quyết định muốn trở về nhà. Vợ tôi muốn ly hôn với tôi. Cô ta định lợi dụng cơ hội để lấy nhà của bố mẹ tôi. Cô con gái đã 19 tuổi, vẫn muốn yêu cầu tiền nuôi dưỡng. Càng không thể tin nổi, mẹ vợ còn yêu cầu tiền dưỡng già. Những người tham lam này. Nghe đến đây, ngay cả luật sư cũng không nhịn được mà quay lại. Bà, nhà của cha mẹ chồng bà không có liên quan gì đến bà, không thể chia cho bà dù chỉ một viên gạch. Thêm nữa, bà đã trưởng thành rồi, xin hỏi bà còn yêu cầu tiền nuôi dưỡng gì? Còn nữa, cô con gái của bà đã ly hôn với Trần Vũ rồi. Bà còn là mẹ vợ của anh ấy sao? Dù bà vẫn là mẹ vợ của anh ấy có thể chưa có tiền để nuôi dưỡng cha mẹ ruột mình. Sao lại đến lượt bà đòi nuôi dưỡng? Cô gái này sao lại nói chuyện với người lớn như thế? Xin lỗi, ông bà tôi không giống như bà đâu. Mẹ vợ vừa định phản ứng, Liễu Hương lập tức cảnh báo. Những lời sau đó khiến mẹ vợ không thể phản ứng lại được. Bà ta tức giận đến mức không nói được. Tôi đã ghi lại hết yêu cầu của các bạn. Về phản hồi của Trần Vũ, tôi sẽ thông báo cho các bạn sau. Nếu các bạn không có yêu cầu gì khác, chúng tôi xin phép rút lui. Liễu Hương làm 3 việc xong xuôi, quay người dẫn đội ngũ luật sư rời đi. Em chồng tôi, gã lực lưỡng, đi theo sau. Này, cô Liễu, để tôi tiễn cô. Và Trần Vũ đang tranh cãi về ly hôn. Chuyện của họ liên quan gì đến tôi? Vẫn là ngắm nhìn cô đẹp hơn. Cô là ai vậy? Câu trả lời đơn giản rõ ràng, khiến Giang Càn đứng như trời trồng, chỉ biết nhìn họ rời đi. Mẹ vợ, đừng có ăn nói bậy. Chờ khi tôi thi đậu công chức, hôm nay tôi sẽ thanh tra văn phòng luật sư của các người. Tôi sẽ khiến các người phải quỳ lạy mỗi ngày. Tôi thực sự rất khâm phục Trần Vũ, có thể sống lâu như vậy với gia đình ghê tởm như thế. Cô ta không chủ động yêu cầu ly hôn sao? Quả thật là thánh nhân thời nay. Sau đó, Liễu Hương trở lại phòng tổng thống để báo cáo tình hình với tôi. Quả đúng như tôi nghĩ. Trần Vũ, anh dự định làm gì tiếp theo? Ngoài tài sản của bố mẹ tôi để lại, tôi có thể đồng ý với tất cả yêu cầu của. Câu trả lời của anh khiến Liễu Hương có chút ngạc nhiên, nhưng điều khiến anh ấy bất ngờ hơn là nghe tôi đồng ý dễ dàng như vậy với yêu cầu tham lam và vô lý của đối phương. Trong lòng anh ấy vừa tức giận vừa lo lắng. Tuy nhiên, anh ấy không biết suy nghĩ thực sự của tôi. Tôi là người xuyên không đến đây, không có gì liên quan đến tình cảm vợ chồng hay phụ nữ. Căn nhà đó còn cần phải lấy thêm 200 triệu tiền gửi. Dù tôi có cho hết, thì ngược lại, họ cũng không giữ được. Tôi hoàn toàn tự tin, sau khi ly hôn, tôi sẽ lấy lại từng xu, từng đồng từ họ. Liễu Hương nghe tôi nói vậy, không khỏi thấy ngạc nhiên. Cô ấy nói,
Ông Trần Vũ, ông có tin vào khả năng chuyên môn của tôi chắc chắn sẽ giúp ông thắng vụ kiện này. Ít nhất là giành lại phần tài sản hợp lý và hợp pháp của ông. Liêu Hương còn muốn cứu tôi, nhưng tôi thản nhiên nói, được rồi, cứ làm theo lời tôi nói. Được rồi, tôi sẽ chuyển lời đến họ, nhưng bạn hãy nói với rằng, nếu cô ấy muốn ly hôn hòa bình, thì đừng có tham vọng lấy tài sản ngoài tài sản chung vợ chồng. Về tài sản chung của chúng tôi, không cần phải phân chia gì nữa. Tất cả những thứ trong danh sách sẽ thuộc về cô ấy, còn những thứ còn lại thuộc về tôi. Rồi chúng ta sẽ ly hôn theo thỏa thuận. Mỗi người không còn nợ gì nhau. Được rồi, tôi sẽ nói lại với cô ấy. Nghe xong đừng có vui mừng thầm nhé. Tôi đã đào cho cô cái hố rồi. Chờ cô nhảy vào. Thời gian trôi qua nhanh. Ngày hôm sau sáng sớm. À, cô có nghe được không? Đừng có vui mừng quá nhé. Nhưng tôi đã đào cho cô một cái hố rồi. Chờ cô nhảy vào thôi. Thời gian trôi qua rất nhanh. Sáng hôm sau, mẹ vợ vừa về đến nhà, đã gặp họ. Đang ngồi ăn sáng trên bàn ăn. Mẹ, sáng sớm con đi đâu vậy? Nhanh lên ăn một chút đi. Lại gọi đồ ăn ngoài à? Đắt thế này. Mẹ vợ nhìn thấy đống đồ ăn ngoài, cảm thấy bực bội trong lòng. Cũng không đắt lắm đâu. Chỉ hơn 100 tệ thôi mà. Hơn 100 mà không đắt à? Mua mấy cân thịt heo rồi mà. Trần Mỹ còn muốn nói gì đó, liếc cô ta một cái. Vì thế cô ta chỉ đành nhỏ giọng lầm bầm. Mấy cân thịt heo bà cũng không ăn hết đâu. Thật là khổ mà. Sao chỉ có hai mẹ con các người ăn? Không gọi anh ấy, sáng sớm đã đi ra ngoài rồi. Anh ấy bảo đi dự kỳ thi phê duyệt. Chứng chỉ gì? Kiểm tra gì vậy? Bà ngoại là giám khảo phụ kiểm tra tư cách. Em trai út của con đang tham gia kỳ thi công chức, đang đi vào cơ quan để kiểm tra tư cách. Ai đã tham gia phỏng vấn rồi? Không phải cậu ấy mới thi được hạng 6 sao? Mẹ vợ nghe xong, đột nhiên người run rẩy. Câu nói cũng lắp bắp. Không thì nói em trai út của chúng ta thật may mắn nhỉ. Chọn một đợt thi, xếp hạng 6, nhưng cái vị trí này, người đứng đầu trong kỳ thi quốc gia đã đỗ, người thứ hai tự bỏ cuộc, người thứ ba không qua được kiểm tra tư cách. Vậy là đến lượt em trai út rồi. Chỉ cần em trai út qua kiểm tra tư cách, cậu ấy có thể tham gia phỏng vấn. Tạ ơn trời đất. Tổ tiên nhà Giang cuối cùng cũng đã giáng lâm một lần. Khó chịu quá, ông bố chất tiệt của con. Bao nhiêu năm trên trời, cuối cùng cũng làm được một việc đàng hoàng. Hy vọng tổ tiên phù hộ. Nhất định phải thi đỗ công chức. Vào lúc này, điện thoại của và Trần Mỹ đồng thời vang lên. Trần Mỹ lấy điện thoại lên xem, rồi vui mừng nói, bà ngoại, em trai út đã gửi tin nhắn rồi. Cậu ấy đã qua được kiểm tra tư cách rồi. Chắc chắn rồi, kiểm tra tư cách. Tuần sau là phỏng vấn. Trời đã nghe thấy rồi. Nhà Giang chúng tôi cuối cùng cũng có người làm quan rồi. Tôi phải nhanh chóng báo tin này cho bà con trong nhà, mời tất cả họ đến, tổ chức một bữa tiệc linh đình cho anh Tán ở Giang Thành. Mẹ, con bình tĩnh đi. Anh ấy mới chỉ xác nhận tư cách thôi mà. Cũng chưa phải là đã được nhận vào. Dù sao thì anh ấy cũng chỉ đứng thứ 3 trong kỳ thi. Liệu có đậu hay không vẫn còn phải chờ. Nếu thật sự đậu rồi, lúc đó mới tổ chức tiệc cũng chưa muộn. Năm ngoái, con cái chú ba của con thi vào công chức xã. Dù muốn tổ chức tiệc cũng không thể, cơ quan không cho phép tổ chức. Huống chi đây là công chức thành phố tuyến 1. Mẹ phải tổ chức bữa tiệc cho em trai con trước khi phỏng vấn và thu lại phần tiền mừng năm trước. Dù sao thì mẹ tin rằng em trai con khéo ăn nói. Phỏng vấn chắc chắn không thành vấn đề. Mẹ cũng tin chắc rằng nếu đậu sẽ không có gì trở ngại. Rồi mẹ sẽ tiếp tục làm việc như thế. Mẹ rất tin tưởng vào quyết định của con. Mẹ sẽ làm như con đã nói. Chúng ta sẽ cùng chúc mừng, đưa ra yêu cầu. Các bạn thân mến, thông báo một chút. Con trai tôi, Giang Thán, đã tham gia phỏng vấn kỳ thi công chức Giang Thành. Tôi, mẹ, quyết định trong vòng 3 ngày tới, tôi sẽ tổ chức tiệc ở Giang Thành. Thời gian và địa điểm sẽ thông báo sau. Hy vọng mọi người đều đến tham dự. Thấy không thể ngăn cản mẹ, chỉ biết để mặc bà đi thôi. Còn một chuyện nữa các bạn phải nhớ kỹ. Trong thời gian này, các con phải thật cẩn thận. Làm việc phải thận trọng. Nhất định không được xảy ra chuyện gì ảnh hưởng đến công việc chính của em trai các con. Ngay lúc này chuông cửa vang lên. Người đến chính là Đoàn luật sư của tôi. Anh thấy chưa, đàn ông thế này mới gọi là hào phóng. Vợ đòi ly hôn. Tôi thẳng thắn nói tài sản chung cứ để cô ấy phân chia. Chỉ cần cô ấy liệt kê rõ ràng. Vợ nghe xong vô cùng vui mừng, ngay lập tức đòi hết tất cả.
Nhưng cô ấy không biết rằng tất cả những điều này đều nhằm vào tâm lý của cô ấy. Đầu tiên là con cái tôi, Trần Mỹ sau khi ly hôn với tôi, tất cả khoản tiết kiệm gia đình tôi và Giang Thán đều thuộc về tôi. Hãy làm rõ số tiền. Số tiền trong ví WeChat của tôi là 3.688,17 tệ và số tiền trong tài khoản ngân hàng là 2.006,574,62 tệ lướt qua điện thoại. Ngay cả đến dấu phẩy cũng không tha. Được rồi, còn căn nhà này và những đồ đạc trong nhà đều thuộc về tôi. Được rồi, nhưng những đồ đạc trong nhà yêu cầu phân chia cụ thể gì? Phải có danh sách số lượng đồ đạc rõ ràng. Lý Hương có ý muốn làm khó, nhưng phần lớn vẫn là để thực hiện yêu cầu của thân chủ, Trần Vũ. Cô cố tình đúng không? Tiểu thư, chúng tôi chỉ làm theo quy định thôi. Cái máy tính mới trong phòng làm việc là của tôi. Trần Mỹ nghe đến việc chia gia sản, ngay lập tức liệt kê muốn lấy cái máy tính mới trị giá 150.000 của tôi. Cuối cùng ba người phụ nữ này đã điểm lại tất cả mọi thứ trong căn nhà này, từ trong ra ngoài. Ngay cả mấy cái đĩa, mấy cái bát, mấy đôi đũa hỏng đều ghi rõ ràng. Mãi đến 3 giờ sau, Lý Hương mới hoàn tất việc ghi chép danh sách. Sau đó bảo xác nhận rồi ký tên. Và mấy người nhìn đi nhìn lại danh sách mấy lần, xác nhận không vấn đề gì mới ký tên. Chiều nay 3 giờ, Giang tiên sinh sẽ đợi bạn tại sở dân chính khu để làm thủ tục ly hôn. Không tiễn. Sau đó đoàn luật sư quay người rời đi. Phàm à, chiều nay em tự đi nhé. Mẹ và Tiên Tiên không đi đâu, vì gặp Giang Thán ở sở dân chính, sợ không kìm được mà đánh nhau. Lỡ có ai báo cảnh sát, sẽ ảnh hưởng đến công việc chính của em trai các con thì không tốt. Các con cũng vậy. Dù sao cũng ly hôn rồi. Đừng bận tâm đến cái tên đã hết hy vọng như cái chân. Xử lý thủ tục xong thì về nhà thôi. Biết rồi, mẹ. Chiều nay con sẽ đi một mình. Yên tâm đi, con sẽ không cãi nhau với Trần Vũ đâu. Tên đàn ông đó giờ chỉ là một kẻ vô dụng, không có việc làm, nợ nần chồng chất. Chỉ cần nói chuyện với hắn một câu cũng đã làm con cảm thấy buồn nôn. Vậy là tốt rồi, vậy là tốt. Vậy mẹ tiếp tục liên hệ với họ hàng ở quê, sắp xếp tiệc mừng cho em trai con nhé. Rất nhanh đã đến 3 giờ chiều. Hai người họ gặp nhau như kẻ thù. Sau khi gặp, không nói một lời, làm xong thủ tục ly hôn. Sau khi ra khỏi cửa, định gọi taxi, bỗng nhiên một chiếc Audi A6 chạy tới. Người từ xe bước ra với khuôn mặt vui vẻ. Sao cậu lại đến đây? Đã báo tin cho tôi rồi. Nói là cậu đến sở dân chính ly hôn với anh rể. À không, là ly hôn với Trần Vũ. Tôi phải đến xem anh ấy thế nào. Đi thôi, xong rồi mà. Chờ chút chị, tôi phải chờ anh rể tôi, để cho anh ấy xem chiếc xe mới của tôi. Mời anh ấy đến ăn tiệc mừng tôi vượt qua kỳ thi công chức. Lúc này đang rất tự mãn. Cậu ta đến sở dân chính không phải vì lý do gì mà khác, chỉ để khoe khoang với, để vả mặt. Lúc này tôi cũng đi ra ngoài, nhìn thấy hai anh em họ. Mua xe rồi à? Mua xe Boxy cơ mà. Nhưng nghĩ đến chuyện làm việc trong cơ quan quá phô trương, cậu ta đành chọn đại một chiếc Audi cho qua. Nghĩ mình đang rất ngầu, nhưng tôi không có chút cảm giác nào. Cậu thi công chức rồi thì ăn gì chưa? Chắc cũng chẳng khác gì khi chưa thi đỗ. Tôi đã tranh có không ơi, 5 điểm với người đứng đầu. Phần thi viết tôi làm qua loa thôi. Thật vậy à, chúc mừng cậu. Khuấy miệng tôi suýt không nhịn được. Cứ nói là thông tin bí mật đã bị lộ rồi. Tên ngốc này chẳng nhớ được gì, còn dám tự chạy đến khoe khoang trước mặt tôi. Đúng vậy, tôi đành phải chiều theo cậu thôi. Vậy tôi đương nhiên phải chiều theo cậu rồi. Ngày mai chiều tôi sẽ tổ chức tiệc mừng ở Vọng Hải Lâu. Dù cậu và chị tôi đã ly hôn, nhưng cậu nhất định phải đến dự nhé. Nhất định, nhất định. Lúc đó tôi nhất định sẽ tặng cậu một món quà lớn. Tôi cười mỉm trả lời. Lúc này tôi đã nghĩ ra món quà mừng cho. Đó là một món quà chắc chắn sẽ gây chấn động cả buổi tiệc. Được rồi, lên xe đi. Chiếc Audi của thúc giục lên xe. Cậu ta không muốn nhìn thấy Trần Vũ thêm một giây nào nữa. Haha, vậy tôi đi trước nhé. Cậu ở đây từ từ đợi taxi đi. Cười nhạo anh ta một cái. Tuy nhiên, đúng lúc này, anh ta bỗng đứng sững lại, bởi vì anh ta nhìn thấy một chiếc xe sang trọng hoành tráng từ từ tiến lại gần. Chiếc xe với logo hình người nhỏ vàng sáng chói dưới ánh mặt trời. Lóa mắt là Dong đến Joshi. Đây là phiên bản mới nhất của Dong đến Joshi năm nay. Giá ít nhất 10 triệu khi ra khỏi cửa. Đắt vậy sao, chị? Quan trọng không phải là giá cả, mà là sự hiếm có. Hiếm có, cậu hiểu chứ? Chiếc xe này mới ra mắt trên toàn cầu chỉ có 2 tháng. Ở trong nước, có tiền cũng chưa chắc có xe. Phải xếp hàng ít nhất nửa năm mới có xe. Đây là chiếc xe Dong đến Joshi đầu tiên tôi thấy ở Giang Thành. Đúng lúc đang phấn khích đến mức không nói nên lời, Dong đến Joshi đã đỗ lại.
Một cô gái trẻ xinh đẹp mặc đồng phục, từ ghế phụ xuống, vóc dáng, diện mạo và khí chất không thể chê vào đâu được. Nhìn thấy, hai mắt sáng rực lên. Trong lòng trào dâng sự thèm khát. Tuy nhiên, cô gái đẹp thẳng bước đi thẳng đến bên tôi. Cầm mông đen to đỡ cho tôi. Sau đó, cô ấy dẫn tôi lên chiếc rông đến giao xi đó. Trong khi tôi hoàn toàn không nhìn đến anh em họ Giang. Cái sự thư giãn tỏa ra từ tôi khiến họ mất hồn. So với đó, chiếc Audi quả, cùng với cách cậu ta nhảy nhót, thật sự trông như một thằng ngốc. Cộng với cách cậu ta vừa rồi nhảy nhót, trông cậu ta giống như một thằng ngốc. Cho đến khi chiếc xe từ từ rời đi, hai người mới hoàn hồn lại. Làm sao có thể là Trần Vũ được? Không đúng, chắc chắn là thuê rồi. Chị ơi, đây chắc chắn là Trần Vũ vay tiền thuê xe, chỉ là để diễn trò trước mặt cậu thôi. Hư, Trần Vũ thằng vô dụng này. Cứ tưởng làm vậy là sẽ khiến tôi hối hận khi ly hôn với hắn sao? Tôi xem cái khoản vay của 2 căn nhà cũ kia, xem hắn sống được bao lâu. Cả hai đều nghĩ chắc chắn mình không sai. Lập tức quay lại cái vẻ ngạo mạn như lúc đầu. Ngay sau đó, đột ngột lên xe một mình. Chị, em về trước đi. Em đi đâu? Em đi làm chút việc. Cậu đi tìm người đàn bà đó đúng không? Đúng vậy, em đi tìm con đi đó. Em muốn xem nó ăn năn hối hận thế nào. Tôi muốn xem hắn ăn năn hối hận đến mức nào. Được rồi, về sớm đi. Và ở phía bên kia, chủ động hẹn tôi gặp mặt. Đột nhiên một chiếc xe cứu thương vội vã đến, vô thức nắm tay tôi, kéo tôi sang một bên. Cảm ơn, chúng ta nhanh chóng đi bắt xe buýt thôi. Một lúc nữa sẽ đông đúc lắm. Và cảnh tượng này vừa lúc bị nhìn thấy từ chiếc xe bên kia. Vị hôn thê của em trai tôi còn chưa được hắn nắm tay, thế mà lại chủ động nắm tay tôi, người làm anh rể. Và cảnh này lại bị em trai tôi nhìn thấy ngay tại chỗ. Một con đĩ, chúng ta quen nhau bao lâu rồi? Mày chưa bao giờ nắm tay tao. Cái chiếc mũ xanh này rơi xuống đầu tôi, khiến tức giận đến nổ phổi. Ngay lập tức hắn lái xe lao đến. Mày là cái đồ không biết xấu hổ. Hừ, xem ra mẹ tôi nói đúng. Mày và anh rể tôi của Nhiên có quan hệ. Là mày nói chuyện phải cho tôi tôn trọng. Mày không tôn trọng bản thân, còn muốn tôi tôn trọng mày sao? Với một người đàn ông già như vậy, mày có thể xấu hổ không? Tôi và ai có làm gì đâu, liên quan gì đến mày? Mày nghĩ mình là ai hả? Tôi cũng không phải là loại dễ bắt nạt. Hắn đột nhiên nghĩ ra điều gì đó. Ngay lập tức chỉ vào chiếc Audi phía sau. Chiếc Audi này là tôi mua đấy. Sau đó hắn lấy điện thoại ra, hiển thị một trang tin nhắn về kỳ thi công chức. Tôi đã vào rồi, nói xong những lời này, ngay lập tức lấy lại tự tin. Hắn đã không thể chờ đợi hơn để thấy cảnh tượng hối hận. Tuy nhiên, điều hắn nhận được chỉ là sự chế giễu lạnh lùng. Não của cậu có vấn đề không? Đây chỉ là Audi thôi, không phải Bugatti. Cậu chỉ vào được kỳ thi công chức thôi, chứ không phải vào vòng xét tuyển. Cậu đừng tưởng chỉ cần lái một chiếc Audi vài chục vạn, vào được kỳ thi công chức, tất cả phụ nữ đều phải quỳ lại cậu nhé. Câu chế giễu khiến cả đám người đứng chờ xe buýt đều bật cười. Lúc này như một thằng hề. Lúc này, tự trọng của bị tổn thương chưa từng có. Lửa giận trong lòng hắn bùng lên dữ dội. Nhưng hắn không thể phản bác lại. Vì vậy, hắn chỉ có thể tức giận quay sang hướng khác. Trần Vũ, mày giỏi lắm. Mới vừa ly hôn với chị tao ở sở tư pháp, mày lại quay qua tán tỉnh bạn gái tao. Mày mua chiếc Cullinan à? Mày thuê tài xế và diễn viên đóng giả à? Nhanh vậy mà đã trả lại rồi à? Tôi thản nhiên, không phản bác, cũng không biện minh, chỉ nhìn bằng ánh mắt thương hại người kém hiểu biết. Mày và ly hôn rồi. Đúng rồi, hắn đã ly hôn với chị tôi. Và tất cả tài sản đều thuộc về chị tôi. Hắn chẳng có gì. Cả công việc cũng mất luôn rồi. Trần Linh, mày bị hắn lừa rồi. Mày đừng nghĩ rằng hắn vẫn là cái tên năm ngoái kiếm được 50 triệu từ công ty đấy. Haha, nhưng ngay sau đó hắn sẽ không còn cười nổi nữa. Trần Linh lại chủ động nắm tay tôi và nói một cách nghiêm túc, vậy thì sao? Chẳng phải Trần Vũ và chị mày đã ly hôn rồi sao? Mày có quyền gì mà quan tâm hắn với ai? Chẳng phải tôi đã chia tay với mày rồi sao? Vừa lúc xe buýt đến, Trần Linh quay đầu và dịu dàng nói với tôi, Trần Vũ, xe buýt đến rồi kìa. Chúng ta lên xe thôi, cậu không ngồi vào chiếc Audi của ba cậu à? Mà lại ngồi xe buýt với người đàn ông nghèo này à? Điều này khiến Giang Thán phải nghiến răng tức giận. Cả người run lên, mọi người xung quanh nhìn họ và bàn tán. Anh chỉ có thể nhìn hai người lên xe buýt. Xe buýt Trần Vũ, cậu dám công khai đội nón xanh cho tôi sao? Cậu còn dám chế giễu tôi nữa sao? Cậu nhớ kỹ đấy, một ngày nào đó tôi sẽ đòi lại tất cả những gì cậu đã làm với tôi. Lúc này ở một nơi khác. Xong rồi, chuyển giúp tôi thêm 20 triệu đi. Không phải trưa nay tôi đã chuyển cho cậu 100 triệu rồi sao? 100 triệu đó là tiền đặt tiệc.
Còn 20 triệu này là để mua vé tàu cao tốc cho người thân ở quê. Và tiền đặt phòng khách sạn nữa, không giống nhau đâu. Lúng túng, không còn cách nào, cậu lại phải chuyển thêm 20 triệu qua. Con Trần Mỹ thấy cảnh này, cô ấy chắc chắn sẽ không vui đâu. Vậy là mẹ tôi bỏ tiền ra hết sao? Ngày xưa có thu nhập 500.000 mỗi năm, mấy chục triệu chẳng là gì cả. Nhưng bây giờ, Giang Phàm và anh ấy không còn thu nhập nữa. Anh ấy mới nhận ra phải tiết kiệm tiền. Ôi, tôi quên gọi điện cho ba cậu rồi. Phải báo cho họ ngay. Mẹ tôi biết mình sai. Tìm lý do rồi bỏ đi. Hừ. Con hiểu chưa? Khi nào cậu nhỏ đi làm công chức, tất cả sẽ ổn thôi. Lúc này tôi và Tiểu Sử đang ngồi trong một quán lẩu. Giang Thán, thằng khốn đó. Nếu mà hắn thi đỗ công chức, chẳng biết hắn sẽ làm gì, đàn áp dân đen như thế nào. Đừng lo, hắn chắc chắn không thi đỗ đâu. Nhưng Giang Thán biết nói năng. Phỏng vấn là sở trường của hắn mà. Chiều mai, Giang Thán sẽ tổ chức tiệc. Cậu cũng đi xem thử đi. Tôi sẽ đưa cậu xem náo nhiệt. Cậu xem tôi nói có giống tiến sĩ không? Ừ. Tiểu Sử nghe xong liền tò mò. Xem tôi nói có vẻ như một tiến sĩ vậy. Ừ. Tiểu Sử ngay lập tức cảm thấy tò mò. Có gì vui vậy? Đợi chút, rồi cậu sẽ biết. Tôi đã đặt một phòng riêng ở tầng 2. Ngày mai chiều tôi sẽ cho người đến đón cậu. Được rồi. Cứ ăn trước đi. Sau khi ăn xong và chia tay Tiểu Sử, tôi quay lại căn phòng tổng thống. Sau đó tôi lấy điện thoại và gọi cho Liễu Hương. Liễu luật sư, xin lỗi tôi lại làm phiền anh vào buổi tối. Không biết anh có rảnh qua khách sạn một chuyến không? Ngay bây giờ sao? Chỉ có một mình tôi thôi sao? Đúng rồi, đầu dây bên kia im lặng một lúc rồi đáp lại. Được rồi, vậy lát nữa gặp. Nửa giờ sau, Liễu Hương đã tới. Có vẻ anh ta hơi lo lắng. Tôi lập tức đi thẳng vào vấn đề. Liễu luật sư, tôi mời cô đến tối nay. Thực ra là tôi muốn nhờ cô giúp đỡ một vụ án. Nghe xong Liễu Hương, trong lòng hơi hụt hẫng. Nhưng cô ấy vẫn nhanh chóng vào công việc ngay lập tức. Cô xem đoạn video này trước đi. Đây là em trai của Giang Phàm. Cái tên gì nhỉ? Liễu Hương nhìn video và rất ngạc nhiên. Đúng rồi. Hắn ta có vẻ đã lấy đi 2 chiếc đồng hồ từ phòng sách. Đây là đồ của anh sao? Ừ, một chiếc Rolex Submariner hăng trị giá 320.000. Một chiếc Rolex Submariner Platinum trị giá 550.000. Tổng cộng là 820.000. 820.000, đây là hành 6 trộm cắp. Số tiền rất lớn. Nếu truy cứu trách nhiệm hình sự thì có thể phạt tù trên 10 năm hoặc cao nhất là tù trung thân. Vậy, ông Trần Vũ, anh muốn tôi giúp xử lý như thế nào? Tôi muốn Liễu luật sư, cô làm theo cách này. Sau đó tôi chi tiết kể cho anh ta về kế hoạch của mình. Được, không vấn đề gì. Cảm ơn Liễu luật sư. Đây là phí dịch vụ của anh. Tôi lấy ra tấm sách trị giá 500.000 mà tôi đã chuẩn bị sẵn, đưa cho Liễu Hương. Cảm ơn anh, ông Trần Vũ. Sau khi nhận sách, Liễu Hương đứng dậy chào tạm biệt. Tiếp theo tôi chỉ cần chờ đợi buổi tiệc ngày mai bắt đầu. Chiều hôm sau, toàn bộ sảnh của Wanggianglu đông đúc tấp nập. Cảnh tượng nhộn nhịp như là một buổi chợ quê. Còn Giang Thán và mẹ vợ đang phát biểu cảm nghĩ một cách đầy hứng khởi trên sân khấu. Chân thành cảm ơn các vị phụ huynh và dân làng đã đến tham dự tiệc rượu của con trai mẹ, Giang Thán. Con trai tôi, Giang Thán, sắp sửa trở thành công chức ở thành phố Giang rồi. Đó là vinh dự lớn cho gia đình Giang chúng tôi. Sau này dù Giang Thán có làm chức gì đi nữa, tôi sẽ không bao giờ quên các bạn. Chỉ cần các bạn có việc gì cần, cứ đến tìm Giang Thán. Cui Phăng thật là có một đứa con trai tốt. Đúng vậy, khi Giang Thán làm quan lớn rồi, chắc chắn không quên chúng ta đâu. Lúc này tôi đang nhìn từ cửa sổ phòng VIP ở tầng 2. Nhìn thấy cảnh tượng trong đại sảnh, không thể nhịn cười được. Thật là một kẻ tiểu nhân thành công. Đừng vội, màn kịch chỉ mới bắt đầu thôi. Khi tôi vừa nói xong, âm thanh còi cảnh sát vang lên từ bên ngoài. Em chồng tôi đang vui vẻ ăn mừng vì đã vào được vòng phỏng vấn. Không ngờ, ngay sau đó cảnh sát xông vào, bắt ngay em chồng tôi. Giang Thán, anh bị tình nghi ăn cắp tài sản của người khác, số tiền cực kỳ lớn. Bây giờ chúng tôi sẽ mời anh về để điều tra. Xin anh hợp tác với chúng tôi. Giang Thán lập tức sững sờ, đầu đầy mồ hôi lạnh. Trong lòng hoảng sợ vô cùng, bởi vì anh ta biết rõ cảnh sát đang nói gì. Cảnh tượng này khiến các khách mời ở đó đều sửng sốt. Chuyện gì thế này? Sao Giang Thán lại bị bắt? Cảnh sát vừa nói Giang Thán ăn cắp đồ. Không thể nào đâu. Giang Thán sắp thành công chức rồi mà. Mẹ vợ thấy con trai được khen thưởng chiếc vòng tay bạc, ngay lập tức đầu bà ta nổ tung. Cảnh sát à? Các anh chắc chắn bắt nhầm người rồi.
Con trai tôi là người tốt mà. Sao em trai tôi lại đi ăn cắp đồ? Các anh đừng vu khống người khác. Có bằng chứng gì chứng minh em trai tôi ăn cắp đồ không? Anh ấy ăn cắp đồ của ai? Ăn cắp cái gì? Các anh có chứng cứ gì không? Thưa bà, xin bà bình tĩnh lại. Tôi có thể hiểu cảm xúc của bà, nhưng đây là quyền riêng tư của nạn nhân. Xin lỗi, tôi không thể tiết lộ ở nơi công cộng này. Nếu bà đồng ý, chúng ta có thể cùng nhau về đồn để làm rõ tình hình. Mẹ vợ lúc này đã vô cùng hoang mang. Đầu óc bà trống rỗng, hoàn toàn không có ý tưởng gì, chỉ có thể nhìn sang con gái. Mẹ đừng đi. Nếu đi thì họ sẽ nói gì cũng được. Mẹ và chị đều đã bị lừa rồi. Vậy thì chúng ta không đi. Chắc chắn là không đi. Các anh không có bằng chứng thì không thể dẫn em trai tôi đi. Nếu không thì không chỉ tôi và mẹ tôi không đồng ý, mấy chục, mấy trăm người bà con ở quê tôi cũng sẽ không đồng ý. Giang Phàm đẩy đám khách có mặt gây sức ép lên cảnh sát, làm cho cảnh sát lúng túng. Bà chắc chắn muốn chúng tôi đưa ra bằng chứng ở nơi công cộng này. Đây liên quan gì đến bà? Sao lúc nào cũng có bà ở đây? Với luật sư bà nhàn rỗi lắm sao? Tôi là luật sư đại diện cho nạn nhân. Bà là ai mà đến đây lải nhải? Bà thật là, hóa ra lại là bà, kẻ đứng sau vụ việc này. Gia đình Giang Thán có thủ án gì với bà? Bà báo cảnh sát vu khống anh ấy à? Mẹ vợ đối diện với cảnh sát, ấp úng không nói nên lời. Nhìn thấy Liễu Hương, tôi liền ra tay mạnh mẽ. Ha ha, tôi có vu khống Giang Thán không? Anh ta tự biết rõ. Các anh không hỏi anh ta sao? Giang Thán, nói thật đi, anh có ăn cắp đồ không? Tôi không ăn cắp. Nhưng anh ấy vẫn khăng khăng không nhận, vì anh ấy biết tôi không có bằng chứng. Cảnh sát, các anh nghe thấy rồi chứ? Các anh đã hiểu lầm con trai tôi rồi. Có luật sư đây mà. Ai là người sai khiến các anh vu khống em trai tôi? Có phải Trần Vũ không? Giang Phàm lớn tiếng hỏi Liễu Hương. Nhìn thấy Liễu Hương không trả lời, cô ta biết mình đã đoán đúng. Cô ta biết mình đoán đúng rồi. Trần Vũ, con quái vật đáng ghét này. Chồng cũ của con cái tôi mới ly hôn với cô ấy. Cô ta chỉ ghen tị vì con trai tôi đã vào được kỳ thi công chức, nên cô ta mới cố tình vu khống con trai tôi. Các anh nên bắt con quái vật này đi. Con bé đó thật sự rất xấu tính. Mẹ vợ lau nước mắt, cứ như là bị oan ức rất lớn. Còn những người khách có mặt cũng vô tình ăn một quả dưa hấu lớn. Cô ấy con gái của mẹ đã ly hôn rồi à? Không phải nghe nói chồng cô ấy rất giỏi sao? Có mức lương triệu đô ấy. Vậy mà sao mẹ con họ lại ly hôn được nhỉ? Bữa ăn còn chưa lên mà các khách đã ăn đủ dưa rồi. Cái bà già này thật đáng ghét. Tôi thấy chính bà ấy mới là kẻ nói lời vô lì. Ai mà ghen tị với con trai của bà ấy, đừng bận tâm. Điều tốt đẹp vẫn đang đợi phía sau. Vậy có vẻ như Giang Thán thật sự bị oan. Cảnh sát không thể tùy tiện bắt người như vậy. Nhìn mọi người xung quanh đang bị màn biểu diễn của mẹ vợ làm phân tâm, Liễu Hương quyết định ra tay. Các anh muốn xem chứng cứ phải không? Nói con trai tôi ăn cắp đồ. Nếu có chứng cứ thì đưa ra đi. Được rồi, các anh chính là yêu cầu điều này. Sau đó Liễu Hương ra hiệu. Màn hình ở giữa sảnh bắt đầu chiếu một đoạn video giám sát, chính thức cho thấy anh ta lén vào một phòng và lén lấy 2 chiếc đồng hồ. Khi thấy hành động của mình bị ghi lại rõ ràng, được chiếu lại trong mắt bạn bè ở quê nhà, công khai xử lý. Giang Thán bị đánh mạnh vào đầu, đầu óc rối bời ngồi xuống. Đây chẳng phải là ăn cắp sao? Không oan ức chút nào. Rốt cuộc chuyện gì đang xảy ra vậy? Chỉ là đám người kia đã quá khinh suất mà thôi. Cắt. Nhưng Giang Phàm và mẹ vợ lại không thể chấp nhận điều này. Cảnh sát ơi, chuyện này rõ ràng là con gái tôi. Con trai tôi chỉ lấy đồ trong nhà chị gái nó. Có sao đâu, chẳng có gì sai. Đó chính là nhà tôi. Có luật sư, bạn không nghĩ rằng chỉ dựa vào đoạn video này là có thể nói em trai tôi ăn cắp đồ không? Bà Giang, cô có chắc rằng 2 chiếc đồng hồ mà em trai cô Giang Thán lấy không phải đồ của cô ấy, mà là đồ của ông Trần Vũ. Con trai tôi lấy đi 2 chiếc đồng hồ, sao nào? Chúng có giá trị bao nhiêu chứ? Trần Vũ này thật quá xấu tính. Con trai tôi chỉ đùa nghịch với đồng hồ của anh rể thôi. Đeo thử một chút, sao lại là chuyện lớn như vậy? Nếu các bạn cho rằng hành động của Giang Thán không phải là ăn cắp, chỉ là mượn đồ của tôi chơi thôi, vậy thì hãy trả lại cho tôi đi. Liễu Hương bình tĩnh nói, không quan tâm đến những lời chất vấn của họ, trực tiếp yêu cầu trả lại. Trả lại thì trả lại thôi. Có gì lớn đâu. Còn mấy cái đồng hồ đó nữa, trả lại cho họ đi. Nhưng Giang Thán lại cúi đầu im lặng, không dám nhìn ai. Con à, sao con không nói gì? Trả lại 2 chiếc đồng hồ là xong chuyện mà. Nếu con thật sự thích thì bảo chị con mua cho con. Nhưng đừng để chuyện nhỏ này ảnh hưởng đến kỳ thi và phỏng vấn của con. Nhưng Giang Thán vẫn cúi đầu không nói gì.
Giang Phàm thấy vậy, liền lên tiếng, cái giá của 2 chiếc đồng hồ là bao nhiêu? Tôi sẽ đền cho Giang Thán. Ha ha. Bà Giang, tôi em là bà không đền nổi đâu, phải không? Đừng coi thường người khác. Dù đồng hồ đắt bao nhiêu, con gái tôi vẫn có thể đền được. Cho đến lúc này, hai người họ vẫn chưa nhận ra mức độ nghiêm trọng của sự việc. Chiếc đồng hồ Rolex Garmin Submariner mà Giang Thán ăn giá trị 320,000. Chiếc Rolex Tờ Submariner trị giá 550,000. Tổng cộng 870,000. Liệu Hương bình tĩnh thông báo giá trị của 2 chiếc đồng hồ. Cả hội trường đều xôn xao. Trần Vũ, con quái vật này, sao không nói 1 triệu, 1 tỷ đi? Cảnh sát, các anh cũng đã nghe thấy rồi. Tôi có thể kiện họ vì tội vu khống không? Nhưng Liệu Hương không giải thích gì cả, mà trực tiếp ném hóa đơn và chứng từ thanh toán ra. Nhìn thấy kết quả, hai mắt tôi tối sầm lại, hầu như không thể đứng vững. Chút tự mãn vừa rồi bỗng nhiên biến mất. Em dề tôi đã lấy đi 2 chiếc đồng hồ Rolex trị giá 870,000, nhưng tôi không giận chút nào, mà cố tình để hắn cao hứng. Ăn mừng việc được tham gia phỏng vấn công chức, tôi đã gọi cảnh sát đến bắt hắn, nhưng đối mặt với chứng cứ không thể chối cãi như video và hóa đơn, gia đình em vợ bắt đầu bịa đặt. Mẹ vợ tôi còn một tay nhét hóa đơn vào miệng, nuốt luôn. Sao? Bằng chứng đâu rồi? Tôi không thấy gì cả. Nói xong, mẹ vợ tôi còn tự đắc nhìn Liễu Hương. Cái trò này lại bắt đầu rồi. Con mụ già này thật là không sửa được tính xấu. Không có chút mới mẻ nào sao? Ha ha, chỉ là bản sao thôi. Nếu bạn thích ăn, tôi còn nhiều bản sao lắm. Cái gì? Mẹ mày? Đừng có nói nữa. Giang Phàm nhìn cảnh tượng này, cảm thấy mẹ mình thật ngốc và xấu hổ. Bây giờ, khi các bạn đã hiểu tình hình, đã thấy chứng cứ, vậy chúng tôi sẽ bắt giữ nghi phạm. Chờ một chút, sao các người có thể xác định đồng hồ trị giá 870,000 đó là của tôi? Vậy sao các người có thể khẳng định đó chính là 2 chiếc đồng hồ trị giá 870,000? Chính xác. Không có chứng cứ gì cả. Hôm nay ai cũng đừng mong đưa con trai tôi đi. Cả hai người quyết tâm làm liều, chỉ khăng khăng cho rằng Liễu Hương và cảnh sát không có chứng cứ xác thực. Liễu Hương thấy thế cười lạnh một tiếng, nói với cảnh sát ơi, tình huống hôm nay, nếu không cho nhân chứng ra xác nhận thì em là không ổn rồi. Vì vậy, cảnh sát quay đầu ra hiệu rồi nói, mang hắn vào đây. Chẳng mấy chốc, một người đàn ông đã được đưa vào. Khi nhìn thấy hắn, Giang Thán giật mình, mặt cắt không còn một giọt máu, cúi đầu xuống thấp hơn nữa. Nhưng người đàn ông này thấy cơ hội nên vừa thấy Giang Thán liền hét lên, đội trưởng Trần Vũ. Chính là hắn, Giang Thán. Là hắn đã mang 2 chiếc đồng hồ Rolex trị giá 870,000 tới đây để cầm cố. Tôi đã chuyển cho hắn 200,000 ngay tại chỗ. Chứng từ chuyển tiền các anh cũng thấy rồi chứ. Giờ thì nhân chứng vật chứng đầy đủ, chứng cứ rõ ràng như núi. Giang Phàm và mẹ vợ không thể nói gì nữa. Liễu Hương đã ra đòn quyết định cuối cùng, làm cho họ không còn gì để che đậy. Giang Thán, chiếc Audi của anh chắc chắn là mua bằng khoản tiền bẩn 200,000 đó phải không? Liễu Hương tung cú đánh quyết định cuối cùng, làm cho họ mất hết lớp vỏ bọc cuối cùng. Người thân và hàng xóm bắt đầu chỉ trò bàn tán. Hóa ra chiếc Audi của Giang Thán là mua bằng tiền cắp trộm đồng hồ của anh rể à? Tôi đã nghi ngờ từ nhỏ rồi. Thằng nhóc này không phải người tốt. Không phải sao? 3 tuổi đã nhìn ra tính nết. Nó từ nhỏ đã ăn cắp và chóa trong làng. Mẹ còn bao che. Lần này coi như xong. Nghe những lời này, thật sự chẳng có gì xấu hổ hơn. Giữa những lời tán gẫu này, hắn không thể chịu nổi nữa. Hắn thà đi vào tù còn hơn. Là tôi làm. Xin các bạn, hãy mau đưa tôi đi. Ngay lúc này, Giang Phàm lại nhảy ra khi em trai tôi lấy đồng hồ. Tôi và Trần Vũ chưa ly hôn. 2 chiếc đồng hồ đó là của Trần Vũ, cũng là của tôi. Bây giờ tôi đồng ý tặng cho em trai tôi. Tuy nhiên, Liễu Hương đã chuẩn bị sẵn. Hắn đã đoán trước Giang Phàm có thể dùng tài sản chung trong hôn nhân để làm cớ. Giang Phàm nữ sĩ, khi ly hôn, chị đã liệt kê tài sản phân chia. Ngay cả vài chiếc bát đĩa cũng liệt kê, nhưng tuyệt đối không có 2 chiếc đồng hồ này. Vậy có nghĩa là quyền sở hữu 2 chiếc đồng hồ Rolex này chỉ thuộc về thân chủ của tôi. Ông, không phải là thông gia của ông sao? Chẳng phải là ra đi tay trắng sao? Nhưng sao quên ghi lại 2 chiếc đồng hồ đó? Điều này còn phải nói sao? Đồng hồ đều bị Giang Thán chiếm rồi, chắc chắn không biết. Vì thế không ghi lại. Giờ đây và mấy người không còn lời gì để nói. Vậy là Giang Thán đã bị cảnh sát áp giải đi trước ánh mắt của mọi người. Mặc dù mặt của mẹ vợ đã bị đánh tan tành, nhưng đối diện với người dân quê hương, bà vẫn cứng rắn bảo vệ con mình. Chỉ là một sự hiểu lầm. Con trai tôi Giang Thán bị oan. Tôi và sẽ đi giải quyết một chút. Mấy người đi rồi. Phòng khách lặng đi một lát, nhưng rất nhanh mọi người lại ăn uống vui vẻ. Khung cảnh vui vẻ tràn ngập. Tiếp theo là lúc phải tiêu tiền ra máu.
Tại một hành lang khác trong đồn cảnh sát, và mẹ vợ đang lo lắng đợi. Con ơi, nói thật đi. Giữa con và Trần Vũ rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Tại sao anh ấy lại thay đổi như vậy? Trước đây vẫn là người tốt mà sao giờ lại cực đoan thế này? Cứ vài chuyện nhỏ thôi, chuyện cũ đừng nhắc nữa. Có chút xấu hổ, không muốn nói về chuyện này, nhưng dưới sự thúc giục của mẹ vợ, mới kể lại. Mình đã dùng hơn 300 mua game, chửi tôi, còn khóa thẻ ngân hàng của tôi, và báo cáo tôi lên mạng, khiến em gái tôi phải nhập viện. Hai người còn chưa đi thăm cô ấy nữa. Nghe xong, mẹ vợ bẽ lẽn ra mồ hôi. Không thể nhịn được nữa mà nổi giận. Trần Vũ cái đứa mất dạy này, có phải não bị hư rồi không? Ba của cô ta lương hàng năm 70 đến 80 triệu. Mua game 300 mấy thì có gì sai? Cô ta còn đem lên mạng nữa. Cô ta chẳng hiểu gì cả. Giờ đây, Giang Thán vô tội, phải chịu trách nhiệm vì sự tức giận của Trần Vũ. Thật là đáng thương. Trong khi đó, thấy mẹ vợ miệng không ngừng mắng con gái bị cảm cúm, khuyên giải, anh nói cho mẹ biết đi. Giang Thán hôm nay mà không về nhà, tôi nhất định phải đánh chết cái đứa gây chuyện Trần Mỹ này. Mẹ vợ cũng là người trọng nam khinh nữ, một lòng chỉ nghĩ đến con trai cưng của mình, chịu không nổi nữa. Mẹ ơi, chắc mẹ tưởng mẹ đối xử tốt với Trần Vũ lắm hả? Vợ anh thì ngược cũng lại, bắt đầu kể lại cho mẹ vợ nghe cách bà ta yêu cầu của hồi môn cao, cách ép tôi làm trâu làm ngựa, và cách đe dọa để tôi giao lại ngôi nhà cũ cho Giang Phàm. Các hành xấu xấu của bà ta, hai người mắng nhau đến mức không thể ngừng. Lý Hương đứng ở phòng bên cạnh nghe mà vừa ngơ ngác, vừa muốn cười không thể ngờ được. Mọi chuyện bắt đầu lại chỉ vì mấy trăm đồng mua game. Thật sự là nói ra chẳng ai tin đâu. Một lúc sau một cuộc cãi nhau dài, hai người cuối cùng đã đưa ra kết luận. Kỳ thực, vẫn là Trần Vũ cái con thù đáng ghét đó quá đáng trách. Cuối cùng thì tôi phải chịu tất cả. Rất nhanh hai người cũng bị gọi vào trong. Cảnh sát nói về vụ án này tình huống rất đặc biệt. Dù số tiền lớn, nó thuộc về vấn đề gia đình nội bộ đặc thù, không liên quan đến tội phạm gây tổn hại cơ thể người, không có nguy hại cho xã hội. Hơn nữa các bên phạm tội đều là người thân, chỉ cần đạt được sự tha thứ thì có thể không mở án. Mẹ vợ nghe xong mừng rỡ, con à, chỉ cần không vào tù thì không có án tích. Như vậy sẽ không ảnh hưởng đến kỳ thi công chức của em trai con và việc kiểm tra chính trị, nhưng vẫn im lặng. Bởi anh ta rất có kinh nghiệm, anh ta biết sự tha thứ này sẽ phải trả giá lớn thế nào. Em vợ tôi đã trộn đi 87 triệu đồng vào chiếc đồng hồ Rolex mới và bị tôi báo cảnh sát bắt giữ. Tuy nhiên, để có được sự tha thứ của gia đình mẹ vợ họ lại tỏ ra rất kiêu ngạo, chỉ sẵn sàng bồi thường một nửa số tiền. Nhưng luật sư của tôi chỉ nói một câu, làm cho gia đình mẹ vợ ngay lập tức sụp đổ. Theo quy định liên quan, việc triệu tập không được vượt quá 12 giờ. Với số tiền ăn cắp khổng lồ như vậy, sau 12 giờ sẽ chuyển sang tạm giữ hình sự, sẽ mở án vậy. Kỳ thi công chức của đứa con cưng của bạn có thể sẽ bị hủy bỏ. Lý Hương cười suốt, cứ như thể đang nói một chuyện không liên quan đến bản thân. Mẹ vợ bạn như bị sét đánh. Cái khí thế thương lượng lúc này đã hoàn toàn biến mất. Lúc này đã lên tiếng, Trần Vũ rốt cuộc muốn bao nhiêu? Trả lại 1 và bồi thường 3. Trả lại giá trị 2 chiếc đồng hồ 87 triệu và bồi thường 3 lần giá trị, tức là 348 triệu. Chúa ơi, 348 triệu, anh ta không đi cướp à? Con thú này thật quá tàn nhẫn. Dĩ nhiên, thân chủ của tôi cũng nói rồi, 348 triệu có lấy hay không cũng được, anh ta chỉ muốn thấy. Giang Thán bị trừng phạt bởi pháp luật. Lý Hương chỉ một câu đã làm cho và mẹ vợ không còn cơ hội mặc cả. Sau đó, mẹ vợ kéo ra hành lang để thảo luận. Nhưng lúc này, trong thẻ ngân hàng của chỉ có 2 triệu, còn thiếu một 48 triệu. Dù có tìm được người bạn thân 300 triệu like Trần Vũ Linh ghi, cũng không thể lấy ra ngay lập tức. Sau một hồi thảo luận, họ quyết định thế chấp ngôi nhà hiện tại và vay tiền từ ngân hàng, nhưng tuyệt đối không thể để biết. Được rồi, tôi sẽ về lấy sổ đỏ. Nếu không thì một lúc nữa ngân hàng sẽ đóng cửa. Một lát nữa tôi sẽ đi xếp hàng ở ngân hàng, sau đó trở lại phòng hòa giải và thông báo chấp nhận khoản bồi thường 348 triệu. Sau khi hai người vội vã rời đi, Lý Hương gọi một cuộc điện thoại. Mẹ con nhà Giang đã ra ngoài, theo dõi họ. Họ đi đến ngân hàng nào, nói ngay cho tôi biết. Chẳng mấy chốc, mẹ vợ trở lại khu nhà. Chưa kịp cho chủ sở hữu bước ra khỏi thang máy, cửa thang máy mở ra, bà đã vội vàng lao vào, làm những người trong thang máy giật mình. Họ tưởng đâu là con chó nhà ai chưa khóa cửa. Nhìn kỹ lại thì thấy là bà già nổi tiếng trong khu dân cư 2,808 người. Lúc này mới thấy hợp lý. Cùng lúc đó, Liễu Hương cũng nhận được một cuộc gọi, nhớ rằng Giang Phàm đã đến ngân hàng cung tiễn. Mẹ hắn đang về nhà lấy giấy chứng nhận tài sản. Được rồi, tôi biết rồi.
Sau đó, Liệu Hương lấy ra hồ sơ và tìm thấy tên của Trần Mỹ, cũng như số điện thoại của cô ấy. Phía bên kia, mẹ vợ vừa vào nhà, đã thấy Trần Mỹ ngồi như không có chuyện gì. Cô ấy còn đang ngồi ăn trên ghế sofa. Bà mẹ vợ không khỏi tức giận. Còn chưa kịp phát tác, nhưng nghĩ đến giấy chứng nhận tài sản, bà ta đành phải nuốt cơn giận vào trong. Bà ngoại, sao bà lại về sớm vậy? Tôi về giúp mẹ lấy chút đồ. Sau đó, mẹ vợ tìm thấy giấy chứng nhận tài sản trong tủ phòng, cùng với 10 tờ tiền kỷ niệm trị giá 100. Mẹ vợ mừng rỡ vô cùng, bà lập tức bỏ tất cả vào túi. Vào lúc này, Trần Mỹ bất ngờ nhận được một cuộc gọi lạ. Hello, có phải là cô không? Tôi là luật sư của văn phòng luật. Vừa rồi tôi đã gọi cho Giang Phạm nữ sĩ nhưng không liên lạc được. Nếu cô và cô ấy đang ở cùng nhau, vui lòng nói với cô ấy. Ngân hàng sắp đóng cửa rồi. Xin cô ấy nhanh chóng mang giấy chứng nhận tài sản đến để vay tiền. Cô nói gì cơ? Mẹ tôi mang giấy chứng nhận tài sản để vay tiền. Hóa ra, bà ngoại, cô không biết sao? Xin lỗi vì đã làm phiền. Khoan đã, hãy nói rõ cho tôi. Mang giấy chứng nhận tài sản gì? Bà ấy vay tiền gì? Trần Mỹ lập tức hét lên. Sau đó Liễu Hương đưa điện thoại cho hai người. Muốn thế chấp nhà để vay tiền. Kế hoạch của em vợ bị lộ ra hết. Trần Mỹ nghe xong, máu dồn lên đầu, tức giận vô cùng. Đúng lúc, mẹ vợ lén lút ôm túi đi ra. Bà ngoại, trong túi của bà có gì không? Không có gì, chỉ là giúp mẹ mang một chút đồ thôi. Mẹ vợ luống cuống giấu túi ra phía sau, cố gắng giữ vững trận địa. Trần Mỹ giận dữ tiến lên giật lấy. Lúc này, giấy chứng nhận tài sản đã rơi ra ngoài. Trần Mỹ lập tức choáng váng. Trái tim cô hoàn toàn nguội lạnh, hóa ra tất cả đều là thật. Trần Mỹ nhìn giấy chứng nhận trong tay, cơ thể cô run lên vì tức giận. Con trai các người vừa ăn cắp bị bắt, bây giờ lại muốn mẹ tôi dọn dẹp hậu quả cho hắn. Còn muốn mẹ tôi mang giấy chứng nhận nhà đi vay tiền để bồi thường cho người ta. Các người đừng nghĩ đến chuyện động vào nhà tôi. Cái gì nhà của cô? Mẹ cô còn chưa chết mà. Cái chuyện này không đến lượt cô, một đứa con gái. Nói ra nói vào. Đưa giấy chứng nhận cho cháu. Được rồi, đừng hòng. Lúc này, mẹ vợ lập tức tát một cái vào mặt Trần Mỹ. Dám đánh tôi sao? Ngay cả ba mẹ tôi cũng không đánh tôi. Tôi chỉ muốn giáo dục cô thôi. Nếu không phải cô, cái đứa gây họa đó, báo cáo ba cô. Làm gì có chuyện sau này mấy việc như thế này xảy ra. Nếu không thể tham gia phỏng vấn, không qua được kiểm tra chính thức, cô thử xem tôi sẽ xử lý cô thế nào. Mẹ vợ càng nghĩ càng tức. Một cái tát tiếp theo giáng xuống. Hai cái tát thẳng tay vào mặt Trần Mỹ. Đưa đây. Cướp lấy giấy chứng nhận, mẹ vợ đứng dậy chuẩn bị rời đi. Trần Mỹ kịp phản ứng liền lao vào. Hai người lập tức vật lộn với nhau. Nhưng mẹ vợ nổi tiếng là bà vợ dữ dằn. Sức chiến đấu của bà không phải ai cũng sánh kịp. Cái cô gái này làm sao mà so được. Rất nhanh đã bị đánh ngã, khóc la ầm ĩ. Ngoại bà đừng đánh nữa, tôi nhổ vào. Cái kẻ gây hại này, đợi cậu rể tối về, tôi sẽ xử lý cô. Trước khi rời đi, mẹ vợ còn lấy luôn điện thoại của Trần Mỹ. Hừ, làm vậy là để ngăn Trần Mỹ gọi điện cho Giang Phàm, không để làm hỏng chuyện. Sau đó, mẹ vợ mặt mày nhếch nhác chạy vội đến ngân hàng. Giang Phàm trong lòng vô cùng ngạc nhiên. Mẹ, sao con lại vội vàng như thế? Mẹ vợ nói lấp liếm. Bà ấy không dám nói, vừa rồi bà đã dùng quyền lực đánh đập Trần Mỹ một trận. Sau đó, sau khi đưa giấy chứng nhận tài sản cho ngân hàng kiểm tra, giám đốc ngân hàng nói ngôi nhà trị giá 12 triệu này có thể vay được 6 triệu. Quá tệ, ngôi nhà 12 triệu mà chỉ cho vay có 6 triệu. Mẹ, chúng ta đang vay tiền mà. Cô nghĩ là không cần trả lại à? Vay nhiều như vậy làm gì? Mẹ vợ tất nhiên cũng hiểu chuyện này, nhưng bà ấy không thể chịu được khi thấy tiền mà không lấy. Bà ấy cứ cảm thấy khó chịu nếu không lấy tiền. Sau đó, mẹ vợ lại khuyên Giang Phàm tiếp tục vay. Trên bề mặt bà ấy nói Giang Phàm phải mất thêm tiền vì ly hôn, nói cho yên tâm. Nhưng thực ra bà ấy nghĩ rằng nếu Giang Thán không thể thi công chức vì chuyện này, bà ấy vẫn có thể dùng số tiền này để làm ăn. Ngay lúc này, giám đốc ngân hàng đi vào và gọi giám đốc ra ngoài về khoản vay của bà Giang. Có một nhân vật có thân phận cao quý đã gọi cho tôi qua kênh của khách sạn bán đảo, bảo chúng ta phải cho vay đúng mức với tài sản thế chấp, cấp cho bà Giang số tiền vay tối đa. Muốn phá thì phải khiến người ta điên lên trước. Sau khi vợ tôi ly hôn, cô ấy muốn thế chấp nhà của tôi để vay tiền lớn. Ngân hàng nói chỉ cho vay 6 triệu thôi, nhưng tôi chỉ gọi một cuộc điện thoại, giám đốc ngân hàng đã trực tiếp cấp cho vợ tôi, tương đương với giá trị 12 triệu của căn nhà. Vợ tôi nhận được số tiền lớn này, cảm thấy vô cùng tự tin. Chưa bao giờ làm việc một ngày, cô ấy tin rằng với số tiền này sẽ trở thành lãnh đạo mới trong giới kinh doanh. Tuy nhiên, số tiền này trước hết phải chuyển cho tôi 348 triệu. Nhận được tiền rồi, tôi đã tiêu mất 348 triệu. Điều này làm cho mẹ vợ đau lòng vô cùng. Miệng bà ấy luôn mắng mỏ, cái con thú này.
Làm cho chúng tôi mất bao nhiêu tiền như vậy? Trời ơi, có mắt mà không nhìn, một cái là khiến chúng ta mất đi bao nhiêu tiền như vậy? Trời ơi, xin ngài mở mắt ra, nên cho một tia sét đánh chớp hắn đi. Nhưng bây giờ không có thời gian để nói chuyện đó. Hai người ngay lập tức đến đồn cảnh sát. Trong ngân hàng. Này, về khoản vay này, cậu phải theo dõi và bảo trì sau khi vay. Nếu phát hiện có rủi ro đối với người vay, phải ngay lập tức thu hồi vay. Cái gọi là rút vay là ngân hàng tiến hành đánh giá rủi ro đối với người vay và có thể thu hồi khoản vay bất cứ lúc nào. Giám đốc, liệu đây có phải là ý của người đó không? Ừ. Sau đó, vợ chồng Giang Phàm đến đồn cảnh sát và nhận được giấy xin lỗi. Cuối cùng, với 348 triệu này, đã giúp em chồng tránh khỏi cảnh ngồi tù. Giang Thán quỳ xuống đất. Hai mắt rưng rưng nước. Mẹ ơi, chị ơi. Cảm ơn các bạn. Cảnh sát bị lừa bởi diễn xuất tuyệt vời của Giang Thán. Vội vàng an ủi anh ấy nói. Giang Thán, kẻ lãng tử đã quay đầu, vàng chẳng bằng. Chỉ cần cậu nhận ra sai lầm của mình. Vẫn còn cơ hội. Sau khi ra ngoài, hãy làm người tốt. Đừng quay lại nữa. Sau đó ba người vừa ra khỏi đồn cảnh sát. Giang Thán lập tức lộ mặt thật. Mẹ kiếp. Trần Vũ, tên khốn này dám làm thế với đầu óc của tôi. Chờ tôi thi đỗ công chức. Sau đó sẽ từ từ tính sổ với hắn. À đúng rồi, chị Trần Vũ hôm nay đã yêu cầu bao nhiêu tiền? 348 triệu. Trần Vũ là đồ khốn nạn như thế à? Hắn thật sự dám yêu cầu. Tôi không phải là con thú này đâu. Lòng dạ quá đen tối chị à. Em lấy đâu ra nhiều tiền như vậy? Lúc này mẹ vợ không nói gì. Bà không muốn gây thêm áp lực tâm lý cho con trai. Mẹ đã thế chấp căn nhà rồi. Là tôi đã thuyết phục chị con đi vay tiền. Mẹ vợ thấy Giang Phàm nói ra sự thật. Bà trong lòng vừa oán trách vừa, lập tức nhảy ra cướp công lao từ chị. Chị yên tâm, đợi khi tôi đỗ công chức. Số tiền này không lâu nữa tôi sẽ trả cho chị. Hơn nữa cái cuộc thi này với tôi chỉ là chuyện nhỏ. Chỉ cần một đĩa thức ăn nhỏ, xem điểm số của tôi sẽ làm thế nào để đánh bại người thứ hai. Giang Thán vừa nói xong, tự tin đầy mình. Điện thoại của anh ta đổ chuông. Lấy ra nhìn thì thấy là cuộc gọi từ viện thi. Nhanh lên, nghe thử xem có tin tốt gì không. Xin chào, có phải là Giang Thán không? Đây là trung tâm thi cử, đúng rồi. Tôi là Giang Thán. Chúng tôi đã nhận được một báo cáo cho thấy bạn có vấn đề phạm tội nghiêm trọng. Nếu báo cáo này là đúng, chúng tôi đã họp và quyết định hủy bỏ tư cách tham gia phỏng vấn của bạn. Chúng tôi chính thức thông báo cho bạn. Giang Phàm và mẹ vợ nghe thấy tin này, ngẩn người ra. Giang Thán như sét đánh giữa trời quang, ngay lập tức cảm thấy như trời đất đảo lộn. Cảm giác như vào khoảnh khắc này, cả thế giới sụp đổ. Sau đó, anh ta thấy mọi thứ tối sầm lại, lập tức ngã xuống đường. Hai mặt trở nên tái nhợt, mặt mày tím tái, miệng có bọt trắng, toàn thân co giật, tiểu tiện không tự chủ. Rõ ràng là không chịu nổi cú sốc này, đã bị động kinh tái phát. Mẹ vợ lập tức lao về phía Giang Thán đang nằm trên đất. Cùng lúc đó, bà ta cầm điện thoại, mắng mỏ rất dữ dội. Các người là những con thú vô lương tâm. Con trai tôi rõ ràng là bị oan. Các người lại còn hủy bỏ tư cách tham gia phỏng vấn của nó. Nếu con trai tôi có chuyện gì, tôi sẽ không tha cho các người đâu. Giang Phàm lúc này vẫn đang giữ miệng Giang Thán, giận dữ hét lên. Mẹ, đến lúc nào rồi? Mẹ mau đến đây giúp một tay để tránh nó cắn đứt lưỡi. Mẹ vợ nghe vậy thì vội vàng, nhanh chóng nhặt một cây gậy từ dưới đất lên, đi đến muốn nhét vào miệng Giang Thán. Nhưng Giang Thán đã cắn ngay vào tay mẹ vợ, khiến mẹ vợ đau đến la hét. Mẹ, đừng buông ra, nhanh gọi 120. Hello, 120 phải không? Em trai tôi đột nhiên bị động kinh. Ở trước cổng cục công an Vọng Giang, mẹ tôi cũng bị nó cắn. Các anh nhanh chóng gửi người đến giúp. Không lâu sau, xe cứu thương đưa cả ba người đến bệnh viện. Giang Thán được đưa vào cấp cứu ngay lập tức. Mẹ vợ chỉ bị thương nhẹ nên xử lý sơ qua, vội vàng làm thủ tục nhập viện cho cả hai. Cuối cùng, anh ta làm thủ tục nhập viện cho cả hai người, cũng giúp mình có vài ngày yên tĩnh. Thật là phiền phức. Anh nói xem có phải thằng kia không? Chỉ có hắn mới làm ra cái chuyện này, thằng khốn đó. Mặc dù đã đưa cho hắn 348 triệu rồi, hắn còn đi báo cáo với anh trai của anh, công chức đầu tiên của nhà Giang. Cứ như vậy mà mất đi sao? Sau đó, mẹ vợ lại tự mắng mình. Và đúng lúc này, điện thoại của Giang Phàm vang lên. Sau khi nghe xong cuộc điện thoại, khuôn mặt của anh ấy càng trở nên u ám. Thật phiền phức, chuyện gì vậy? Những người thân mà anh mời đã vây kín khu chung cư của chúng ta. Nhân viên bảo vệ gọi điện bảo tôi nhanh chóng quay lại xử lý. Sau đó, Giang Phàm đưa điện thoại ra trước mặt mẹ vợ, hiển thị mã thanh toán lớn. Anh làm gì vậy? Nói đi.
Trả lại cho tôi 2 vạn mà anh đã đưa cho tôi trước đó. Tôi sẽ đi đuổi mấy người thân anh mời đi. Được rồi, sẽ chuyển lại cho anh ngay. Mẹ vợ miễn cưỡng lấy điện thoại ra. Một lúc nhập sai mật khẩu, một lúc lại quên mất mật khẩu. Thôi, anh tự giữ đi. Giang Phàm không muốn lật tẩy thủ đoạn nhỏ của bà ta, quay người rời khỏi bệnh viện. Vừa trở về khu chung cư, Giang Phàm nhìn thấy cửa chính bị đám họ hàng quê nhà vây kín, không còn chỗ trống. Họ hàng vừa thấy Giang Phàm trở về, lập tức bao vây quanh anh ta. Mẹ anh đâu? Không phải bà ấy đã hứa sẽ hoàn lại tiền phí đường đi và chi phí lưu trú cho chúng tôi sao? Nói với mẹ anh, đừng có nghĩ là có thể trốn nợ nhé. Chẳng phải bà ấy đã hứa hết lời sao? Ai muốn phải đi xa như vậy để làm cái mặt cho gia đình anh Giang? Nếu mẹ không trả tiền, chúng tôi sẽ quay lại và đẩy bệnh viện của các anh ra. Đám họ hàng quê nhà tức giận, bắt đầu nói chuyện ồn ào khiến Giang Phàm không kịp đáp lại. Mẹ tôi có việc, để tôi đến sắp xếp tiền cho các bạn. Một người một lượt, Giang Phàm hét lên một tiếng. Mọi người lập tức vui mừng, cười tươi, nhanh chóng xếp thành hàng. Giang Phàm đầy vẻ khinh bỉ, dùng tiền để đuổi những họ hàng tham lam đi. Sau đó, Giang Phàm kéo thân thể mệt mỏi trở về nhà. Vừa bước vào cửa, anh thấy cảnh tượng toàn bộ đều co ro trên ghế sofa, khóc nức nở. Trong đại sảnh, những tờ tiền kỷ niệm vương vãi khắp nơi, trông giống như vừa mới diễn ra một trận chiến lớn. Trần Vũ, sao em thế? Mẹ à. Trần Vũ, ai làm em thế này? Ai đánh em thành như vậy? Có phải Trần Vũ đã đến không? Sau đó, Giang Phàm định gọi 110. Nhưng ngay giây tiếp theo, anh ta ngây người. Ngoại bà đã đánh em à? Một tập chưa đủ xem, trang chủ còn có vài tập nữa đấy. Con gái bị bà ngoại đánh cho một trận, nhưng lại cho rằng tôi, cái tên cha sinh học này mới là kẻ gây tội. Thậm chí còn định dùng chiếc máy tính tôi mua với giá 15 vạn để đăng bài vu khống tôi. Nhưng khi vừa mở máy tính ra, cô ấy đã phát hiện máy tính đã bị tôi khóa từ xa. Tên lão già này đã ly hôn với mẹ tôi rồi, mà còn làm những việc kinh tởm như vậy. Trần Mỹ chỉ còn cách tìm phương án thay thế. Định dùng điện thoại để chỉnh sửa bài đăng vu khống tôi. Nhưng khi cô ấy mở ứng dụng lên mới nhận ra, tài khoản của mình lại bị nền tảng khóa vĩnh viễn. Thậm chí ảnh đại diện cũng bị đổi thành màu trắng, dòng chữ đỏ nổi bật hiện lên là thông báo. Rất tiếc, do bạn xáo phạm các quy định pháp luật hoặc điều lệ cộng đồng, tài khoản của bạn đã bị khóa vĩnh viễn. Sao lại thế này? Tối qua còn đăng nhập được mà. Không thể tin nổi. Cô ấy vội vàng thử đăng nhập bằng tài khoản phụ. Kết quả cũng bị nền tảng khóa vĩnh viễn. Khi cô ấy chuẩn bị thử lại lần nữa, màn hình hiện lên một dòng chữ xin lỗi. Thiết bị của bạn đã bị ngừng cung cấp dịch vụ. Tôi lập tức bật khóc. Cô ấy cuối cùng nhận ra mình đã gặp phải sự kiện tử phong, tức là khóa tài khoản, khóa chứng minh thư, khóa thiết bị và địa chỉ IP. Trần Mỹ, con sao thế? Sao lại khóa? Chẳng phải con chỉ vu khống cha mình thôi sao? Tại sao lại không khóa những người khác đang tung tin đồn? Trần Mỹ rất uất ức, khóc rất thương tâm. Cô ấy cảm thấy mình không sai, cảm thấy mình bị nền tảng oan ức. Là người mẹ luôn nuông chiều con gái. Đừng giận nữa mà. Không phải con muốn mua Boxy sao? Ngày mai mẹ sẽ mua cho con. Thật không mẹ? Mẹ nói cho con biết căn nhà chúng ta đã vay được bao nhiêu tiền. Sau khi giúp chú con trả tiền, mẹ vẫn còn hơn 11 triệu. Nghe vậy, Trần Mỹ lập tức sáng mắt, không dám tin vào tai mình. Mẹ, sau khi mua xe xong còn dư hơn 1 triệu. Mẹ định làm gì với số tiền đó? Mẹ định làm chút kinh doanh. Nhưng bỗng nhiên như nhớ ra điều gì, lập tức trở nên cảnh giác. Ngay lập tức ngậm miệng không nói nữa. Sao vậy? Trần Vũ đã lắp đặt camera trong căn phòng này rồi. Sao chồng lại làm những chuyện kinh tởm như vậy? Những chuyện ám muội như thế này. Dù sao đi nữa, mai em sẽ tìm người vào kiểm tra và dọn dẹp đại nhà. Chúng ta ra ngoài rồi nói tiếp. Sau đó hai người ra ngoài. Vậy mẹ rốt cuộc muốn làm loại kinh doanh gì? Cái này cũng chưa nghĩ ra. Con định gọi điện hỏi cô. Cô ấy quen nhiều người, cũng có nhiều mối quan hệ. Vậy em gọi đi. Một lát nữa, nói không chừng cô ấy lại sắp live sitter gym. Cũng nghĩ vậy. Vì vậy cô ấy lấy điện thoại ra, gọi điện cho người bạn thân Trần Linh. Sau khi nói chuyện một lát, giải thích mục đích của mình. Cô muốn làm chút kinh doanh. Cô có đề xuất gì không? Em chắc chắn chứ. Chẳng phải chỉ là hứng lên một lúc sao? Trần Linh thực sự không thể tin nổi. Người chưa từng đi làm một ngày nào lại muốn làm kinh doanh. Tôi rất chắc chắn.
Vậy thì được, mấy hôm trước có một người bạn giới thiệu cho tôi một dự án rất tốt. Cậu ấy là người họ Chu, mới mở một cửa hàng cháo bánh bao. Tôi biết cửa hàng đó rồi. Bánh bao rất nổi tiếng. Thực sự rất ngon. Đúng rồi, cửa hàng này mới đầu tư hơn 10 triệu mở một cửa hàng mới. Nhưng đột nhiên có chuyện xảy ra. Mẹ anh ấy bệnh nặng. Vợ anh ấy lại tranh chấp tài sản, cướp con cái, mọi thứ đều cần tiền. Vậy nên anh Chu đang tìm đối tác, định bán một nửa cổ phần. Tôi đã để trợ lý tính toán rồi. Đây chắc chắn là một dự án sơ sài. Lợi nhuận ròng năm sẽ là 2-3 triệu, đầu tư 5 triệu chiếm nửa cổ phần. Tôi biết cửa hàng này rồi. Bánh bao này nổi tiếng lắm. Thực sự rất ngon. Là như thế này, anh ấy mới đầu tư hơn 10 triệu mở một cửa hàng mới, nhưng đột nhiên có chuyện xảy ra. Mẹ anh ấy bệnh nặng. Vợ anh ấy còn đang tranh chấp tài sản, cướp con cái, mọi thứ đều cần tiền. Vậy nên anh Chu đang tìm đối tác, định bán một nửa cổ phần. Tôi đã bảo trợ lý tính toán rồi. Đây chắc chắn là một dự án sơ sài. Lợi nhuận ròng năm sẽ là 2-3 triệu. Đầu tư 5 triệu chiếm nửa cổ phần. 3-5 năm là có thể hoàn vốn. Chỉ tiếc là tôi thật sự không có nhiều tiền như vậy. Chỉ cần đầu tư 5 triệu là có thể chiếm nửa cổ phần sao? Nghe xong cảm thấy rất động lòng. Dù sao thì theo lời bạn thân, đây chính là một cơ hội kiếm tiền dễ dàng. Anh ta muốn ký hợp đồng ngay lập tức. Vì vậy, anh ta lập tức nhờ bạn thân dẫn đi gặp mặt trao đổi hợp tác. Chẳng mấy chốc, hai người đã tới cửa hàng và gặp anh Chu. Anh Chu nói rằng mọi thứ đã được chuẩn bị xong. Chỉ cần làm bà chủ bù nhìn, quản lý đại cục một chút, sắp xếp công việc cho vợ là được. Điều này khiến càng thêm mê mẩn. Đây chẳng phải là mẫu hình nữ doanh nhân lý tưởng của mình sao? Trần Linh đứng bên cạnh thấy bạn thân rất hứng thú. Vậy nên chủ động hỏi giá giúp. Anh Chu, về số tiền 5 triệu bạn nói, liệu có thể thương lượng thêm không? Cái này vẫn phải nghe ý kiến của cô Giang thôi. 250 triệu đi. Mặc dù anh đã bỏ ra 10 triệu mở cửa hàng này, nhưng những thứ này vừa lắp vào đã mất giá. Giá gốc cũng không bán được, giảm giá một nửa còn cao. Ngược lại, cô ấy lập tức dùng chiêu đao của mẹ để đàm phán, đánh giá cổ phần của anh Chu xuống nửa giá, làm đến mức xuất sắc. Điều này khiến Trần Linh cũng ngẩn người. Cô Giang, tôi đang tìm người hợp tác, chứ không phải đi thu mua đồ cũ. Nếu cô không có ý định thì cứ nói thẳng, không cần phải làm trò đùa hay làm nhục người khác như vậy. Anh Chu, chỉ đang đùa thôi, anh ngồi xuống đi. Trần Linh thấy tình hình sắp đổ bể, không kịp trách bạn thân nữa, chỉ có thể vội vàng khuyên anh Chu ngồi xuống và làm dịu cảm xúc. Chỉ là đang đàm phán giá cả mà thôi. Anh ta có cần phải vội vàng như vậy không? Dù sao thì ai đến cũng là 5 triệu mà. Anh Chu ban đầu định nhượng bộ một chút, nhưng bây giờ anh ấy nói gì cũng không nhượng bộ nữa. 5 triệu thì 5 triệu. Thấy anh Chu tức giận, trong lòng cũng lo sợ việc hợp tác này sẽ không thành công, lo mình không thể trở thành nữ doanh nhân, không kiếm được tiền. Vậy nên cũng vội vàng đồng ý. Anh Chu mới hơi nguôi giận. Sau đó hai bên ký hợp đồng chính thức, hợp tác đã được xác lập. Cùng lúc đó, bên kia, đây là ông Vương Hải, một trong những văn phòng điều tra thương mại tốt nhất ở Giang Thành. Chào anh, ông Vương. Việc điều tra thế nào rồi? Ông Trần, theo chỉ thị của ông, đội ngũ của chúng tôi đã tiến hành điều tra toàn diện về Giang Thán, mẹ Trần Mỹ. Sau đó, ông ta báo cáo về Giang Thán, nằm viện, mẹ ở bệnh viện chăm sóc, mua Posi tặng Trần Mỹ và đầu tư 5 triệu vào công ty bao tử của Tô Châu. Đều đã được báo cáo. Dự án đầu tư quả có tỷ lệ lợi nhuận như thế nào? Theo phân tích chi tiết của chúng tôi, dự án này có thể đạt lợi nhuận hàng năm lên đến 2 triệu, cao nhất có thể lên đến 5 triệu. Thật sự khiến người phụ nữ này, cô ta không hề đi làm một ngày nào, chỉ biết hưởng thụ. Dù là có may mắn nhận được quân bài chiến thắng, cô ta cũng chẳng thể nắm bắt được. Chưa kể cô ta còn có một thằng em ngốc và bà mẹ cực kỳ rắc rối. Tôi đã không thể chờ được nữa, muốn xem gia đình này tự tay phá hủy tất cả. Đến lúc đó mới là lúc tôi thêm dầu vào lửa, lúc tôi đi săn. Gia đình đó cuối cùng sẽ mất đi những thứ vốn dĩ không thuộc về họ. Ở đối diện cửa hàng quả, giúp tôi quay lại cửa hàng để tiến hành sửa chữa. Xin hỏi ông Trần, cửa hàng này ông mua để làm gì? Là dùng cho nhà hàng sao? Cô ta chưa từng đi làm một ngày nào, chỉ đầu tư 5 triệu vào một nhà hàng mới mở. Vậy mà chỉ trong một tuần đã kiếm được mấy chục vạn. Còn nhân viên thì bận tối mắt tối mũi. Còn cô ta, làm ông chủ bù nhìn, chỉ cần ngồi trên lầu tận hưởng điều hòa. Điều này làm cho sự tự tin của cô ta tăng lên tột độ. Mẹ ơi, con đúng là một thiên tài trong lĩnh vực kinh doanh.
Con gái Trần Mỹ cũng nghĩ đến lúc mình phải thể hiện tài năng rồi. Mẹ, con phải quản lý tốt đám nhân viên làm thuê trong cửa hàng đấy. Con nghe trên mạng nói họ rất giỏi trong việc gian lận và trốn tránh. Không thể để họ phá hỏng sự nghiệp của con được. Trần Mỹ nói vậy khiến suy nghĩ nghiêm túc. Cô ta cũng cảm thấy nhân viên trong cửa hàng hơi lười biếng. Trần Mỹ, vậy con nghĩ phải làm sao? Mẹ, sách vở đã nói. Một doanh nghiệp muốn tồn tại lâu dài, cần phải xây dựng văn hóa doanh nghiệp. Văn hóa doanh nghiệp, con hình như đã nghe qua, vậy làm thế nào để xây dựng? Cái này đơn giản. Văn hóa doanh nghiệp tốt là sự cống hiến, nỗ lực phấn đấu. Chỉ cần thiết lập quy chế, quy định và kỷ luật là có thể kích thích sức mạnh nội tại của nhân viên. Mẹ, con không hiểu. Cụ thể là như thế này, mẹ phải làm cho đám nhân viên làm thuê này vất vả. Sắp xếp cho họ học bài sáng, chạy thể dục, các hoạt động như vậy, con phải đưa ra pi cho từng người. Mỗi tuần đều phải kiểm tra và loại bỏ người yếu nhất. Người nào không đạt sẽ phải chịu hình phạt thể chất. Nếu gặp người không nghe lời, phải rớt cả dọa khỉ. Để khẳng định uy quyền, Trần Mỹ chuyên ngành quản lý trang phục, không biết xấu hổ mà phát biểu một tràng lời tuyên ngôn của các ông chủ tư bản, khiến nghe mà ngẩn ngơ, liệu có khả thi không? Chắc không đuổi hết họ đi chứ. Nếu đuổi đi càng tốt. Nếu bị những quy định này đuổi đi, thì chứng tỏ họ chẳng nghe lời, không công nhận văn hóa doanh nghiệp của chúng ta. Những kẻ xấu này ở lại trong đội ngũ, chỉ làm hại những người khác. Và lại giờ kiếm người có 3 chân không dễ, nhưng người có 4 chân thì khắp nơi đều có. Nếu đi thì cứ đi, chẳng có gì to tát. Cần gì phải làm ầm ĩ, cứ thản nhiên mà nói. Trong lòng anh ta chưa bao giờ nghĩ mình sẽ trở thành người làm thuê một ngày nào đó. Có vẻ cũng có lý. Hơn nữa, mẹ à, cái văn hóa doanh nghiệp này là để huấn luyện tính phục tùng của họ. Mẹ nghĩ mà xem, nếu họ đã phục tùng quy tắc này rồi, thì họ còn có thể không nghe lời mẹ không? Trần Mỹ, con nói đúng. Vậy mai mẹ sẽ đến sớm, dạy cho họ một chút văn hóa doanh nghiệp, đầy tự tin và hăng hái. Không ngờ, con gái của mình cũng có đầu óc kinh doanh như vậy. Lúc này cô ta đã nghĩ trong lòng, mình đã tiến thêm một bước gần với giấc mơ trở thành nữ doanh nhân phốp. Giấc mơ này lại gần thêm một chút. Chẳng mấy chốc đã đến ngày hôm sau, đến cửa hàng lúc 7 giờ. Lúc này còn 1 giờ nữa mới đến giờ làm. Đến 7 giờ 50 phút, nhân viên mới lần lượt đến cửa hàng. Điều này khiến rất không vui. Mọi người tập trung lại. Chúng ta tổ chức họp sáng. Sau đó, bắt đầu nói lại những lời Trần Mỹ đã nói hôm qua về sự hy sinh vô điều kiện, nói trước mặt mọi người. Điều này khiến mọi người bối rối. Không hiểu sao nữ ông chủ này lại đột nhiên nói mấy cái gì về văn hóa doanh nghiệp. Cả đám cảm thấy càng lạ hơn khi nghe tiếp. Từ ngày mai, mỗi người phải đến cửa hàng lúc 7 giờ sáng. Cả nhóm cùng ra ngoài chạy thể dục. Vừa chạy vừa hô khẩu hiệu văn hóa doanh nghiệp của chúng ta. Như vậy vừa giúp tăng cường sức khỏe của các bạn, cũng sẽ giúp sâu sắc hóa văn hóa doanh nghiệp của chúng ta. Cũng có thể quảng bá cửa hàng chúng ta. Một công 3 việc. Nhưng ai vắng mặt vô lý sẽ bị xử lý giống như thợ mỏ hôm đó. Tôi sẽ lái xe đến giám sát các bạn. Hăng Hải nói xong, những người phía dưới đều ngây ra, bởi vì nó quá trừu tượng. Mẹ nó, có phải đang làm chúng tôi như người Nhật không? Việc này nhanh chóng sẽ lọt vào tay tôi. Ha ha ha. Cái bà này, ngay cả văn hóa cũng không có, lại muốn làm văn hóa doanh nghiệp. Vậy sau đó thì sao? Ngày hôm đó, sau khi nhân viên chạy thể dục xong, mọi người đều bực tức. Doanh thu giảm mạnh, tốc độ phục vụ tại quầy ăn và giao hàng giảm rõ rệt. Vì vậy nhận được rất nhiều lời phàn nàn từ khách hàng. Làm như vậy 2 ngày, sợ hãi và đã hủy bỏ việc chạy thể dục. Thay vào đó, quyết định mỗi ngày sau bữa trưa, tổ chức học tập văn hóa doanh nghiệp. Ha ha ha, tôi cười chết mất. Rốt cuộc là cái ông thông minh nào đưa ra ý tưởng cho bà này? Theo chúng tôi tìm hiểu, chắc là Trần Mỹ. Trần Mỹ ở trường từng khoe với các bạn về nhà hàng mới mở của nhà mình và còn khoe khoang mình đang giúp đỡ việc xây dựng và quản lý văn hóa doanh nghiệp. Thì ra là cô ta. Quả nhiên là cô con gái cả. Vậy còn Giang Thán và mẹ con họ thì sao? Giang Thán đã hồi phục hoàn toàn, đủ tiêu chuẩn xuất viện. Giang Thán đã hồi phục gần như hoàn toàn, đủ điều kiện để xuất viện. Nhưng anh ta vẫn trong trạng thái tự kỷ. Vì vậy, anh ta vẫn tiếp tục nằm viện. Mẹ anh là mẹ vẫn tiếp tục chăm sóc. Đã đến lúc để tên già này biết, con gái ông ta đã mở một nhà hàng lớn rồi. Được rồi, ông Trần. Ở một nơi khác, mẹ vừa mới quay lại phòng bệnh, phát hiện Giang Thán không có trong phòng. Chỉ có một chàng trai trẻ lạ mặt, đang ngồi trên giường. Cậu mới vào viện à? Đúng vậy, cô là ai? Tôi là mẹ của người nằm giường bên cạnh. À, cậu có thấy con trai tôi đi đâu không? À, vừa rồi y tá đưa cậu ấy đi kiểm tra sức khỏe. Bà mẹ vợ lập tức cảnh giác.
cậu còn trẻ thế, mắc bệnh gì vậy? Không phải bệnh truyền nhiễm hay bệnh xã hội chứ? Cẩn thận đừng lây cho con tôi đấy. Dạ cô ơi, tôi chỉ bị huyết áp thấp thôi, nên nhập viện để theo dõi vài ngày. Chàng trai này rất hòa nhã, vẫn giữ nụ cười trên môi. Chỉ cần không phải bệnh xã hội hay bệnh truyền nhiễm là được. Bà mẹ vợ cũng không để ý đến chàng trai nữa. Sau đó, chàng trai lấy ra một hộp quà được đóng gói cẩn thận. Bên trong là 8 chiếc bánh bao nóng hổi. Mùi thơm lan tỏa khiến bà mẹ vợ bên cạnh phải nuốt nước miếng liên tục. Chàng trai cố tình phát ra tiếng động. Ôi, cô ơi! Xin lỗi. Lúc này tôi lo ăn uống cho mình mà quên mất cô. Cô ăn thử cái bánh bao này nhé. Vậy tôi cho cô một chút đấy. Chị mẹ vợ lấy một chiếc bánh bao, chắc chắn là tốt rồi. Ngay lập tức mắt bà mở to. Bánh bao này thật sự không tệ. Bà ăn xong một cái, lại ăn thêm một cái, vẫn cảm thấy chưa đủ. Bà ta trực tiếp mang cả hộp đến trước mặt mình, rồi ăn ngấu nghiến như hồn ma đói. Cho đến khi chỉ còn lại chiếc bánh bao cuối cùng, bà mẹ vợ mới luyến tiếc ngừng tay. Huyết áp thấp không nên ăn đồ quá nhiều dầu mỡ như thế. May mà gặp tôi, người tốt bụng này. Chiếc bánh bao còn lại để tôi đưa cho con trai tôi ăn nhé. Vậy thì thật cảm ơn mẹ con cô rồi. À, chàng trai này, bánh bao này mua ở đâu vậy? Bánh bao cháo nổi tiếng vậy mà cậu không biết sao? Rất nổi tiếng đúng không? Chắc chắn rồi. Vào giờ ăn, không xếp hàng là không mua được đâu. Nhìn đây, tôi còn có ảnh đây. Chàng trai nhiệt tình lấy điện thoại ra để khoe với bà mẹ vợ ngày khai trương của bánh bao cháo. Trời ơi, nhiều người quá vậy. Cửa hàng này chắc chắn kiếm được rất nhiều tiền rồi đúng không? Kiếm tiền còn hơn thế nữa. Mỗi tháng ít nhất cũng kiếm được 1 triệu đấy. Nhưng bất ngờ bà mẹ vợ ngẩn người. Khoan đã, đó không phải là con gái tôi sao? Cô ơi, chắc cô không nhìn nhầm chứ? Đây chính là chủ cửa hàng bánh bao này. Con gái tôi, làm sao tôi không nhận ra được? Không trách được tôi nói sao dạo này con bé không đến bệnh viện nữa. Hóa ra là nhân lúc tôi và Giang Thán nằm viện, len lấy tiền đầu tư vào đó. Thật là... Cậu đợi đấy. Một tập là không đủ để xem, chú ý vào phần đầu tiên. Vẫn còn nhiều tập nữa. Cô đã gặp qua ông lão bướng bỉnh chưa? Tiền taxi 86 đồng, nhưng bà lão chỉ chịu trả 10 đồng. Bà ơi, như vậy là không hợp lý rồi. Lái xe về tận đây, tiền dầu cũng không chỉ có 10 đồng đâu, phỉ. Là tôi không hợp lý hay là bà lừa người già vậy? Chặng đường này sao có thể tính 86 đồng được? Lái xe lập tức không kiên nhẫn. Lúc này phía sau xe đã xếp thành hàng dài, không ngừng bấm còi thúc giục. Liệu là do người già trở nên xấu đi, hay là kẻ xấu đã ra đi? Hôm nay tôi của thật đã gặp tai họa, cứ như là gặp phải kẻ thô lỗ vậy. Được rồi, tôi sai rồi. Lên xe mà không nói rõ. Thực ra 86 đồng tôi sẽ giảm cho cô chút ít, giảm thêm 10 đồng nữa. Còn lại 60 đồng thì có ổn không? 90 đồng có muốn không? Bà mẹ vợ rất cứng đầu. Càng nhiều xe phía sau, càng khiến bà càng tự tin hơn. Cứ định là sẽ kiên nhẫn với tài xế, nhưng tài xế lúc này không nói gì, chỉ lặng lẽ khóa cửa xe, sau đó khởi động xe. Cậu muốn đi đâu? Nhưng câu trả lời lại là một cú đạp ga. Cậu đừng có làm vậy. Tôi sẽ báo cảnh sát. Yên tâm đi. Cô là một bà già từ đâu ra, tôi không nuốt nổi. Cậu muốn đi đâu? Nhanh dừng xe, nghe thấy chưa? Đi đâu ư? Dĩ nhiên là đưa cô về bệnh viện rồi. Cô không muốn trả tiền mà. Tôi đưa cô về là chuyện bình thường thôi mà. Được rồi, tôi sẽ trả tiền. Tài xế nghe thấy thế, mới dừng xe lại bên lề và cho cô ấy xuống. Tài xế nghe thấy lời này, mới cho xe dừng lại bên lề và mở cửa. Thật là nhỏ mọn. Vậy là tài xế nổi giận và bảo bà xuống xe. Sau đó lập tức lái xe đi xa khỏi bà, sợ bà sẽ còn làm trò gì nữa. Bà mẹ vợ đứng ngây ra. Bà không thể tin được, xe chỉ chạy được một đoạn nhỏ mà bà đã cách điểm đến mấy trăm mét rồi. Lúc này trời nắng gay gắt, bà chỉ có thể đứng dưới ánh mặt trời. Khi bà đi đến điểm đến, bà đã đổ mồ hôi đầy đầu. Đây thật sự là cửa hàng của sao? Và sao lại có cái tên là bánh bao cháo? Chắc phải gọi là bánh bao Giang mới đúng, hoặc gọi là bánh bao Lý cũng được. Bà định vào cửa hàng tìm con gái thì bà mẹ vợ bị một nhân viên chặn lại. Xin bà vui lòng ra sau xếp hàng, ở trong không còn chỗ ngồi nữa rồi. Cô chủ của các bạn tên gì? Cô ấy họ Chu, còn Giang là sao? Bà mẹ vợ vừa mở miệng, nhân viên đã quay người đi mất.
Bà vừa định bước lên, đã bị một nhân viên khác chặn lại. Bà ơi, xin bà ra sau xếp hàng. Vậy là bà mẹ vợ chỉ còn cách nhìn về phía sau. Cái này phải xếp đến bao giờ nữa? Lúc này bà nhận thấy trong hàng có 3 cô gái trông như học sinh. Bà lập tức nảy ra ý định đi về phía họ. Bà mẹ vợ liền chen vào giữa họ. Bà ơi, bà làm gì thế? Nhưng bà mẹ vợ giả vờ không nghe thấy. Thôi thì thôi. Thấy bà ấy ra cả, tôi sẽ nhường bà ấy. Sao người già lại có thể chen ngang vậy? Thôi mà, người như thế không có văn hóa. Đừng có tính toán với họ làm gì. Dù sao cũng sắp đến lượt chúng ta rồi. Chẳng thiếu chút thời gian nào đâu. Tiểu thư, cô nói ai không có văn hóa vậy? Lời này vừa nói ra, bà mẹ vợ lập tức quay lại, gầm lên. Hóa ra là cô không điếc, nghe thấy rồi hả? Này, ai điếc? Cô bé thối tha. Cứ nói linh tinh, tôi sẽ xé miệng cô ra. Bà mẹ vợ hôm nay tâm trạng rất tồi tệ, bây giờ còn bị 3 cô nhóc lừa đảo và cả mặt dày nữa. Bà không thể chịu đựng được, lập tức buông ra những lời tục tĩu, chỉ trích không ngừng. Tôi chưa bao giờ thấy cô nào mập mạp như cô. Nếu tôi béo như vậy, chắc chắn tôi sẽ ở nhà không ra khỏi cửa. Vậy mà còn đến đây ăn. Cô gái đi cùng nghe xong không thể chịu được nữa, liền đẩy bà mẹ vợ ra ngoài. Ôi, cô còn dám đánh người già sao? Hôm nay tôi nhất định phải dạy cho cô một bài học. Bà mẹ vợ gào lên, cố gắng chiếm lĩnh thế thượng phong về đạo đức. Dù sao chiêu này bà ta ở quê rất hiệu quả. Sau đó bà tiếp tục khuyên cô gái không chú ý. Bà mẹ vợ lập tức tát vào mặt cô. Cảnh này đến quá đột ngột. Mọi người xung quanh vẫn còn đang sốc, không kịp can thiệp. Ngay lúc này, từ xa xuất hiện 3 tên tóc vàng. Nhìn thấy 3 tên tóc vàng, các cậu không thể bỏ qua, liền đến đẩy bà mẹ vợ một cái, trực tiếp đá bà mẹ vợ ra ngoài, khiến bà ngã lăn quay. Ôi, các cậu làm gì thế? Bọn mày dám đánh em gái tao, muốn chết à? Cứu tôi với, ôi, lưng tôi. Cảnh này khiến đám đông quan sát không thể không vỗ tay. Nhanh chóng, được nhân viên báo tin liền xuống từ lầu. Lúc này, nhân viên đã tách 3 tên tóc vàng ra, chỉ còn lại bà mẹ vợ nằm trên đất. Bà già này chốt rồi à? Làm sao đây? Có cần báo cảnh sát không? Liệu có liên lụy đến cửa hàng chúng ta không? Hay là các cậu đưa bà ta ra xa chút đi? Con gái ơi, cứu mẹ! Nghe thấy tiếng của bà mẹ vợ vội vàng ngẩng đầu lên và gọi. Điều này khiến giật mình. Cô ta hoàn toàn không ngờ bà lão bị đánh trên đất này lại chính là mẹ mình. Mệt quá, nhanh đi, nhanh gọi điện báo cảnh sát. Đưa cái đứa nhỏ này vào trong tù đi. Ôi, đúng lúc này, đầu óc tôi hoàn toàn trống rỗng, chẳng còn sức lực để suy nghĩ. Bản năng cầm điện thoại lên. Gọi ngay, ai không gọi cảnh sát? Bà lão, bà dám đánh em gái tôi sao? Chờ xem, tôi sẽ làm gì với bà, chắc chắn sẽ cho bà biết. Dù tôi chưa đủ tuổi, tôi cũng sẽ theo bà vào trong đó, xem thử ai sẽ ra trước. Cảm thấy lạnh sống lưng, đột nhiên cảm thấy sợ hãi. Mệt quá, tôi là mẹ của cô đấy, mà cô lại để cái đứa nhỏ này đánh tôi trước mặt mọi người. Ha ha, cô cứ chờ mà xem. Đợi tôi ra ngoài rồi. Người không đi giày không sợ người đi giày. Cứ xem tôi sẽ chơi cô thế nào. Bỗng thấy lạnh sống lưng. Trong lòng đột nhiên cảm thấy một chút sợ hãi. Mệt quá, tôi là mẹ cô mà, lại bị đứa nhỏ này đánh trước mặt mọi người. Cô không dám gọi cảnh sát à? Ôi, sao tôi khổ thế này chứ? Tên tóc vàng thì cười vui vẻ như đang xem kịch. Hắn rất rõ ràng là bà chủ này đã bắt đầu sợ hãi. Nhanh gọi đi, nhanh lên bà chủ. Tôi thấy chuyện này tốt nhất đừng báo cảnh sát. Chúng ta vừa mới khai trương, có mấy ông chủ lớn đến rồi, ảnh hưởng không nhỏ đến việc kinh doanh. Lúc này trưởng ca bước ra, đưa cho một bậc thang để xuống. Mừng rỡ, giống như nhìn thấy cứu tinh, vội vàng hỏi trưởng ca tiếp theo phải làm gì. Tôi nghĩ chuyện lớn hóa nhỏ, chuyện nhỏ hóa không. Thả họ đi là xong. Được rồi, làm thế đi, có người nói giúp như vậy. Lập tức quyết định thả người. Nhưng tên tóc vàng không chỉ không đi, mà còn đi về phía. Lập tức cảm thấy lo sợ. Còn bà mẹ vợ thì càng đáng sợ. Bà ấy vội vàng chặn mọi người lại. Cậu muốn làm gì? Cứ làm đi. Mẹ của cậu muốn chen ngang, không lý do mà lại đánh em gái tôi. Giờ cậu lại muốn thả chúng tôi đi sao? Nghe thấy đã hiểu ra. Đúng như suy nghĩ của anh ta. Nhưng lúc này anh chỉ có thể chịu thua. Các cậu muốn bao nhiêu? Cái gì mà các cậu muốn bao nhiêu? Không phải đang uy hiếp tôi sao? Em gái tôi đáng thương, phải đi viện kiểm tra sức khỏe.
Con phải đền bù thiệt hại tinh thần. Cậu tự tính toán đi. 3.000. Lúc này nhân viên trong cửa hàng cũng đứng ra. Bất kỳ ai cũng có thể quát tên tóc vàng ra ngoài. Nhưng tất cả mọi người đều im lặng quan sát. Chỉ vì tên tóc vàng đã quá kiêu ngạo với. Dù sao gần đây dồn sức vào văn hóa doanh nghiệp, nên không ít lần làm phiền họ. 6.000. Bà mẹ vợ nghe thấy thế lập tức tức giận ngất xỉu. Đưa tiền ra. Tên tóc vàng vẻ mặt đắc ý, với dáng vẻ của người chiến thắng. Đến lúc này, gia đình Giang đã hoàn toàn sụp đổ. Cô đã thấy kiểu làm ăn này bao giờ chưa? Khách chỉ mua bánh bao cơ bản giá rẻ. Anh ta liền lạnh nhạt với họ. Nhưng khi khách mua vài cái bánh bao cùng lúc, anh ta liền vui mừng ra mặt. Nhưng ngay sau đó, anh ta lại lén lút bớt 2 cái bánh bao. Chưa dừng lại ở đó, khi phát hiện rằng bếp dùng nguyên liệu đắt tiền, lập tức tự mình đi mua nguyên liệu. Bột mì chất lượng tốt giá 3,5 đồng một ký đã bị đổi thành bột mì cũ giá 1,4 đồng. Dầu lạc ép thủ công 200 đồng một thùng đã được đổi thành dầu giá 30 đồng một thùng. Các gia vị khác cũng đều được thay bằng loại rẻ nhất. Điều này khiến các nhân viên kinh doanh hoảng sợ. Vội vã gọi điện cho vợ. Vợ à, cô mau thống kê số lượng bánh bao của Chu. Lập tức đi thu nợ. Sau này phải nhận tiền trước rồi mới giao hàng. Cửa hàng này tôi thấy không trụ được lâu đâu. Thật sự không chịu nổi nữa rồi. Cả nhân viên trong cửa hàng đều lặng lẽ quan sát. Mọi người không ai dám lên tiếng. Bà mẹ vợ nghe thấy lập tức tức giận đến ngất xỉu. Mang tiền ra đây. Tên tóc vàng thì đắc ý ra mặt, với dáng vẻ của kẻ chiến thắng. Con gái à, sau này mẹ có thể giúp các con tiết kiệm ít nhất số tiền này mỗi ngày. 2,0 đồng, thật không? 2,0 á? Không phải là 20,0 đồng sao? 20.000 á? Vậy mẹ giỏi thật đấy. Chi phí mà báo cáo. Cả hai cười tít mắt, thậm chí những nhân viên trong cửa hàng đều dám tức giận nhưng không dám nói gì. Mọi người đều nghĩ chờ đến khi ông Chu trở lại rồi tính. Nhưng thông tin này nhanh chóng lọt vào tay tôi. Ha ha, cô không ngoài dự đoán của tôi. Đây chính là việc mà bà lão chết tiệt này có thể làm ra được. Ông Trần Vũ nói tiếp. Theo tiến độ này, tối đa 1 tuần nữa, cửa hàng của Chu sẽ không trụ được nữa. Ông Chu còn chưa về. Không thể để cửa hàng này sập như vậy được. Từ ngày mai, cậu phải ngừng tất cả các đánh giá tiêu cực trên mạng. Tạm thời chặn lại, không phải xóa hoàn toàn. Sau đó tổ chức xếp hàng ăn. Phải duy trì lượng khách hiện tại không thay đổi, thậm chí có thể tăng nhẹ. Cho đến khi họ đuổi được ông Chu, trở thành cổ đông 100% của cửa hàng này. Được rồi, ông Trần Vũ. Tôi không thể đợi thêm nữa. Tôi không thể đợi thêm nữa. Muốn nhìn thấy ngày đó đến. Mấy ngày tiếp theo, kinh doanh của tiệm bánh bao vẫn bình thường, vẫn rất phát đạt. Trên nền tảng giao đồ ăn cũng không xuất hiện bất kỳ đánh giá tiêu cực nào. Chỉ có điều số lượng khách quen ngày càng ít đi. Còn con gái thì hoàn toàn không biết gì. Con gái à, con xem. Mẹ đã nói rồi, những người thành phố làm sao biết được cái gì tốt cái gì xấu chứ. Lúc đầu lo lắng chuyện xấu sẽ ảnh hưởng đến việc kinh doanh. Giờ thì cuối cùng đã yên tâm rồi. Còn bên kia, ông Chu mệt mỏi bước ra khỏi ga tàu cao tốc. Cảm ơn người luật sư tự nhiên tìm đến giúp đỡ. Nếu không lần ly hôn này, sẽ không chỉ đơn giản là đau xương gãy thịt, mà có thể là xương cốt cũng bị vợ cũ ăn sạch sẽ. Nhưng tôi hỏi anh ta tại sao phải từ xa, từ Giang Thành đến giúp tôi. Anh ta chỉ nói là nhận lời nhờ vả, không muốn nói thêm gì. Còn nói khi về Giang Thành sẽ có dịp gặp lại. Thật là bí ẩn quá. À thôi kệ đi. Đi xem thử tiệm của mình thế nào rồi. Sau đó ông Chu lên một chiếc taxi, lái xe đi đến trung tâm thương mại Kim Vịnh để làm bánh bao. Anh bạn, anh muốn ăn bánh bao ở tiệm này à? Tôi khuyên anh nên đổi tiệm khác đi. Sao vậy? Anh không biết sao, bánh bao Chu chất lượng kém lắm. Tôi có một đồng nghiệp ăn bánh bao xong bị tiêu chảy 2 ngày. Một đồng nghiệp khác ăn đến phần quà cũng hôi. Nếu không mua bánh bao đắt thì còn bị bà lão ở quầy nhìn bằng ánh mắt khinh bỉ. Bà ấy còn thường xuyên cố tình bỏ bớt bánh bao. Giờ chúng tôi biết rồi thì không ai đến ăn nữa. Lái xe thì không biết người trên xe chính là chủ tiệm bánh bao Chu, nên cứ thoải mái mà nhận xét. Lời này khiến ông Chu ngay lập tức ngây người. Ông không ngờ, những điều ông luôn coi trọng như sự nỗ lực và dịch vụ, giờ lại bị người ta chửi là không ra gì. Anh bạn, anh không sao chứ? Tôi thấy sắc mặt anh không ổn. Không sao đâu, trên tàu cao tốc chưa ăn gì. Chắc là bị hạ đường huyết thôi. Anh vẫn đưa tôi đến trung tâm thương mại đi. Ông Chu lấy lại tinh thần, ép mình bình tĩnh lại. Ông quyết định sẽ đến tận nơi xem xét. Nhưng khi đến cửa tiệm, ông thấy một hàng dài người chờ. Chẳng lẽ tài xế nói sai? Lúc này, một cô gái bước về phía ông Chu. Bánh bao ở đây thật sự rất tệ. Đã tránh rồi, lần sau chắc chắn không đến nữa. Sau đó cô gái ném cái bánh bao
mới cắn một miếng vào thùng rác. Ông Chu thấy vậy lập tức nhặt lên và cắn một miếng. Ngay lập tức ông ta bị đông cứng lại. Lớp vỏ bánh này không đúng, là bột mì cũ. Dầu này cũng không đúng, thịt heo này cũng không đúng. Chờ đã, sao lại có mùi nồng thế này? Chắc chắn không phải là... Ông Chu lập tức xé nhân bánh bao ra xem kỹ. Quả nhiên, lộ ra một số hạt nhỏ màu nâu đen không hoàn chỉnh. Ngay lập tức, ông Chu, tất cả hy vọng cuối cùng trong lòng cũng bị phá vỡ. Ông nhìn thấy ngay. Đây chính là hạch bạch huyết trong cổ heo. Sau đó, tức giận, ông Chu lập tức lao vào trong tiệm, đi thẳng vào bếp. Anh Chu, anh đã về rồi à? Khi thấy ông Chu, tất cả các đầu bếp trong bếp đang bận rộn, đều dừng công việc lại. Không hẹn mà gặp. Nhìn ông Chu với ánh mắt lấp lánh. Nhìn những người đồng đội của họ, mỗi người đều có vẻ mặt khó nói thành lời. Ông Chu trong lòng cảm thấy rất khó chịu. Tất cả là do tôi mù quáng, lựa chọn một đối tác như để họ phải chịu khổ. Nghe thấy tiếng động, mẹ vợ và cũng đi tới. Lúc này, ông Chu chỉ tay vào đĩa thịt trên bàn hỏi, Giang tiểu thư, chị có biết đây là gì không? Hơi xấu hổ cúi đầu. Đây là thịt mà. Chị là đầu bếp mà không nhận ra thịt à? Mẹ vợ vẫn tiếp tục nhìn, bằng ánh mắt hỏi liệu có phải là thịt thật không? Thịt tốt đấy. Rất tốt, lão hứa, làm món này cho tôi sẽ ăn cùng Giang tiểu thư và mẹ cô ấy. Vâng, ông chủ. Lão hiểu rõ. Ông Chu đang muốn trả thù mẹ con. Vì vậy, ông ta nhanh chóng bắt tay vào làm. Trong khi đừng ngó, ông ta dám lấy bạch huyết ra chế biến thật sao? Hoảng loạn, con gái đừng lo. Con không tin, một ông chủ có thể chi hàng triệu lại ăn món này. Thật là không thể tin nổi. Sợ ai chứ? Rất nhanh, món thịt bạch huyết đã được dọn lên. Phải bịt mũi lại, không dám nhìn. Ngửi thấy mùi là cô suýt ói. Mẹ vợ cười nhạo, hứ. Giỏi lắm, ăn đi, ăn đi. Cả hai đều nghĩ ông Chu chỉ là hù dọa mà thôi. Tuy nhiên, ông Chu lập tức lấy một miếng bạch huyết, nhai 2 cái rồi nuốt xuống. Hai người lập tức ngẩn người. Giang tiểu thư, đến lượt chị rồi. Bạch huyết mà người ta đều tránh xa, thế mà người đàn ông này lại trực tiếp cho vào miệng. Cả hai người đối diện nhìn mà ngẩn ngơ. Giang tiểu thư, đến lượt cô rồi. Là cô à? Cô có bệnh không? Cô bị điên à? Cô muốn ăn thì ăn đi, sao phải ép chúng tôi ăn? Chắc cô nghĩ chúng tôi là phụ nữ dễ bắt nạt phải không? Chẳng lẽ cô không phải đàn ông à? Các nhân viên ở đây nghe xong đều sững sờ. Nếu các cô không ăn, sao lại đưa cho khách? Hóa ra các cô cũng biết thứ này không thể ăn sao? Thế mà các cô còn tiết kiệm chi phí bằng cách này. Đúng là đang kiếm tiền trên mạng sống của người khác. Nghe đến đây, tim của ông Chu như bị siết chặt. Thật sự hối hận. Tại sao lại chọn cô làm đối tác của mình? Cái này có ý gì? Đến khi thiếu tiền thì đi cầu xin khắp nơi, thấp hèn và đưa cho cô tiền, giúp cô giải quyết khủng hoảng. Giờ lại cắn tôi một miếng. Ý cô là thế nào? Không phải chỉ một mình cô là ông chủ, tôi và cũng là ông chủ. Không phải chỉ mình cô nói được. Đúng, đúng, giỏi lắm. Nếu tôi biết vậy, lúc trước tôi đã không bán cho cô một nửa cổ phần. Ha ha, tôi thấy cô đang ghen tị với chúng tôi. Giờ cửa hàng đang có lãi, cô mới hối hận. Ông Chu, nghe có phải ý là cô không muốn hợp tác nữa? Lập tức nghĩ đến những kế hoạch riêng. Nếu cô thật sự không muốn hợp tác, tôi sẽ ra thêm 500 triệu, mua hết phần cổ phần còn lại của cô. Mẹ vợ lập tức nói giọng trách móc. Sao cô lại mở miệng là 500 triệu? Cô không biết mặc cả sao? Nhận ra mình đã quá vội vàng, Liên minh lại đưa ra điều kiện bổ sung. Vì cô không đến nhà hàng trong tháng này, vì thế cô không nhận phần chia lợi nhuận tháng này. Những nhân viên này đều do cô tuyển, vậy cô phải chịu trách nhiệm chi trả lương cho họ tháng này. Những đầu bếp trong bếp nghe xong, lập tức nổi giận. Cô không biết mặc cả sao? Nhận ra mình đã quá vội vàng, Liên minh lại đưa ra điều kiện bổ sung. Vì cô không đến nhà hàng trong tháng này, vì thế cô không nhận phần chia lợi nhuận tháng này. Những nhân viên này đều do cô tuyển, vậy cô phải chịu trách nhiệm chi trả lương cho họ tháng này. Những đầu bếp trong bếp nghe xong, lập tức nổi giận. Đúng là mẹ con cô quá tồi tệ. Không những muốn đẩy ông Chu, người sáng lập ra, đi, mà còn muốn chiếm hết toàn bộ lợi nhuận. Quá đáng thật, thật sự làm người ta mở mang tầm mắt. Lúc này, ở một bên, ông Trần Vũ, việc mà anh giao cho tôi đã hoàn thành. Sau đó, Lưu Hương báo cáo chi tiết công việc. Một tuần trước, tôi đã đặc biệt cử anh ta giúp ông Chu để giải quyết vụ ly hôn. Vào lúc đó, vợ cũ của ông Chu đã kiện ông Chu vì bạo lực gia đình, đánh đập và yêu cầu tòa án phán quyết ly hôn. Hơn nữa, tài sản và quyền nuôi con đều yêu cầu ông Chu phải đưa hết. Và quan trọng là vợ cũ của ông Chu rất có thế lực ở quê. Thêm nữa, ông Chu chuẩn bị chưa đầy đủ. Kết quả là lần xét xử đầu tiên, tài sản chung trị giá 10 triệu. Ông Chu được 2 triệu, vợ cũ được 8 triệu và quyền nuôi con. Phán quyết vừa ra, vợ cũ của ông Chu thì như được mùa xuân. Thật là vui vẻ.
Còn ông Chu thì cảm thấy bất lực sâu sắc. Mặc dù tôi không sai, tôi rõ ràng là bị oan ức. Vì sao lại không thể biện hộ cho mình? Không sao, tiền đưa cho họ không quan trọng, nhưng con cái thì phải trở về. Con cái phải theo tôi, nếu không sẽ bị hủy hoại. Vì vậy, ông Chu đã quyết định kháng cáo, nhưng vợ cũ không thèm để tâm. Có thế lực đó rồi, ông chắc chắn thua. Tuy nhiên, đúng lúc này, Liễu Hương dẫn theo đội ngũ luật sư hàng đầu đến đây và giúp đỡ ông Chu, đột ngột giúp những người nhỏ bé ở đây chấn động xã hội một chút, cho họ thấy được mạng lưới quan hệ của Liễu Hương như một người tốt nghiệp xuất sắc từ một trường luật hàng đầu toàn quốc. Và ngay lập tức, cả thành phố nhỏ này chấn động. Chồng của vợ cũ ông Chu, người đứng sau vợ cũ để chỉ đạo, giờ thì biết sợ rồi. Hối hận rồi phải không? Hãy nhanh chóng thuyết phục vợ cũ. Lúc trước chẳng làm gì, giờ bắt đầu biết sợ. Liễu Hương không dễ chịu với họ, ngay lập tức ra tay mạnh mẽ, khiến tên phản bội mất đi công việc, để cái tên gian phu này mất đi công việc ổn định. Thật là quá đáng. Rồi tiếp tục để ông Chu kiện vợ cũ, tố cáo việc làm sai trái, mua chuộc người làm chứng, cuối cùng khiến cô ta nhận án treo 1 năm. Do sợ hãi, vợ cũ từ bỏ cả quyền nuôi con lẫn tài sản. Tiểu thư, cô thật sự rất vất vả. Không vất vả gì, làm nghề luật sư là điều tôi phải làm. Sau đó, tiễn Liễu Hương đi, Vương Hải cũng tìm đến. Thưa ông Trần Vũ, ông Chu đã đi qua quán cháo rồi. Nhìn có vẻ ông ấy đã đưa ra lựa chọn cuối cùng. Đúng vậy, ông ấy thật là một người đàn ông chính trực hiếm có. Quán này đến lúc phải khai trương rồi. Ông Trần Vũ, vậy tôi có thể hủy bỏ lượng khách ảo mà tôi đã sắp xếp không? Đừng vội. Hãy chờ đến ngày trước khi ông Chu khai trương cửa hàng rồi hủy bỏ. Tôi không quên được cái tên Giang Thán. Và mẹ cô ấy đã tận hưởng sự phồn thịnh giả tạo này. Sao có thể thiếu Giang Thán được? Được rồi, tôi sẽ làm. Cái bi kịch lớn nhất trên đời này chính là mất đi những thứ mà mình tưởng đã có được. Mà bi kịch lớn nhất cũng chính là vậy. Lúc này, Giang Thán ở trong bệnh viện, đang ngồi bất động trên giường bệnh như một cái xác. Đột nhiên, anh nhận được một cuộc gọi. Tiếng của mẹ anh vang lên, đầy lo lắng. Con à, mau lấy taxi đến đây. Ở Golden Bay, quán bánh bao của Chu, chị con đã đầu tư 500 triệu. Mua một nửa cổ phần của nhà hàng cho con mau đến ký hợp đồng đi. Quán này kiếm tiền thật đấy. Mới mở được chưa đầy 1 tháng mà đã kiếm được hơn 2 triệu rồi. Bao nhiêu? Giang Thán cảm thấy đầu óc mình như nổ tung. 2 triệu mà chị con đã kiếm được trong 1 tháng. Em cũng đã giúp được nửa tháng rồi. Thật sự là kiếm được nhiều như vậy. Con mau đến ký đi. Sau này con cũng sẽ là ông chủ kiếm hàng triệu mỗi tháng đấy. Con cứ đợi, chị con sẽ đợi con. Có thể sở hữu một nhà hàng lớn như vậy. Con sẽ đến ngay. Con sẽ đến ngay. Đợi con nhé. Giang Thán đột nhiên cảm thấy như sống lại. Cảm xúc dâng trào, anh suýt bay lên trời. Thậm chí anh không kịp thay đồ bệnh nhân mà lao ra ngoài. Giang Thán, cậu đi đâu vậy? Chưa làm kiểm tra mà. Tôi khỏe mà. Không sao đâu, tôi đi ngay đây. Và rất nhanh, Giang Thán đã đến quán. Lúc này là giờ ăn trưa. Toàn bộ nhà hàng đều kín chỗ. Giang Thán cảm thấy tâm hồn như bay bổng. Ở trung tâm thành phố này, trong khu phố thương mại sầm uất, và công việc kinh doanh đang bùng nổ, mỗi tháng kiếm được 1 triệu. Ai còn muốn thi công chức nữa chứ? Thật sự vui quá đi mất, ha ha ha. Chả mà, cậu cuối cùng cũng đến rồi. Lên lầu đi, tôi đang đợi cậu ký tên. Sau đó hai người lên lầu. Em trai tôi đến rồi, ký đi, nói với giọng mệnh lệnh. Còn lão Chu không hề do dự. Trên hợp đồng chuyển nhượng cổ phần này, ông ta đã ký tên. Cậu ký nhanh lên. Lúc này vui sướng không tả xiết. Không nói gì, liền ký tên vào. Ngày mai cậu đến cửa hàng tìm tôi. Chúng ta cùng đi làm thủ tục. Tôi sẽ chuyển 500 vạn cho Giang tiểu thư. Hợp tác của chúng ta đã kết thúc rồi. Tôi chỉ có một yêu cầu. Các người không được dùng tên bánh bao cháo nữa. Hứ, ai thèm đâu. Tôi sớm đã muốn đổi rồi. Lão Chu không nói gì, đứng dậy định rời đi. Đợi đã, cậu có quên gì không? Những nhân viên dưới kia, cậu phải phát lương cho họ trước khi đi. Mẹ vợ lo lắng rằng ông ta sẽ không thực hiện lời hứa. Bà nhất quyết phải xem ông ta trả lương xong mới yên tâm. Lão Chu cũng không nói gì, lấy điện thoại ra, bắt đầu chuyển tiền từng người. Ông ta còn phát thêm 1.000 tệ thưởng cho mỗi người. Hừ, thật là có tiền. Mỗi người lại được phát thêm 1.000 tệ. Tiền trắng mốc trao cho đám nông dân. Chẳng thà gửi cho ba mẹ con chúng tôi. Sau đó lão Chu xuống lầu, rời khỏi nhà hàng. Ngay lập tức, trong nhà hàng, mọi nhân viên ngừng công việc ngay lập tức. Họ đồng loạt đuổi theo ra ngoài. Ông chủ, chúng tôi đều sẵn sàng theo ông.